Là ai? Sự xuất hiện đột ngột của Từ Phương khiến mấy yêu tinh bên cạnh kinh ngạc. Chỉ có Xích Thân Quỷ đã từng gặp Từ Phương, biết thủ đoạn của Từ Phương, lúc này run rẩy không dám nói gì. Đối với mấy tiểu yêu này, Từ Phương không có kiên nhẫn nói nhiều, trực tiếp quát, lũ ngu xuẩn. An phận tu luyện không được sao? Cứ phải làm cái gì mà thi văn hội? Còn học theo con người làm mai mối thành thân, đầu óc đều bị phân lấp đầy rồi. Từ Phương không chút khách khí chỉ vào mấy yêu tinh, quát, an phận tu luyện không được sao? Cứ phải làm cái gì mà thi văn hội? Còn học theo con người làm mai mối thành thân, đều ăn no rừng mỡ không có việc gì làm. Mấy yêu tinh này tự biết mình không phải đối thủ của Từ Phương, chỉ riêng khí thế đã khiến chúng không ngẩng đầu lên được, bây giờ không dám nói một lời. Chỉ có Xích Thân Quỷ dường như gan dạ hơn một chút, run rẩy nói, vị đại nhân này, cầm miệng. An phận tu luyện ở đây, còn dám giở trò gì nữa, ta sẽ thiêu rụi rừng gai này thành rừng chọc. Hắn không trực tiếp bem mấy yêu tinh này, cũng là vì mấy yêu tinh này không làm chuyện gì thương thiên hại lý. Hơn nữa, với tư cách là quân sư của yêu tộc, Từ Phương cũng không muốn bem không cần thiết. Dù sao mấy tiểu yêu này cũng không gây sóng gió gì, giữ lại thì cứ giữ lại. Nghe thấy lời này của Từ Phương, mấy yêu tinh đều run rẩy, mà sắc mặt lão Đường thì có chút xấu hổ. Có câu nói đứng trước mặt hòa thượng mà nói đến đầu chọc, điều này còn sỉ nhục hơn cả nói bóng gió. Mà sau khi nói xong câu này, Từ Phương còn quay sang giải thích với lão Đường, trưởng lão đừng trách, ta chỉ là ví von, không có ý chê bai đầu chọc của Phật môn. Lão Đường càng xấu hổ hơn, ngươi đã nói ra rồi, bây giờ lại giải thích với bần tăng, rốt cuộc là có ý gì? A Di Đà Phật, không sao, không sao. Hắn cũng chỉ có thể nói như vậy. Mà đúng lúc này, Tôn Ngộ Không và những người khác đang giả vờ tìm kiếm lão Đường cũng nhận ra khí tức ở đây, cuối cùng cũng chạy đến. Ở đây có yêu quái. Tôn Ngộ Không dụi mắt, vừa định ra tay thì bị Từ Phương ngăn lại. Thôi, dù sao chúng cũng không làm chuyện gì thương thiên hại lý, sau này cứ để chúng tu luyện ở đây đi. Rời khỏi Bát Bách Lý Kim Kê Lĩnh, Từ Phương và những người khác đi về phía tây, đi được khoảng nửa tháng, đến một ngọn núi cao. Lão Đường tính tình kiêu ngạo, bây giờ đi đường có chút mệt mỏi, bụng đói cồn cào, bèn dừng ngựa ngồi xuống bên đường, nói, Từ Phương, Ngộ Không, bần tăng thấy đói bụng rồi. Tối nay chúng ta nghỉ ở đâu? Mọi người đều biết, tính tình của lão Đường là đói thì phải ăn ngay, khát thì phải uống ngay, hoàn toàn không quan tâm đến thời gian địa điểm. Tôn Ngộ Không chống gậy như ý, cười nói, nếu ngươi đói, lão Tôn có thể đi khất thực. Nếu ngươi mệt, lão Tôn cũng có thể làm một lần thợ mộc, để bát giới tìm chút cỏ khô trải giường cho ngươi. Như thế nào? Lời này rõ ràng là đang trêu chọc lão Đường. Lão Đường tự nhiên nghe ra được, cũng lười để ý đến Tôn Ngộ Không. Mà Từ Phương lại cười một tiếng, nhìn về phía trước, nói, phía trước có một ngôi làng, chi bằng chúng ta đi nhanh vài bước, đến ngôi làng phía trước nghỉ ngơi. Vẫn là câu này nghe được. Lão Đường thầm nghĩ, sau đó đứng dậy, nói, được, chúng ta đến phía trước nghỉ ngơi. Vừa nghe thấy có ăn có ở, lão Đường lập tức như được tiêm máu gà, leo lên ngựa, Tôn Ngộ Không dẫn đường phía trước, đi về phía trước. Ngôi làng phía trước gọi là Đà La Trang, ngọn núi cao gọi là Thất Tuyệt Lĩnh. Trên đỉnh núi có một con chăn tinh. Tất cả những điều này đều không thể qua mắt Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Nhân lúc Tôn Ngộ Không dẫn lão Đường đi tìm chỗ nghỉ, Từ Phương suy nghĩ một chút, nói với Tôn Ngộ Không một tiếng, sau đó chạy lên Thất Tuyệt Lĩnh, trực tiếp bem chớt con chăn tinh đó. Một công đôi việc, tiết kiệm thời gian công sức. Dù sao con chăn tinh đó cũng không thể thỏa hiệp, Từ Phương tự nhiên cũng sẽ không nể mặt yêu tộc mà tha cho nó. Sau khi nghỉ qua đêm ở Đà La Trang, Từ Phương nói với dân làng rằng yêu quái trên Thất Tuyệt Lĩnh đã bị tiêu diệt, sau này sẽ không còn lo lắng nữa. Sau đó, trong tiếng cảm ơn liên tục của dân làng, mọi người tiếp tục đi về phía tây. Đi về phía tây, mưa gió dọc đường, đi được 3-4 ngày, mọi người đến một ngọn núi tiên. Trên đỉnh núi có một tòa lầu các bằng ngọc, ánh sáng Phật rực rỡ, mây lành lượn lờ, 4 chữ lớn Tiểu Lôi Âm tự khiến lão Đường lại cảm thấy xấu hổ. Đến nước này, Từ Phương và Tôn Ngộ Không tự nhiên biết có chuyện mờ ám ở đây. Lão Đường cũng không ngốc, tự nhiên hiểu trên đời chỉ có Đại Lôi Âm tự, làm gì có Tiểu Lôi Âm tự nào. Nơi này nhất định là do yêu quái biến thành. Trên đường đi Tây Thiên gặp yêu quái còn ít sao. Nhưng lão Đường dù biết nơi này có yêu quái, Tiểu Lôi Âm tự này nhất định là do yêu quái biến thành, nhưng điều xấu hổ là hắn phải giả vờ mắc bẫy. Tượng Phật trong Tiểu Lôi Âm tự dù là giả, lão Đường cũng phải vào bái một cái. Cao thủ ra tay, liền biết có hay không. Từ Phương dùng một thủ đoạn cực kỳ quỷ dị, cưỡng ép lấy đi chiếc vòng kim cô, khiến Hoàng Mi sửng sốt. Di Lặc Thế Tôn chưa từng nói Đoàn Thỉnh Kinh còn có thủ đoạn này. Hừ, yêu nghiệt giỏi lắm, dám bắt Tôn gia gia ta. Tôn Ngộ Không không quan tâm gì cả, chỉ cảm thấy trước mắt tối sầm, đã bị nhốt trong lồng vàng. Ngay sau đó, trước mắt sáng lên, lại thoát ra khỏi lồng vàng. Nhìn chiếc lồng vàng trong tay Từ Phương, Tôn Ngộ Không làm sao có thể không biết chuyện gì đã xảy ra. Đã yêu quái bị sư huynh thu pháp bảo, vậy tự nhiên đến lượt lão Tôn ra oai phủ đầu. Gậy như ý đập thẳng vào đầu Hoàng Mi. Hoàng Mi hoảng hốt, vung tay lên, một chiếc túi hậu thiên lập tức đón gió lớn lên.
Tôn Ngộ Không chỉ cảm thấy một lực hút cực mạnh kéo hắn vào trong túi hậu thiên. Ngay sau đó, trước mắt tối sầm, đã ở trong một chiếc túi tối đen không thể đánh vỡ, không thể thoát ra được. May mà còn một pháp bảo khác của Thế Tôn. Hoàng Mi lau mồ hôi lạnh, vừa định ăn mừng, lại thấy Từ Phương giơ tay lên. Khoảnh khắc tiếp theo, túi hậu thiên không thể khống chế được bay vào tay Từ Phương. Hừ, túi hậu thiên nhân chủng, đúng là chịu chi. Từ Phương tung chiếc túi trong tay, sau đó niệm chú, thả Tôn Ngộ Không ra. Hôm nay tuyệt đối là một ngày thăng trầm của Tôn Ngộ Không. Đến Tiểu Lôi âm tự, vừa định ra tay trước, đã bị nhốt vào lồng vàng. Vừa thoát khỏi lồng vàng, muốn ra tay trước một lần nữa, kết quả lại bị nhốt vào túi nhân chủng. Bây giờ thoát ra được, Tôn Ngộ Không không tiếp tục ra tay nữa. Ai biết tiểu yêu Hoàng Mi này còn có pháp bảo gì khác không, vẫn là để sư huynh ra tay thì hơn. Từ Phương không ra tay, bởi vì Di Lặc đã đến. Từ khi Từ Phương thu hai pháp bảo của Hoàng Mi, Di Lặc Phật vẫn luôn quan sát động tĩnh, đã không thể ngồi yên được nữa. Đừng nói là hắn, dù nhìn khắp tam giới, thủ đoạn trực tiếp thu pháp bảo của người khác như Từ Phương cũng là cực kỳ quỷ dị. Hơn nữa, tu vi của Di Lặc cũng là chuẩn thánh, tự nhiên liếc mắt một cái là có thể nhìn ra Từ Phương và Tôn Ngộ Không đều là tu vi chuẩn thánh. Hoàng Mi dùng hai pháp bảo, dù thế nào cũng không thể là đối thủ của Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Nếu hắn không xuất hiện nữa, Hoàng Mi chắc chắn sẽ khó thoát khỏi kiếp nạn. A Di Đà Phật, tiểu đồng này lại dám thừa lúc ta không chú ý, tự ý xuống trần làm yêu quái, tội đáng chớt. Nghe thấy lời của Di Lặc, Hoàng Mi không khỏi rùng mình. Nhưng không còn cách nào khác, cái tội này hắn không thể không gánh. Thế Tôn tha mạng, đệ tử nhất thời bị ma quỷ ám ảnh. Hoàng Mi bất lực lăn một vòng quỳ xuống đất, dập đầu lia lịa trước mặt Di Lặc. A Di Đà Phật, tiểu đồng Hoàng Mi này là thị đồng của ta, thừa lúc ta không chú ý, tự ý xuống trần làm yêu quái, khiến chư vị giật mình. Mà Từ Phương, Tôn Ngộ Không và những người khác tự nhiên đều biết chuyện gì đang xảy ra. Tuy nhiên, Di Lặc dù sao cũng là một vị Phật tổ, lại có tu vi chuẩn thánh, bây giờ đã chủ động nhận thua, Từ Phương và Tôn Ngộ Không tự nhiên cũng sẽ không so đo với hắn. Tất nhiên, pháp bảo đã thu, Từ Phương tự nhiên sẽ không trả lại cho Di Lặc. Phật tổ nói gì vậy, giật mình thì chưa chắc. Sau này Phật tổ dạy dỗ hắn cho tốt là được. Khi nói chuyện, Từ Phương đương nhiên nhét túi hậu thiên và chiếc vòng vào trong ngực, ý tứ tự nhiên không cần nói cũng biết. Ngươi dạy dỗ đồng tử không tốt, vậy thì đừng hòng lấy lại pháp bảo. Hành động này khiến mí mắt Di Lặc giật giật. Nhưng bây giờ người ở dưới mái hiên, không thể không cúi đầu. Dù Di Lặc là Phật tổ của Phật môn, cũng không thể làm gì được. Bởi vì hắn hiểu rằng để Hoàng Mi bày ra Tiểu Lôi âm tự đã đắc tội với Như Lai, mà không ngăn cản được Đoàn Thỉnh Kinh, để bọn họ đến đạo môn khoe khoang, lão quân cũng sẽ không bảo vệ hắn. Hơn nữa, Phật môn và đạo môn bây giờ đã liên thủ hợp tác. Lần này đã thất bại trong việc ngăn cản Đoàn Thỉnh Kinh, mục đích chứng minh mình không thể thiếu của Di Lặc coi như thất bại, cũng tiêu tan hết. Còn nói gì được nữa? Dù ra tay, hắn cũng chưa chắc địch nổi hai vị chuẩn thánh liên thủ. Sự đã đến nước này, chỉ còn cách để đội Thỉnh Kinh đi qua an toàn, lại còn phải tươi cười niềm nở. Thế nhưng Tôn Ngộ Không nào chịu bỏ qua dễ dàng. Suốt dọc đường đi, hắn luôn giữ nguyên tắc thủ ác khả nhiêu, tòng phạm tất sát. Bọn tiểu yêu 700-800 tên dưới trướng Hoàng Mi bị hắn thiêu rụi thành tro bụi. Sau đó, cả nhóm tiếp tục tây tiến. Khoảng 3 năm ngày sau, họ đến nước Chu Tử. Nước này cũng chẳng có gì đặc biệt. Tôn Ngộ Không dùng một chậu nước tiểu ngựa chữa khỏi bệnh cho vua Chu Tử. Từ Phương không để ý đến chuyện này, thậm chí ngay cả phi tần của vua Chu Tử, Kim Thánh Cung nương nương, hắn cũng không muốn ra tay cứu giúp. Rõ ràng, hắn đã đạt được thỏa thuận hợp tác chiến lược với Quan Âm. Kim Mao Hống chính là tọa kỵ của Quan Âm, Từ Phương không có lý do gì nhúng tay vào chuyện này. Hơn nữa, vua Chu Tử cũng không thật lòng yêu Kim Thánh Cung. Theo lời vua kể, 3 năm trước, Kim Mao Hống để ý Kim Thánh Cung, ép vua phải giao nương nương ra, nếu không sẽ bem vua trước, rồi đến đại thần, cuối cùng sẽ bem sạch thần dân nước Chu Tử. Vua Chu Tử liền đẩy Kim Thánh Cung ra, thậm chí còn xây một tòa Tị Yêu Lâu để đề phòng yêu quái. Nếu ông ta thật lòng muốn cứu Kim Thánh Cung, cũng không đến nỗi 3 năm trời không có động tĩnh gì. Ngược lại, Tôn Ngộ Không và những người khác không muốn bỏ lỡ công đức này, chạy đến chỗ Kim Mao Hống cứu Kim Thánh Cung ra. Chỉ là Kim Mao Hống, nể mặt Quan Âm, bị Tôn Ngộ Không thả đi. Sau đó, Từ Phương và những người khác tiếp tục đi về phía tây. Không biết đã đi qua bao nhiêu vùng đất hoang vu, trải qua vô số sông ngòi, bất giác thu qua đông đến, lại đến mùa xuân tươi đẹp. Một hôm, Đường Tăng đang cưỡi bạch mã, thân sắc khẽ động, bỗng nhiên lăn xuống ngựa, đứng bên đường. Ồ, Đường trưởng lão hôm nay động tác khá lưu loát đấy. Từ Phương thấy cảnh này, không khỏi nhướng mày, nói: trưởng lão, có chuyện gì mà xuống ngựa vậy? Đường Tăng khẽ ho một tiếng, nói: bần tăng cảm thấy bụng đói. Vừa dứt lời, Từ Phương lập tức hiểu ý Đường Tăng: đói thì phải ăn cơm thôi. Được rồi, các ngươi đợi ở đây, lão tôn đi xin cơm. Tôn Ngộ Không cất kim cô bổng, lấy tử kim bạc ngư ra khỏi túi. Nhưng vừa định cưỡi mây bay đi, Đường Tăng lại ngăn hắn lại. Ngộ Không, trước giờ đều là các ngươi đi xin cơm cho bần tăng,
hôm nay không bằng để bần tăng tự mình đi, thế nào? Lời này vừa nói ra, Từ Phương và Tôn Ngộ Không đều ngẩn người. Không ngờ Đường Tăng lại có ngày chủ động muốn đi xin cơm. Thế nhưng, chuyện khiến Từ Phương và Tôn Ngộ Không kinh ngạc vẫn chưa kết thúc. Chư Bát Giới nghe vậy, cũng bước lên nói, sư phụ, không được đâu. Đệ tử phải hầu hạ ngài, xin cơm cứ để lão chư đi. Từ Phương và Tôn Ngộ Không nhìn nhau, nhất thời không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Còn Sa Tăng dường như nhìn thấu mọi chuyện, liền nói, sư huynh, sư phụ đã có ý muốn đi xin cơm, cứ để ngài đi. Nếu không, lỡ làm ngài phật ý, dù huynh có xin được cơm về, ngài cũng không ăn. Lúc này, nhìn ba người nói chuyện, Từ Phương và Tôn Ngộ Không dần dần hiểu ra. Cả hai đều biết phía trước có gì. Còn Đường Tăng, Chư Bát Giới và Sa Tăng chắc cũng đoán ra được. Đúng vậy, cách đó không xa, trong một trang viên, có một gia đình. Trong nhà, tiếng cười nói ríu rít, nghe rất vui tai. Nói đơn giản, có phụ nữ, hơn nữa nghe giọng nói, hình như chất lượng của những cô gái này cũng không tệ. Xem ra lão hòa thượng này bắt đầu chấp nhận số phận rồi. Từ Phương thầm cười, đoán rằng trải qua chặng đường dài này, Đường Tăng cũng đã nghĩ thông suốt. Dù sao những kiếp nạn nên có thì không thể tránh khỏi. Suốt dọc đường, nói dối, ăn thịt uống rượu, đủ loại giới luật nhà Phật đều bị Đường Tăng phá hết. Thay vì bị động, chi bằng chủ động. Trang viên phía trước nếu không có kiếp nạn, mọi chuyện tự nhiên dễ nói. Nếu có kiếp nạn, dù sao cũng phải hưởng thụ trước đã. Dù sao phía sau cũng có một đám người giúp đỡ. Đây chính là suy nghĩ của Đường Tăng. Vì vậy, ông ta mới chủ động muốn đi xin cơm. Còn Chư Bát Giới, hắn ta dĩ nhiên cũng nhìn thấu tất cả. Nhưng khuỷu tay không vặn lại được bắp đùi, trong đội thỉnh kinh, quyền lên tiếng của Chư Bát Giới còn không bằng Đường Tăng, tự nhiên tranh không lại. Đối với tính cách vừa kín đáo vừa thích thể hiện của Đường Tăng, Từ Phương và Tôn Ngộ Không đã sớm quen rồi. Nhìn tình hình này, chắc là đến địa bàn của 7 con yêu nhện nhện. Từ Phương cũng không muốn gây chuyện, trực tiếp ngăn Đường Tăng lại, chuyện xin cơm cứ để chúng ta đi. Ngài cứ đợi ở đây. Là người thực sự có tiếng nói trong đội thỉnh kinh, Từ Phương vừa lên tiếng, Đường Tăng dù không cam lòng, nhưng cũng chỉ có thể nhăn nhó đồng ý. Sau đó, Từ Phương ra hiệu cho Tôn Ngộ Không đi xin cơm, còn mình thì đến thẳng bàn tơ lĩnh. Trên bàn tơ lĩnh, trong bàn tơ động, chính là nơi ở của 7 con yêu nhện nhện. Tu vi của 7 con yêu nhện nhện này bình thường, Từ Phương dễ dàng hạ gục chúng, sau đó đưa Đường Tăng an toàn vượt qua bàn tơ lĩnh. Sau bàn tơ lĩnh là Hoàng Hoa Quán. Chủ quán Hoàng Hoa Quán, Bạch Nhãn Ma Quân, một lòng tu đạo, lần này không giống như trong nguyên tắc, có yêu nhện nhện đến tố cáo. Bạch Nhãn Ma Quân tự nhiên cũng sẽ không làm khó đội thỉnh kinh, cả nhóm thuận lợi đi qua. Trên đường Tây tiến, mọi người lại đi thêm khoảng nửa năm, cuối cùng đến một nơi vô cùng kỳ lạ, Sư Đà Lĩnh. Nơi này, núi non chọc trời xanh, đỉnh nhọn ẩn hiện mây mù, bên trong toát ra khí tức hung dữ. Mọi người vừa đi được nửa đường núi, bỗng nhiên từ con đường nhỏ phía trước, nghe thấy tiếng ồn ào. Trừ Đường Tăng, những người còn lại đều có tu vi cao thâm, tuy âm thanh không lớn, nhưng vẫn có thể nghe rõ. Chúng ta tuần tra phải cẩn thận đề phòng, Từ Phương và Tôn Ngộ Không đều có thần thông quảng đại, biết biến thành ruồi muỗi, mọi người nhất định phải chú ý cẩn thận. Nghe vậy, khóe miệng Từ Phương không khỏi nhếch lên. Trong Tây Du Ký, có thể nói là tên tiểu yêu nổi tiếng nhất, Tiểu Toàn Phong sắp xuất hiện. Và bảo bối mà Từ Phương thèm muốn nhất trên toàn bộ hành trình Tây Du cũng sắp xuất hiện, Âm Dương Nhị Khí Bình. Chủ nhân của Âm Dương Nhị Khí Bình này là một trong 3 yêu quái ở Sư Đà Lĩnh, Kim Xí Đại Bằng Điểu, mà thứ này nghe nói là vật tiên thiên. Trên toàn bộ hành trình thỉnh kinh, thứ có thể thực sự làm Tôn Ngộ Không bị thương chỉ có Âm Dương Nhị Khí này. Nghĩ đến Tử Kim Hồ Lô trong tay Thái Thượng Lão Quân, lợi hại chứ? Hậu Thiên Nhân Sâm Quả của Phật Di Lặc lợi hại chứ? Đều là thứ bắt người không nói đạo lý. Nhưng loại bảo bối này chỉ có thể nhốt Tôn Ngộ Không vào trong, mà không thể thực sự làm hắn bị thương. Chỉ có Âm Dương Nhị Khí Bình xuất hiện trong nguyên tắc, sau khi nhốt Tôn Ngộ Không vào trong, một lúc sau, mấy con rồng lửa từ trong bình phun ra, trực tiếp làm thân thể Tôn Ngộ Không bị bỏng. Nếu không phải Tôn Ngộ Không trong nguyên tắc nhanh trí, e rằng thân thể khổ luyện gần ngàn năm sẽ bỏ mạng trong tay Kim Xí Đại Bằng Điểu. Vì vậy, Từ Phương đã thèm muốn Âm Dương Nhị Khí trong Âm Dương Nhị Khí Bình từ lâu. Mà Tôn Ngộ Không và những người khác, sau khi nghe thấy giọng nói của Tiểu Toàn Phong, nhìn nhau. Tôn Ngộ Không nói, sư huynh, ta đi xem sao. Từ Phương trầm ngâm một lát, gật đầu, cẩn thận một chút. Đối với Sư Đà Lĩnh, thứ thực sự có thể uy hiếp Tôn Ngộ Không, e rằng chỉ có Kim Xí Đại Bằng Điểu. Mà Từ Phương để Tôn Ngộ Không đánh trận đầu, tự nhiên là vì muốn an toàn, dẫn Kim Xí Đại Bằng Điểu ra. Dù sao hắn cũng chưa từng gặp mặt Kim Xí Đại Bằng Điểu, không rõ thực lực của đối phương. Có Tôn Ngộ Không hỗ trợ, sẽ dễ dàng hơn. Tôn Ngộ Không gật đầu, vác kim cô bổng đi. Sau khi dặn dò Chư Bát Giới và Sa Tăng bảo vệ Đường Tăng, Từ Phương cũng thi triển ẩn thân thuật, đuổi theo Tôn Ngộ Không. Những chuyện xảy ra sau đó cũng không khác nguyên tắc là mấy. Tôn Ngộ Không dò hỏi Tiểu Toàn Phong, biến thành một con ruồi trà trộn vào Sư Đà Động. Trong lúc sơ ý bị Kim Xí Đại Bằng Điểu phát hiện, trực tiếp bị nhốt vào Âm Dương Nhị Khí Bình. Lúc này, Từ Phương cũng đến Sư Đà Động, chưa vào trong, đã ngửi thấy mùi tanh hôi nồng nặc.
Nhìn kỹ, hai bên cửa động chất đầy xương người, có thể nói là khô lâu tự lĩnh, hài cốt như sơn. Gần cửa động dựng rất nhiều lều, bên trong có không ít tiểu yêu đang nghỉ ngơi. Nhìn trên lều, phủ đầy da người tóc tai, đất dưới chân mềm mại, màu đỏ đen lẫn lộn, nhão nhoét. Nhìn kỹ, mấu thịt nhỏ giọt còn nhiều hơn đất. Bên cạnh lều còn có không ít cây khô, trên cành cây khô treo đầy ruột người. Chỉ cần nhìn cảnh tượng này, suýt chút nữa khiến Từ Phương nôn mửa. Thật ra, cảnh tượng yêu quái ăn thịt người, Từ Phương cũng từng thấy, nhưng cảnh tượng như địa ngục như Sư Đà Lĩnh này vẫn là lần đầu tiên thấy. Ba yêu quái ở Sư Đà Lĩnh này hành sự ngang ngược, nghe nói Kim Sĩ Đại Bằng Điểu há miệng một cái, nuốt chửng toàn bộ dân chúng thành Sư Đà gần đó. Chuyện như vậy xảy ra trên địa bàn của Như Lai mà không ai quản, xem ra Như Lai cũng không kiểm soát được địa bàn của mình. Ta Phật từ bi cái khỉ gì? Từ Phương lắc đầu, cũng không kinh động bọn tiểu yêu, thi triển ẩn thân thuật, trực tiếp đi vào Sư Đà động. Trong Sư Đà động so với cửa động bên ngoài lại khác hẳn. Tiên khí lượn lờ, kỳ hoa khắp nơi, tùng bách xanh tươi, so với cảnh tượng địa ngục nhân gian, thi hài biển mấu bên ngoài, tạo thành sự tương phản vô cùng mạnh mẽ. Đúng lúc này, Kim Sĩ Đại Bằng Điểu trong động nhíu mày, không khỏi kêu lên, "Tam đệ, xảy ra chuyện gì vậy?" "Lão đại." Kim Mao sư tử, Kim Nhãn Kiến thấy Kim Sĩ Đại Bằng Điểu có vẻ khác thường, liền hỏi, "Ta ngửi thấy mùi người sống." Vừa dứt lời, Thanh Mao sư tử sắc mặt khẽ động, nhìn xung quanh, nói, "Không thể nào, con khỉ kia không phải đã bị nhốt rồi sao? Chẳng lẽ là mùi của con khỉ kia chưa tan hết?" Thấy Kim Sĩ Đại Bằng Điểu nhạy bén như vậy, Từ Phương cũng không chần chừ, trực tiếp bước đến bên cạnh Âm Dương Nhị Khí Bình đang nhốt Tôn Ngộ Không, đưa tay chạm vào, cắt đứt liên hệ giữa Kim Sĩ Đại Bằng Điểu và Âm Dương Nhị Khí Bình. "Ai?" Kim Sĩ Đại Bằng Điểu đột nhiên đứng dậy, sắc mặt kinh ngạc nhìn xung quanh trong động. "Từ Phương." Kim Sĩ Đại Bằng Điểu khẽ quát, "Đã đến rồi, sao không hiện thân?" "Từ Phương, hắn đến rồi." Thanh Mao sư tử và Bạch Tượng cũng đứng phát dậy. Tu vi của ba yêu quái Sư Đà Lĩnh cũng không tệ. Từ Phương hiện thân, cầm Âm Dương Nhị Khí Bình, đổ Tôn Ngộ Không ra. Tôn Ngộ Không lộn một vòng rơi xuống đất, cảnh giác nhìn chằm chằm ba yêu quái. Đã sớm nghe nói Trảm Ma thần tướng Từ Phương tu vi bất phàm, thủ đoạn thông thiên, hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Thế nhưng, tưởng rằng ba yêu quái Sư Đà Lĩnh sẽ lập tức giao chiến, lại nằm ngoài dự đoán của Từ Phương. Kim Sĩ Đại Bằng Điểu nhìn Từ Phương, đánh giá từ trên xuống dưới, nói, "Ngươi làm thế nào mà trong chốc lát đã cướp được pháp bảo của ta? Vậy ngươi có thể nói cho ta biết, Âm Dương Nhị Khí của ngươi từ đâu mà có không?" Từ Phương không trả lời trực tiếp, mà thản nhiên hỏi ngược lại, "Đùa gì vậy? Tại sao ngươi hỏi ta thì ta phải trả lời ngươi? Dù sao bảo bối cũng đã bị cướp, chuyện này không thể vãn hồi. Muốn đánh thì đánh một trận, dù sao Sư Đà Lĩnh cũng không thể không qua được." Thế nhưng, chuyện khiến Từ Phương bất ngờ lại xảy ra. Kim Sĩ Đại Bằng Điểu nhìn Từ Phương, bỗng nhiên quỳ một gối xuống đất, "Đệ tử bái kiến sư tôn." Thấy Kim Sĩ Đại Bằng Điểu quỳ xuống, Thanh Mao sư tử và Bạch Tượng cũng vội vàng làm theo, quỳ rạp xuống đất. Lần này không chỉ Từ Phương, mà ngay cả Tôn Ngộ Không cũng ngẩn người. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Các ngươi làm vậy là có ý gì? Từ Phương cố nén kinh ngạc, hỏi. Tôn Ngộ Không đứng bên cạnh Từ Phương, không nói gì, mà nhìn chằm chằm ba yêu quái. Chuyện xảy ra hôm nay hoàn toàn nằm ngoài dự đoán của hắn. Dù sao hắn và Từ Phương có thể nói là từ khi học nghệ đã luôn biết rõ về nhau, chưa từng nghe nói Từ Phương nhận ba tên này làm đồ đệ. Chuyện này chỉ có sư tôn mới biết, đệ tử không dám nói. Kim Sĩ Đại Bằng Điểu cười khổ, nói, nhưng sư tôn chỉ cần biết đệ tử đã đợi ở đây từ lâu, mọi chuyện đều nằm trong kế hoạch của sư tôn. Ngươi nói năng lộn xộn, vừa mở miệng đã gọi sư tôn. Nếu đổi lại là người khác, ngươi đoán xem sẽ có phản ứng gì? Từ Phương nói, các ngươi ở chỗ này, chẳng lẽ không phải theo lệnh của Như Lai? Liên quan gì đến ta? Sư tôn hiểu lầm rồi. Kim Sĩ Đại Bằng Điểu lắc đầu, nói, đệ tử đợi ở đây, tự nhiên là có pháp chỉ của Như Lai. Vừa lấy viên thuốc ra, vua chỉ mới ngửi thấy mùi thuốc, đã cảm thấy một luồng linh khí xông thẳng lên đỉnh đầu. Cơ thể vốn yếu ớt, lúc này dường như cũng khôi phục được chút sức lực. Mau đưa cho ta ăn. Vua cũng không đợi Từ Phương nói tiếp, trực tiếp đứng dậy khỏi long ỷ, giật lấy viên thuốc, nhét vào miệng. Thuốc vừa vào miệng liền tan ra. Thế nhưng, Từ Phương lại lộ vẻ kinh ngạc, nói, vị quốc vương bệ hạ này, hình như ta quên mất một chuyện. Chuyện gì? Vua nuốt thuốc xong, mới nghe thấy giọng nói của Từ Phương. Viên thuốc này chỉ dành cho người tu hành, người thường ăn vào, lập tức hồn về địa phủ. Từ Phương chưa nói xong, vua đã không nghe thấy nữa. 7 lỗ chảy máu đen, ngã xuống đất. Vua nước này không hề thương xót thần dân của mình, vì muốn trường sinh, thà ăn tim của 1000 đứa trẻ. Từ Phương tự nhiên sẽ không tha cho hắn. Loại người như vua nước Bỉ Khâu, tiện tay bem chớt, cũng coi như một công đức nhỏ. Còn nước Bỉ Khâu sau này sẽ phát triển như thế nào, Từ Phương mới lười quan tâm. Vua chớt, quốc gia tất loạn, nhưng đến lúc đó cũng sẽ có minh quân xuất hiện, không đến lượt Từ Phương lo lắng. Đưa Đường Tăng mặt mày nhăn nhó tiếp tục đi về phía tây. Trong lòng Đường Tăng vô cùng khó chịu,
nhưng lại không dám nói ra. Mà Từ Phương cũng không có tâm trạng để ý đến suy nghĩ của Đường Tăng. Ánh mắt hắn chú ý đến phía trước là Hắc Tùng Lâm. Nếu không đoán nhầm, yêu quái ở đây chính là kim địch Bạch Mao Thử Tinh chạy trốn khỏi Linh Sơn. Năm đó, khi Từ Phương tham gia yến đào hội, cũng từng gặp Thử Tinh một lần, biết kiếp trước của Đường Tăng, Kim Thiền Tử và Thử Tinh cũng như Giải Trì Quỷ đã chớt có tình cảm với nhau. Mà Thử Tinh xuất hiện ở đây, phần lớn nguyên nhân cũng là vì Kim Thiền Tử. Chỉ tiếc, nguyên thần của Kim Thiền Tử đã sớm tiêu tan, Đường Tăng bây giờ chỉ là Đường Tăng mà thôi. Thôi, cứ để ta tiếp tục giấc mộng đẹp của ngươi vậy. Từ Phương thở dài, nhìn Đường Tăng đang không hiểu chuyện gì trên lưng ngựa. Đã nguyên thần của Kim Thiền Tử tiêu tan rồi, hà tất phải phá vỡ giấc mộng đẹp của Thử Tinh. Chi bằng để nàng tiếp tục giữ hy vọng, coi như mình hoàn thành một phần nhân quả khi Kim Thiền Tử tiêu tán nguyên thần. Hai, ta đúng là mềm lòng. Từ Phương lắc đầu, bảo Tôn Ngộ Không và những người khác bảo vệ Đường Tăng, còn mình thì một mình đi vào Hắc Tùng Lâm. Quả nhiên, vừa vào trong, đã thấy trên một cây cổ thụ ngàn năm, trói một cô gái đang khóc lóc thảm thiết. Cứu mạng, cứu mạng! Thử Tinh vẫn đang kêu cứu mạng. Từ Phương lại trực tiếp đi tới, cười nói, thủ đoạn của con chuột nhỏ nhà ngươi cũng quá vụng về rồi. Cút nhanh đi! Bị Từ Phương vạch trần thân phận, Thử Tinh giật mình, lăn xuống khỏi cây, quát khẽ, ngươi là ai? Dám phá hỏng chuyện tốt của ta? Ngay cả người ngươi muốn bắt bên cạnh có ai cũng không biết, mà cũng dám lỗ mãng như vậy. Còn chuyện tốt, ngươi thật sự cho rằng Đường Tăng là phối ý trung nhân của ngươi sao? Từ Phương cười lạnh, cút nhanh đi, đừng gây phiền phức cho ta. Vừa nói, tu vi chuẩn thánh bộc phát ra, khiến Thử Tinh nghiến răng nghiến lợi. Có người này ở đây, e rằng ta khó mà tiếp cận Kim Thiền sư huynh, xem ra phải tính kế lâu dài. Thử Tinh cũng khá lanh lợi, lúc này cũng không dám nói thêm nữa, cuốn theo một trận yêu phong, trở về không đáy động. So với Giải Trì Quỷ, ta đã hiểu tại sao Kim Thiền Tử thích Giải Trì Quỷ mà không phải Bạch Mao Thử Tinh này rồi. Từ Phương lắc đầu, Giải Trì Quỷ vì Kim Thiền Tử mà hy sinh bản thân, cuối cùng vẫn lạc. Còn Bạch Mao Thử Tinh này lại trực tiếp bỏ chạy, cao thấp lập hiện. Nhưng mục đích của Từ Phương đã đạt được, coi như trả một phần nhân quả cho Kim Thiền Tử. Lập tức quay lại, dẫn Đường Tăng và những người khác đi qua Hắc Tùng Lâm, đi tiếp về phía tây, là nước Diệt Pháp. Nước này cũng giống như hầu hết các quốc vương trên đường Tây Du, là một tên ngốc. Chỉ là tên ngốc này lại ngốc một cách rất cá tính. 2 năm, bên chớt 2996 nhà sư trong nước. Một nước nhỏ như vậy mà lại có nhiều nhà sư như vậy. Hơn nữa, nơi này càng ngày càng gần Linh Sơn, Phật môn lại không hề quan tâm, đủ thấy địa bàn của Phật môn hỗn loạn đến mức nào. Tất nhiên, cũng có thể là Phật môn cố tình không quản, để đủ 9981 nạn. Ngay cả Phật môn cũng không quản, Từ Phương mới lười quan tâm. Nhưng Tôn Ngộ Không lại rất nhiệt tình với chuyện này. Đối với hắn, đây cũng coi như một công đức nhỏ. Đêm đó, Tôn Ngộ Không chạy đến hoàng cung nước Diệt Pháp, lén lút cạo chọc đầu vua, hoàng hậu, cho đến tất cả các quan lại đại thần trong nước. Có thể nói, nước Diệt Pháp là sân nhà của Tôn Ngộ Không. Dưới sự giả thần giả quỷ của Tôn Ngộ Không, vua cũng bừng tỉnh đại ngộ, thành toàn công đức này cho Tôn Ngộ Không. Cả nhóm tiếp tục tây tiến, lại gặp một con báo tinh tự cho mình là thông minh. Khác với nguyên tắc, Từ Phương không nói hai lời, trực tiếp tìm đến con báo tinh đó, 3 lần 5 lượt đánh bại nó. Còn Tôn Ngộ Không thì làm đúng sở trường, một mồi lửa thiêu rụi hang ổ của báo tinh ở ẩn Sương Sơn. Tiếp tục tây tiến, đi qua Phụng Tiên quận. Đây lại là một nơi xui xẻo. 3 năm không mưa, nguyên nhân là do quận thú Phụng Tiên quận dâng lễ vật cúng Ngọc Hoàng, vô tình bị vợ đẩy đổ bàn thờ. Ngọc Hoàng nổi giận, 3 năm không cho mưa, mà Từ Phương đến, trực tiếp thi triển thần thông hô phong hoán vũ, mưa liên tục 3 ngày 3 đêm. Quận thú Phụng Tiên quận thả đôi vợ chồng trẻ mà con trai ông ta bắt cóc. Sau đó, Từ Phương và những người khác tiếp tục lên đường tây tiến trong sự cảm tạ của quận thú Phụng Tiên quận và toàn thể dân chúng trong quận. Từ Phụng Tiên quận đi về phía tây, là đặt chân đến lãnh thổ Thiên Trúc. Cả nhóm đến Ngọc Hoa Châu. Từ Phương hiểu đã đến địa bàn của ai rồi. Cửu Linh Nguyên Thánh, tọa kỵ của Thái Ất cứu khổ Thiên Tôn. Mà con sư tử nhỏ dưới trướng Cửu Linh Nguyên Thánh này cũng được coi là yêu quái xui xẻo nhất trên toàn bộ hành trình Tây Du, Hoàng Sư Tinh. Từ Phương quyết định cứu nó một lần. Hắn muốn cứu Hoàng Sư Tinh, tự nhiên không phải vì Hoàng Sư Tinh có lai lịch gì, mà là nể mặt Cửu Linh Nguyên Thánh. Đây cũng là một đại yêu, nếu có thể thu phục, yêu tộc chắc chắn sẽ thêm một phần trợ lực. Rõ ràng, Cửu Linh Nguyên Thánh cũng biết, với tư cách là một kiếp nạn trong Tây Du, tính mạng của Hoàng Sư Tinh dưới trướng mình đang gặp nguy hiểm. Mà sau khi Từ Phương chủ động tìm đến Cửu Linh Nguyên Thánh và thành công giúp Cửu Linh Nguyên Thánh giải trừ cấm chế, Cửu Linh Nguyên Thánh tự nhiên không cam tâm làm tọa kỵ, dẫn theo đám sư tử tinh dưới trướng, chạy về Đông Thắng Thần Châu. Dù sao hắn cũng là yêu tộc, nếu có thể tự do tự tại, ai lại muốn làm tọa kỵ cho người khác. Mà sau khi qua Ngọc Hoa Châu, không lâu sau, Từ Phương và những người khác đến Kim Bình Phủ. Từ Phương cũng không khách khí, chạy trước đến Huyền Anh Động, đánh cho 3 con tê giác tinh một trận như tử, để mấy tên này khỏi nhảy ra gây chuyện nữa. Nửa tháng sau, cả nhóm đến Bất Tịnh Thiền Viện. Trong thiền viện này,
có một công chúa bị ngọc thỏ do Hằng Nga tiên tử nuôi dưỡng dùng phép thuật thổi đến đây. Năm đó ở Thiên Đình, Từ Phương cũng từng gặp Hằng Nga một lần. Nể mặt nàng, Từ Phương cũng không làm khó Thỏ Tinh, dạy dỗ một trận rồi trả lại cho Hằng Nga. Cả nhóm đổi giấy thông hành, tiếp tục lên đường. Mà đến lúc này, Từ Phương thực sự đã đề cao cảnh giác. Hắn lý do nhanh chóng trên đoạn đường này, thực ra cũng là vì trong lòng mơ hồ có chút bất an. Dù sao càng ngày càng gần Linh Sơn, ân oán giữa hắn và Phật môn cũng sắp có kết cục. Theo hắn biết, phía trước là Đồng Đài phủ, Địa Linh huyện. Màn kịch chớt đi sống lại của viên ngoại họ Khấu ở Địa Linh huyện, Từ Phương tự nhiên không có hứng thú quản, giao hết cho Tôn Ngộ Không. Giải quyết xong chuyện viên ngoại họ Khấu ở Địa Linh huyện, cả nhóm cuối cùng cũng đến Ngọc Chân Quan. Trước đó, Ngọc Chân Quan này đã đến chân Linh Sơn. Từ xa, một đạo đồng đứng trước cửa quan, nhìn đội thỉnh kinh, cười nói: "Các ngươi chính là người thỉnh kinh đến từ Đông Thổ sao?" Đường Tăng không quen biết đạo đồng này, nhưng Tôn Ngộ Không thì có. Đây là Kim Đỉnh đại tiên của Phật môn, chúng ta đã đến chân Linh Sơn rồi. Câu nói của Tôn Ngộ Không kéo Đường Tăng trở lại. Mà Từ Phương cũng nhìn đạo đồng trước Ngọc Chân Quan một cách đầy ẩn ý. Đạo đồng này chính là Kim Đỉnh đại tiên của Phật môn. Điều mỉa mai là đạo quán của Kim Đỉnh đại tiên lại là Ngọc Chân Quan. Một đạo quán ở cửa Phật môn, nếu nói không có gì mờ ám, ma quỷ cũng không tin. Nhưng sự bất an trong lòng Từ Phương lại càng lúc càng lớn. Theo cốt truyện trong nguyên tắc, Kim Đỉnh đại tiên này chỉ là người dẫn đường, dẫn đội thỉnh kinh đến Lôi Âm tự. Sau đó, một trong hai vị thánh nhân của Phật môn, Phật tổ Tiếp Dẫn, đích thân xuất hiện. Phật tổ Tiếp Dẫn nghe nói từ khi chứng đạo thành thánh đã lập đại nguyện, cả đời không bước ra khỏi Linh Sơn nửa bước. Nay lại vì nghênh đón Phật pháp đông truyền, công đức viên mãn, đích thân xuất hiện, đủ thấy Phật môn coi trọng việc này. Mà cũng đến lúc này, Từ Phương mới hiểu nguồn gốc sự bất an mơ hồ trong lòng là gì. Thánh nhân Tiếp Dẫn của Phật môn, hắn và Phật môn có thù oán rất lớn. Trên đường đi này, tuy hắn đi theo con đường thông thiên, nhưng cũng đồng thời là con đường Tây Du. Bây giờ đến cửa nhà người ta, lỡ như Phật môn không biết xấu hổ, mai phục 500 đao phủ, đến lúc đó một tiếng lệnh xuống, hắn chắc chắn sẽ bị băm thành thịt vụn. Bây giờ công đức vẫn chưa được ban xuống, cũng không biết có phải đi qua Lôi Âm tự mới được chia công đức hay không. Từ Phương có chút phiền não. Thật ra, hắn tự nhiên không muốn đối mặt với thánh nhân của Phật môn, thậm chí ngay cả Như Lai cũng không muốn gặp. Mà Lôi Âm tự trước mắt này là để Đường Tăng vứt bỏ phàm thai. Theo cốt truyện trong nguyên tắc, Đường Tăng chỉ có vượt qua Lôi Âm tự mới coi như đến đích của con đường Tây Du. A Di Đà Phật, đệ tử bái kiến Phật tổ. Lúc này, Đường Tăng lại vô cùng kích động. Trải qua muôn vàn khó khăn gian khổ mười mấy năm, cuối cùng cũng đến Linh Sơn, gặp được đại lão lớn nhất của Phật môn, Phật tổ Tiếp Dẫn. Mà Phật tổ Tiếp Dẫn lái một chiếc thuyền không đáy, đứng giữa Lôi Âm tự, mỉm cười nhìn mọi người. Các ngươi đã đến Tây Thiên, mau lên thuyền, vứt bỏ phàm thân. Đường Tăng gật đầu, lập tức chỉnh đốn y quan, bước lên thuyền không đáy. Sau đó, Chư Bát Giới và Sa Tăng theo sát phía sau. Hai tên này trên đường thỉnh kinh, có thể nói là suốt cả chặng đường chỉ biết ăn không ngồi rồi. Bây giờ đến lúc chia công đức, tự nhiên không chịu kém cạnh. Ngược lại, Từ Phương và Tôn Ngộ Không nhìn nhau, vừa định cắn răng bước lên thuyền, lại thấy sóng gió nổi lên cuồn cuộn. Chiếc thuyền không đáy dưới cơn sóng gió này, lập tức lật úp. Á! Đường Tăng trên thuyền sợ hãi kêu lên, nhưng bị Chư Bát Giới đỡ lấy. Sư phụ đừng sợ, đây là thuận theo tự nhiên. Nói đúng. Tiếp Dẫn gật đầu, sau đó quay lại cười nói, nhưng dù sao, Phật pháp đông truyền, hai người các ngươi cũng được coi là có công lớn nhất. Nếu không chê, sau này ở lại Phật môn ta thế nào? Ta sẽ để hai huynh đệ các ngươi được quả vị Phật tổ. Đối với Phật môn, hai vị chuẩn thánh Từ Phương và Tôn Ngộ Không này, nếu có thể hóa giải thù hận, gia nhập Phật môn, tự nhiên là trợ lực rất lớn. Mà Như Lai năm xưa từng giao thủ với Từ Phương và Tôn Ngộ Không, thậm chí thù hận lớn nhất là do Như Lai mà ra. Còn vị thánh nhân khác của Phật môn, Chuẩn Đề, năm đó cũng suýt chút nữa ra tay bem chớt Từ Phương, nên không thích hợp xuất hiện. Đây cũng chính là lý do Phật tổ Tiếp Dẫn đích thân hỏi Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Nếu có thể lôi kéo hai huynh đệ này làm trợ lực, hắn tự nhiên không muốn bem chớt hai người. Quả vị đối với ta như mây bay. Từ Phương lắc đầu, nói, Phật pháp đông truyền cũng được, con đường thông thiên cũng vậy, chẳng qua chỉ là công cụ để mưu cầu công đức mà thôi. Thậm chí con đường này đối với Phật môn mà nói, cũng chỉ là công cụ để truyền bá tín ngưỡng. Ngươi và ta tuy khác đường, nhưng cùng chung mục đích. Còn ân oán giữa hai huynh đệ ta và Phật môn, đợi sau khi con đường này kết thúc, rồi tính sau. Hay cho câu rồi tính sau. Tiếp Dẫn thấy không thể thu phục Từ Phương, sát khí trong mắt cuối cùng cũng không che giấu nữa. Tiếp Dẫn và Chuẩn Đề, từ thời Hồng Hoang, đã dốc lòng phục hưng phương Tây. Bất cứ ai cản trở bọn họ, đều là kẻ thù của bọn họ. Bây giờ, hai vị chuẩn thánh trước mắt này đã không muốn quy hàng Linh Sơn phương Tây, hắn tuyệt đối sẽ không để lại hậu họa. Chỉ tiếc, các ngươi không có cơ hội đó nữa. Lời còn chưa dứt, Tiếp Dẫn đã ra tay. Là một trong 6 vị thánh nhân của trời đất, hắn tự nhiên hiểu rõ quy tắc của con đường thông thiên. Nhưng hắn không sợ. Nói cho cùng,
con đường thông thiên này chẳng qua chỉ là chấp niệm của cá nhân Hồng Quân. Nếu có ai dám tự ý quấy nhiễu con đường thông thiên, Hồng Quân sẽ không nương tay. Nhưng trong tam giới, chỉ có một người là ngoại lệ, chính là Tiếp Dẫn. Trong tam giới, chỉ có một người không sợ quấy nhiễu con đường thông thiên mà phải gánh chịu cơn thịnh nộ của Hồng Quân, đó chính là thánh nhân Tiếp Dẫn. Bởi vì con đường thông thiên này, nói cho cùng chẳng qua chỉ là trò hề của Hồng Quân, mà trên người Tiếp Dẫn lại gánh vác nhân quả của thiên đạo. Năm đó, khi chứng đạo thành thánh, Tiếp Dẫn đã mượn công đức của thiên đạo, lập đại nguyện, không trả hết công đức, không ra khỏi Linh Sơn. Nếu hắn ra tay, dù là Hồng Quân, cũng sẽ không thực sự tiêu diệt hắn. Nếu không, tìm ai đòi công đức đây? Chỉ tiếc, các ngươi không có cơ hội đó nữa. Trong mắt Tiếp Dẫn mang theo chút tiếc nuối, nhưng càng nhiều hơn là sát khí. Từ Phương chỉ cảm thấy trời đất như sụp đổ. Hắn không ngờ Tiếp Dẫn lại dám ra tay ở Lôi Âm tự, nhưng hắn đã dám bước lên chiếc thuyền không đáy này, tự nhiên không phải là không có chuẩn bị. Pháp lực toàn thân đã được điều động, thời gian pháp tắc lập tức thi triển, nghịch chuyển thời không. Ánh sáng nhạt nhòa. Tiếp Dẫn nhíu mày, thời gian pháp tắc. Xem ra ngươi thật sự đã được thông thiên truyền thừa. Nếu đã vậy, càng không thể tha cho ngươi. Vừa dứt lời, một đóa sen vàng từ linh đài của Tiếp Dẫn bay ra, xoay tròn, tỏa ra Phật quang vô tận, bao phủ lấy Từ Phương. Từ Phương chỉ cảm thấy pháp lực trong cơ thể bỗng nhiên ngưng trệ, thời gian pháp tắc dường như vận hành không thông suốt. Đây chính là thực lực của thánh nhân. Từ Phương cắn răng, cảm nhận áp lực ngập trời, lại đột nhiên đưa tay ra. Xét về pháp lực, hắn tự nhiên không thể là đối thủ của Tiếp Dẫn. Dù ngàn năm qua, ngày ngày điểm danh, thuộc tính cá nhân nhận được đã vượt quá giới hạn, nhưng vẫn không thể là đối thủ của thánh nhân. Nhưng rất tiếc, Từ Phương có hệ thống, mà một trong những chức năng mà hệ thống điểm danh nhận được chính là tinh thông pháp bảo. Đóa sen vàng bay ra từ linh đài của Tiếp Dẫn là bảo vật khí vận của Phật môn, thuộc hàng tiên thiên. Nhưng dù có là tiên thiên thì cũng là pháp bảo. Đa tạ Tiếp Dẫn Phật tổ ban thưởng kim liên. Từ Phương trực tiếp thu phục kim liên. Tiếp Dẫn giật mình, thủ đoạn này là ngươi? Ánh mắt lóe lên, Từ Phương trước mắt đã biến mất. Cùng biến mất còn có kim liên trong tay Tiếp Dẫn. Cả tam giới chấn động. Thời gian pháp tắc tái hiện tam giới, lại khiến một trong 6 vị thánh nhân của trời đất, Phật tổ Tiếp Dẫn, chịu thiệt lớn. Nhất thời, các phương trong tam giới phản ứng khác nhau. Từ hôm nay, Từ Phương sẽ không còn tồn tại nữa. Ta là Huyền Phương, một tán tu giữa trời đất. Lời thề của Từ Phương cũng theo đó mà tan biến. Giữa lúc giơ tay lên, một chiếc mặt nạ tinh xảo phủ lên mặt, khiến cả hư không đại đạo gợn sóng, nhưng chỉ trong khoảnh khắc rồi lại biến mất. Sau đó, Từ Phương trầm ngâm một lúc, chủ động giải tán tam hồn trong cơ thể, chỉ giữ lại thất phách. Tu vi của anh cũng lập tức từ chuẩn thánh tụt xuống đại la kim tiên. Điều này đồng nghĩa với việc Từ Phương từ bỏ thân phận cũ, hoàn toàn hòa nhập vào thế giới hồng hoang. Đại đạo cũng ngầm thừa nhận Từ Phương là một phần của thế giới này. Dù sao anh cũng không thuộc về thế giới này, bị đại đạo bài xích, chỉ có thể từ bỏ thân phận cũ, trở thành một thành viên của hồng hoang mới không bị bài trừ. Tuy nhiên, khi làm việc này, Từ Phương cũng có chút toan tính. Anh thề với đại đạo, chứ không phải với thiên đạo còn chưa hoàn chỉnh. Như vậy, sau này khi đại đạo ngủ say, thiên đạo xuất hiện cũng không thể tra ra lai lịch của anh. Cuối cùng ta cũng hiểu được nguồn gốc của những chuyện kỳ lạ trên đường Tây Du. Hóa ra, những thân ảnh chiếm giữ 4 thánh vị của Phật môn và đạo môn lại chính là ta. Từ Phương suy nghĩ kỹ càng, dường như anh đã hội tụ đủ mọi điều kiện của kẻ độc chiếm tam giới mà anh từng thấy trong ảo cảnh. Giờ đây, xuyên không đến hồng hoang, anh lại càng muốn tiếp tục tồn tại ở đây. Điều này đủ để chứng minh những chuyện kỳ lạ anh gặp phải trong Tây Du rất có thể là do chính anh gây ra. Lúc đó, trong ảo cảnh, khi thấy ta sử dụng luân hồi pháp tắc, nó liền biến mất. Chẳng lẽ ở hồng hoang này, ta không thể sử dụng lực lượng của pháp tắc? Từ Phương suy nghĩ một lúc, nhưng không dám thử. Dù sao thời gian còn dài, không cần phải thử nghiệm thứ này khi chưa thu được lợi ích gì. Nếu không cẩn thận, quay lại thời Tây Du thì sẽ rắc rối to. Thế giới hồng hoang, sau khi bản cổ khai thiên lập địa, dần dần thành hình. Bản cổ cũng vì kiếp nạn mà chết, thân thể rơi xuống. Đôi mắt hóa thành mặt trời và mặt trăng, xương sống hóa thành núi Bất Chu, tứ chi hóa thành 4 trụ trời, chống đỡ cả thế giới. Những bộ phận khác trên cơ thể bản cổ hóa thành núi sông, gió mây và muôn loài hồng hoang. Nguyên thần chia thành 3, tim hóa thành điện bản cổ, rơi xuống núi Bất Chu. 12 giọt tinh huyết quanh tim xoay tròn, dường như muốn nuốt chửng thứ gì đó. Chắc hẳn đây chính là Tam Thanh và Thập Nhị Tổ Vu sau này. Chúng cứ lượn lờ mãi, e là đang nhắm đến công đức và huyền hoàng chi khí mà đại đạo sắp ban xuống. Ánh mắt Từ Phương lóe lên ý cười. Đã thấy được, ta làm sao có thể để các ngươi chia chác. Từ Phương thở ra một hơi, hóa thành uy áp mạnh mẽ, hướng về phía Nguyên Thần Tam Thanh và 12 giọt tinh huyết. Cút! Giọng nói vang vọng khắp hồng hoang. Nguyên Thần Tam Thanh và Thập Nhị Tổ Vu tuy chưa sinh ra linh trí, nhưng cũng biết sức mạnh trước mắt không phải thứ chúng có thể chống đỡ, gần như theo bản năng mà bỏ chạy. Đúng lúc này, từng tia kim quang rơi xuống, chính là công đức của đại đạo và huyền hoàng chi khí. Từ Phương không chút do dự, lập tức lao vào những tia kim quang đó,
tham lam hấp thụ công đức và huyền hoàng chi khí. Dĩ nhiên, dù anh hành động nhanh đến đâu cũng không thể nhanh hơn công đức và huyền hoàng chi khí. Khi anh vừa hấp thụ được một nửa công đức và huyền hoàng chi khí, phần còn lại đã tản đi một phần. Phần cuối cùng hóa thành một tòa bảo tháp vàng óng ánh và một thanh cự xỉa tỏa ra sắc khí ngập trời. Huyền hoàng linh lung bảo tháp, Hồng Mông Lượng Thiên Xích. Ánh mắt Từ Phương lóe lên, vươn tay chụp lấy bảo tháp gần đó. Với năng lực có được từ hệ thống, anh dễ dàng nắm lấy nó. Chỉ tiếc là sau khi anh thu được huyền hoàng linh lung bảo tháp, Hồng Mông Lượng Thiên Xích dường như cảm nhận được nguy hiểm, lập tức bay đi mất dạng, kéo theo cả ba món khai thiên chí bảo cũng cảm nhận được ý đồ của Từ Phương, bay về ba hướng khác nhau. Chết tiệt, chậm tay rồi. Từ Phương chửi thầm một tiếng, nhưng không hề nản lòng. Những bảo vật như khai thiên chí bảo, huyền hoàng linh lung bảo tháp hay Hồng Mông Lượng Thiên Xích, có thể đoạt được một món đã là may mắn lắm rồi. Muốn chiếm hết tất cả phải từ từ tính toán. Theo cốt truyện gốc, khai thiên chí bảo đều có chủ nhân, đến lúc đó tìm được chúng rồi cướp lại là được. Từ Phương gật đầu, kìm nén luồng sức mạnh bất ổn trong cơ thể, che giấu tung tích, tìm một ngọn tiên sơn bí ẩn để ổn định sức mạnh. Dù sao anh hiện tại cũng coi như bắt đầu ở cảnh giới Đại La Kim Tiên, đã đứng trên đỉnh cao của thế giới này. Ngay cả đạo tổ Hồng Quân sau này, e rằng hiện tại vẫn còn đang ẩn mình dưới bùn đất, tránh né tai kiếp khai thiên. Sức mạnh Đại La Kim Tiên của anh tuy đủ để quét ngang mọi thứ, nhưng cũng có rất nhiều rủi ro. Hồng hoang khắp nơi đều là cơ hội, nhưng cũng đầy rẫy nguy hiểm. Trước khi sức mạnh trong cơ thể có thể sử dụng được ở Hồng hoang cuồng bạo này, anh định sẽ ẩn mình một thời gian. Dù sao thời gian ở Hồng hoang rất dài, mọi thứ đều kịp. Thời gian thấm thoát thoi đưa, nháy mắt đã qua vài nguyên hội. Tu vi của Từ Phương vẫn chưa tăng lên, nhưng nhờ việc điểm danh hàng ngày trong suốt thời gian qua, các thuộc tính cá nhân của anh đã đạt đến mức đáng sợ. Mặc dù tu vi từ chuẩn thánh tụt xuống Đại La Kim Tiên, nhưng Từ Phương có thể khẳng định, hiện tại chỉ với thuộc tính cá nhân, anh tuyệt đối có thể nghiền nát những kẻ ở đỉnh cao chuẩn thánh, thậm chí cả thánh nhân. Từ Phương cũng có chút mong muốn được chiến đấu. Tất nhiên, muốn chiến đấu với thánh nhân, sau này có rất nhiều cơ hội. Anh có thể bất cứ lúc nào mở ra pháp tắc của mình, phá vỡ không thời gian, quay về thời Tây Du. Nhưng trước khi quay lại Tây Du, Từ Phương định sẽ tung hoành ở Hồng Hoang một thời gian. Dù sao cơ hội tốt như vậy bày ra trước mắt, nếu không vơ vét hết bảo vật của Hồng Hoang thì thật có lỗi với bản thân. Hiện tại ta đang ở phía Tây, mà nơi cất giấu bảo vật nổi tiếng nhất ở Hồng Hoang chính là núi Bất Chu. Từ Phương nheo mắt, xác định phương hướng, bay thẳng đến đó. Với thực lực hiện tại của anh, đủ để quét ngang Hồng Hoang. Nghệ cao nhân đại, Từ Phương cũng không sợ gặp phải nguy hiểm gì. Bay suốt trăm năm, anh mới nhìn thấy cây cột chống trời. Thế giới Hồng Hoang so với thế giới Tây Du lớn hơn không chỉ một bậc. Từ Phương tặc lưỡi, nhìn núi Bất Chu cao chót vót, không khỏi cảm thán. Nhưng anh cũng không lấy làm lạ, bởi vì thời kỳ Hồng Hoang vốn dĩ đã rộng lớn vô cùng. Đến thời Tây Du, dường như đã trải qua không ít biến động, nên mới không bằng thời Hồng Hoang. Mục đích anh đến núi Bất Chu đương nhiên không phải để cảm thán. Tuy nhiên, khi anh vừa ngẩng đầu, định bước lên đỉnh núi Bất Chu, thì đột nhiên nghe thấy một tiếng quát lớn, kẻ phương nào dám xâm phạm lãnh địa Kỳ Lân. Từ Phương quay đầu lại, thấy vài con kỳ lân tắm trong lửa từ chân núi Bất Chu đi ra, quát lớn về phía anh. Là một trong những bá chủ tương lai của thế giới Hồng Hoang, tộc Kỳ Lân vốn kiêu ngạo, ngang ngược. Hơn nữa, mấy con kỳ lân trước mắt lại thuộc tính hỏa, tính tình càng nóng nảy. Khi nhìn thấy Từ Phương, chúng gần như sẵn sàng ra tay bất cứ lúc nào. Vốn không muốn xung đột với các ngươi, nhưng xem ra không thể tránh khỏi. Từ Phương nhìn mấy con hỏa kỳ lân, ánh mắt lạnh lẽo. Thực ra anh đã đoán được mình sẽ gặp tộc Kỳ Lân, bởi vì núi Bất Chu là địa bàn của tộc Kỳ Lân. Anh muốn đặt chân lên núi Bất Chu, tìm kiếm cơ hội và bảo vật, chắc chắn sẽ gặp tộc Kỳ Lân. Nhưng anh không để tâm. Huyền Phương ta đây, nếu không muốn chết thì cút ngay. Giọng nói Từ Phương tràn đầy sát khí. Ở thời kỳ Hồng Hoang này, anh có thực lực quét ngang mọi thứ, nói chuyện tự nhiên cũng không khách khí. Tuy nhiên, mấy con hỏa kỳ lân nghe vậy lại cười khẩy, quát lớn, Huyền Phương, Huyền Viên, chưa từng nghe qua, cút ngay, nếu không tộc Kỳ Lân sẽ không tha cho người. Chân núi Bất Chu dù sao cũng là địa bàn của tộc Kỳ Lân, nên dù cảm nhận được tu vi thâm hậu của Từ Phương, mấy con hỏa kỳ lân cũng không hề sợ hãi, ngược lại còn bao vây Từ Phương. Đã muốn chết, vậy ta sẽ tiễn các ngươi một đoạn. Giọng nói Từ Phương lạnh lùng, lời còn chưa dứt, anh đã ra tay. Chỉ một tiếng hừ lạnh, một bàn tay khổng lồ màu xanh xuất hiện, bóp chặt lấy mấy con hỏa kỳ lân. Tên khốn kiếp, dám ra tay. Mấy con hỏa kỳ lân, kẻ có tu vi cao nhất cũng chỉ là kim tiên, tự nhiên không phải đối thủ của Từ Phương. Nhưng hiện tại đang ở địa bàn của tộc Kỳ Lân, mấy con hỏa kỳ lân sẽ không dễ dàng cúi đầu. Tộc Kỳ Lân vốn kiêu ngạo, ngang ngược, nếu ngươi dám bem chúng ta, tộc Kỳ Lân sẽ không bỏ qua. Thật sao? Vậy ta muốn xem thử. Giọng nói Từ Phương ẩn chứa sát khí. Đừng nói chỉ là mấy con hỏa kỳ lân cảnh giới kim tiên, dù là thủy kỳ lân ở đây, Từ Phương cũng sẽ không lùi bước. Lời vừa dứt, tay phải đột nhiên siết chặt. Bụp. Một tiếng, mấy con hỏa kỳ lân lập tức bị bóp nát.
Tên khốn kiếp nào dám bem tộc nhân Kỳ Lân ta trên đất Kỳ Lân. Ngay khi Từ Phương ra tay, một tiếng quát vang lên từ phía xa. Ngay sau đó, hàng chục luồng khí tức mạnh mẽ lao về phía Từ Phương. Tất nhiên, những luồng khí tức mạnh mẽ này cũng chỉ là tương đối. Trong mắt Từ Phương, chỉ là vài chục con Kỳ Lân cảnh giới Thái Ất Kim Tiên mà thôi. Đến cũng nhanh đấy, nhưng tiếc quá. Ánh mắt Từ Phương lóe lên vẻ mất kiên nhẫn. Mục đích của anh là tìm bảo vật, không muốn dây dưa với tộc Kỳ Lân. Mặc dù không sợ, nhưng dù sao cũng phiền phức. Đã tự tìm đường chết, vậy ta sẽ thành toàn cho các ngươi. Từ Phương tâm niệm vừa động, vung tay lên, một tòa bảo tháp vàng khổng lồ xuất hiện, chính là Huyền Hoàng Linh Lung Bảo Tháp. Cái gì? Đây là cái gì? Sao lại có pháp bảo uy lực như vậy? Huyền Hoàng Linh Lung Bảo Tháp chủ yếu dùng để trấn áp, nhưng trong tay Từ Phương, sức sát thương tự nhiên cũng không thể xem thường. Tên này dám bem tộc nhân Kỳ Lân ta, đáng chết. Nhìn thấy pháp bảo này, những cao thủ Kỳ Lân không những không sợ hãi, ngược lại còn lóe lên vẻ tham lam trong mắt. Chết. Tuy nhiên, Từ Phương không cho chúng bất kỳ cơ hội nào. Huyền Hoàng Linh Lung Bảo Tháp ầm ầm trấn áp xuống, pháp lực mạnh mẽ bao trùm tất cả Kỳ Lân. Một luồng khí tức tử vong lan tỏa. Những cao thủ Kỳ Lân lúc này mới nhận ra mình dường như đã đá phải tấm sắt. Không chỉ khí tức của Từ Phương đã khiến chúng không thể nhúc nhích, mà còn phải trơ mắt nhìn tòa bảo tháp vàng mạnh mẽ kia trấn áp xuống. Ầm ầm. Từ Phương không nói lời nào, khi Huyền Hoàng Linh Lung Bảo Tháp rơi xuống, hàng chục cao thủ Kỳ Lân lập tức bỏ mạng. Hôm nay, kẻ tàn sát tộc Kỳ Lân là Huyền Phương ta đây. Để lại hàng chục xác Kỳ Lân, Từ Phương bay đi. Anh không sợ tộc Kỳ Lân. Nếu tộc Kỳ Lân vẫn cố chấp tìm đến cái chết, anh không ngại ra tay. Chính vì chuyện này, danh tiếng của Từ Phương nhanh chóng lan truyền trong tộc Kỳ Lân. Tộc Kỳ Lân vốn kiêu ngạo, ngang ngược, sau vài nguyên hội sinh sôi nảy nở, đã có dã tâm tranh hùng xưng bá hồng hoang. Giờ đây, bị người ta đến tận cửa bem hàng chục cao thủ Thái Ất Kim Tiên, tộc Kỳ Lân làm sao có thể nuốt trôi cục tức này. Truyền lệnh xuống, toàn bộ tộc nhân Kỳ Lân dốc toàn lực truy sát Huyền Phương. Trong lãnh địa Kỳ Lân, Thủy Kỳ Lân gầm lên giận dữ, tiếng gầm vang vọng 9 tầng trời. Nếu có ai bem được hắn, ta sẽ thưởng một kiện Tiên Thiên Linh Bảo. Thánh chỉ ban ra, cả tộc Kỳ Lân lập tức sôi sục. Tiên Thiên Linh Bảo, cả hồng hoang cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Giờ đây, Thủy Kỳ Lân lại ban thánh chỉ, nếu ai bem được Huyền Phương sẽ thưởng một kiện Tiên Thiên Linh Bảo, đủ khiến cả tộc Kỳ Lân và cả những bộ tộc thần phục Kỳ Lân sục sôi. Tất nhiên, từ điều này cũng đủ thấy, uy nghiêm của tam tộc Tiên Thiên không thể bị xúc phạm. Nếu không, Thủy Kỳ Lân cũng không cần phải treo thưởng một kiện Tiên Thiên Linh Bảo để lấy le. Hắn muốn lập uy. Tộc Kỳ Lân có dã tâm xưng bá hồng hoang, tự nhiên không cho phép bất kỳ ai khiêu khích uy nghiêm của mình. Pháp bảo động lòng người. Trong phút chốc, cao thủ tộc Kỳ Lân ào ạt xuất động, truy tìm Từ Phương, quyết tâm không bem được Từ Phương thì không bỏ qua. Còn Từ Phương lúc này đã vượt qua chân núi Bất Chu, hướng lên đỉnh núi. Dĩ nhiên, trên đường đi, anh cũng gặp không ít cao thủ Kỳ Lân truy sát. Nhưng với thực lực của Từ Phương, tự nhiên không tốn chút sức lực nào, dễ dàng tiêu diệt chúng. Thủy Kỳ Lân ra tay cũng hào phóng đấy. Xem ra hắn tích trữ không ít bảo bối. Sau khi bem những cao thủ Kỳ Lân đó, Từ Phương dùng thuật đọc ký ức, dễ dàng biết được thánh chỉ của Thủy Kỳ Lân. Xem ra sau khi dạo quanh núi Bất Chu xong, phải tìm Thủy Kỳ Lân nói chuyện. Là một trong những bá chủ của tam tộc Tiên Thiên, chắc hẳn hắn có không ít thứ tốt. Từ Phương tạm thời không muốn quan tâm đến tộc Kỳ Lân. Dù sao so với Thủy Kỳ Lân, bảo vật trên đỉnh núi Bất Chu càng hấp dẫn anh hơn. Tuy nhiên, tộc Kỳ Lân đã hình thành quy mô, cuộc truy sát liên tục không ngừng. Tất nhiên, số lượng thương vong cũng liên tục không ngừng, đều là lũ vô dụng. Trong lãnh địa Kỳ Lân, sau khi thánh chỉ của Thủy Kỳ Lân được ban ra, nhưng không những không bem được Từ Phương, ngược lại còn tổn thất không ít cao thủ Kỳ Lân, khiến Thủy Kỳ Lân tức giận vô cùng. Nhiều tộc nhân Kỳ Lân như vậy mà lại không thể hạ được một tên Huyền Phương nhỏ bé. Để ta mất mặt thế nào? Đối với Thủy Kỳ Lân, việc tộc nhân thương vong không phải là vấn đề nghiêm trọng. Nhưng vấn đề nghiêm trọng nằm ở chỗ, ngay trước cửa nhà mình, bị Từ Phương bem nhiều tộc nhân như vậy, chuyện này khiến hắn mất mặt vô cùng. Thậm chí Thủy Kỳ Lân có thể tưởng tượng, một khi kẻ thù của tộc Kỳ Lân là Long tộc và Phượng tộc nghe được chuyện này, sẽ chế giễu tộc Kỳ Lân như thế nào. Lập tức truyền lệnh xuống, một khi phát hiện tung tích của Huyền Phương, lập tức đến báo cáo. Ta sẽ đích thân ra tay trấn áp tên này. Thánh chỉ này vừa ban ra, tất cả mọi người đều kinh ngạc. Dù sao tu vi của Thủy Kỳ Lân đã đạt đến đỉnh cao Đại La Kim Tiên, thậm chí còn có tin đồn hắn chỉ còn một bước nữa là bước vào chuẩn thánh. Hắn vậy mà lại muốn đích thân ra tay. Huyền Phương dù có thể chạy thoát khỏi tay Thủy Kỳ Lân hay không, cũng đủ để tự hào rồi. Nhưng Huyền Phương thật sự có cơ hội chạy thoát khỏi tay Thủy Kỳ Lân sao? Lúc này, Từ Phương tự nhiên không biết Thủy Kỳ Lân đã quyết định đích thân ra tay. Anh cũng không rảnh để ý đến phản ứng của tộc Kỳ Lân, bởi vì anh đã đến sườn núi Bất Chu, càng lên cao, uy áp trên núi Bất Chu càng mạnh. Với thực lực Đại La Kim Tiên của Từ Phương, cộng thêm thuộc tính cá nhân, đủ để nghiền nát tất cả chuẩn thánh, nên anh không lo lắng về uy áp này. Tất nhiên, không lo lắng là không lo lắng, anh cũng không lãng phí,
ngược lại còn từng bước leo lên, tiện thể dùng uy áp này để tiếp tục rèn luyện thân thể. Dù sao thân thể càng mạnh, ai mà chẳng thích. Cứ như vậy, Từ Phương từng bước hướng lên đỉnh núi Bất Chu, mất 1 vạn năm. Trong suốt 1 vạn năm này, Từ Phương chịu đựng uy áp ngày càng lớn, cố gắng tiến lên. Thân thể của anh cũng thay đổi từng ngày trong 1 vạn năm này. Và ngay khi anh sắp lên đến đỉnh núi Bất Chu, một dao động trận pháp yếu ớt lại truyền đến. Cùng với dao động trận pháp yếu ớt này, còn có một luồng sức mạnh vô cùng thần bí, dường như đang gọi anh. Lại là một trận pháp tiên thiên. Thần thức Từ Phương đột nhiên dò xét, lập tức khóa chặt vị trí dao động của trận pháp. Theo quy tắc của Hồng Hoang, dưới loại trận pháp này chắc chắn có bảo vật. Hơn nữa, trận pháp trước mắt còn mạnh hơn trận pháp anh gặp lúc trước ở chỗ của Trấn Nguyên Tử rất nhiều. Lần này là bảo vật gì? Sẽ mang đến cho ta bất ngờ gì đây? Từ Phương nghiêng người, dịch chuyển đến vạn dặm, đến trước trận pháp. Không chút do dự, anh xé toạc trận pháp. Vừa bước vào trận pháp, luồng sức mạnh thần bí kia càng thêm mãnh liệt. Nguồn gốc của tiếng gọi đó là một bệ đá. Trên bệ đá, một chiếc vòng ngọc màu tím tỏa ra ánh sáng dịu nhẹ, lặng lẽ nằm đó. Đây. Nhìn thấy chiếc vòng ngọc này, hơi thở của Từ Phương đột nhiên dồn dập, mắt gần như lồi ra. Đây là Tạo Hóa Ngọc Điệp. Vậy mà lại là Tạo Hóa Ngọc Điệp. Với năng lực của mình, anh có thể trực tiếp nắm bắt được tinh túy của pháp bảo, Tạo Hóa Ngọc Điệp tự nhiên cũng không ngoại lệ. Tạo Hóa Ngọc Điệp vốn là pháp bảo của bản cổ, sau khi bản cổ khai thiên thì không rõ tung tích. Từ Phương cũng từng nghĩ đến nơi Tạo Hóa Ngọc Điệp có thể xuất hiện, nhưng không ngờ lại phát hiện ra một mảnh vỡ của Tạo Hóa Ngọc Điệp ở nơi này. Mảnh vỡ này không lớn, đại đạo thần thông bên trong cũng không nhiều. Xem ra chỉ là một góc nhỏ bị vỡ ra. Từ Phương nhặt mảnh vỡ Tạo Hóa Ngọc Điệp lên, ánh mắt hơi thất thần. Theo anh biết, người có được Tạo Hóa Ngọc Điệp sau này là Hồng Quân, mà mảnh trong tay Hồng Quân rất có thể là mảnh lớn hơn. Nói cách khác, mảnh Tạo Hóa Ngọc Điệp mà Từ Phương có được hiện tại chỉ là một mảnh vụn. Tất nhiên, dù chỉ là mảnh vụn, pháp tắc thần thông bên trong cũng đủ để Từ Phương hưởng dụng vô cùng. Gầm. Tuy nhiên, ngay khi Từ Phương vừa nhặt được mảnh vỡ Tạo Hóa Ngọc Điệp, một tiếng gầm giận dữ đột nhiên vang lên. Ngay sau đó, một luồng khí tức tràn ngập sát khí đột nhiên bốc lên. Ầm. Cùng với sự trỗi dậy của luồng khí tức này, hư không vô tận sụp đổ. Một luồng sức mạnh thần bí và cổ xưa phun trào, trong nháy mắt hóa thành một thân ảnh cao lớn, vạm vỡ cao hàng chục triệu trượng. Thân ảnh này tay cầm một chiếc rìu khổng lồ, hai hàng lông mày rậm rạp, sát khí trong mắt như muốn chém nát mọi thứ trước mặt. Đây là hư ảnh của bản cổ. Ngay khi thân ảnh cao lớn, vạm vỡ xuất hiện, đồng tử của Từ Phương đột nhiên co rút lại. Lúc trước, anh đã tận mắt chứng kiến bản cổ khai thiên, sau đó thân thể hóa thành trời đất. Hư ảnh này hẳn là một tia tàn hồn còn sót lại của bản cổ. Chỉ là một tia tàn hồn mà đã có uy áp mạnh mẽ như vậy. Không biết lúc bản cổ ở đỉnh cao, toàn lực ra tay thì sẽ đáng sợ đến mức nào. Dưới uy áp này, toàn thân Từ Phương run rẩy, răng nghiến ken két. Đây là một loại sợ hãi đến từ sâu thẳm linh hồn. Đúng lúc này, hư ảnh bản cổ trước mặt đột nhiên cử động. Một đóa sen xanh uy nghiêm trấn áp vạn cổ từ hư không vô tận nở rộ. Hư ảnh bản cổ vung rìu khổng lồ, pháp tắc sức mạnh lưu truyền, chém nát những ma thần xuất hiện trước mặt. Hư ảnh của 3000 ma thần hỗn độn, mỗi tên đều mạnh mẽ vô cùng, tùy tiện chọn ra một tên cũng đủ để hủy diệt một phương trời đất. Tuy nhiên, dưới lưỡi rìu khổng lồ của bản cổ, những ma thần hỗn độn này lại như trẻ con, không thể chống đỡ. Không biết bao lâu sau, 3000 ma thần hỗn độn đều bị tiêu diệt. Trời đất đột nhiên tách ra, một tia sáng từ hư ảnh bản cổ bắn ra, hướng về phía Từ Phương. Đây là công pháp mà bản cổ tu luyện. Khi tia sáng đó xuyên vào linh đài của Từ Phương, anh đột nhiên mở to mắt. Không ngờ ở nơi này lại ẩn chứa công pháp mà bản cổ đại thần tu luyện. Truyền thừa công pháp, Thiên Địa Nguyên Công. Pháp môn này bao gồm tất cả pháp môn tu luyện trên thế gian, có thể gọi là cương lĩnh của vạn pháp. Mà Thiên Địa Nguyên Công này thực chất là pháp môn tu luyện mà bản cổ lĩnh ngộ được sau khi chém 3000 ma thần hỗn độn. Đây mới là cơ duyên thực sự, đây mới là tạo hóa lớn thực sự. Lúc này, Từ Phương kích động đến mức không biết nói gì. Cơ duyên này có thể nói là cơ duyên lớn nhất mà anh có được kể từ khi xuyên không đến nay. Trước đây, anh tu luyện cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết tuy cũng rất mạnh, nhưng theo tu vi của anh dần dần tăng lên, đã có vẻ không theo kịp. Giờ đây, Thiên Địa Nguyên Công này đến thật đúng lúc. Lấy trời đất làm giới hạn, lấy vạn pháp làm môi giới, dung nạp vạn vật. Từng luồng linh khí được Từ Phương hấp thụ vào cơ thể, pháp lực cuồn cuộn trong cơ thể cũng dần dần chuyển hóa. Quá trình tu luyện này kéo dài 3000 năm. Không còn cách nào khác, Thiên Địa Nguyên Công thật sự quá mạnh mẽ. Nếu Từ Phương không chuyển hóa hoàn toàn pháp lực trong cơ thể, thì phải từ bỏ tu vi hiện tại của mình để bắt đầu lại từ đầu. Nếu làm như vậy, e rằng sẽ tốn thời gian hơn. May mắn thay, sau 3000 năm, Từ Phương cuối cùng cũng đã chuyển hóa hoàn toàn pháp lực trong cơ thể thành thiên địa nguyên lực. Lúc này, mặc dù tu vi của ta không tăng lên, nhưng nếu đối đầu với ta của 3000 năm trước, e rằng chỉ bằng ý chí cũng có thể trấn áp. Cảm nhận luồng sức mạnh cuồn cuộn trong cơ thể, Từ Phương hài lòng đứng dậy.
cất mảnh vỡ tạo hóa ngọc điệp đi, sau đó Từ Phương cung kính cúi đầu trước trận pháp tiên thiên này. Bàn cổ đại thần, vãn bối Huyền Phương được đại thần truyền thừa, nhất định sẽ phát dương quang đại. Hồng Hoang thống nhất, vãn bối nhất định sẽ dốc sức bảo vệ cho tiền bối. Từ Phương được bàn cổ truyền thừa, tự nhiên cũng có nghĩa là gánh vác nhân quả của bàn cổ. Vậy thì thế giới này do bàn cổ khai phá, Từ Phương có trách nhiệm bảo vệ nó. Dù sao, loại truyền thừa này không hề tầm thường, đại diện cho ý chí chân chính nhất của bàn cổ. Trong trận pháp, Từ Phương đã có được mảnh vỡ tạo hóa ngọc điệp và công pháp truyền thừa thiên địa nguyên công của bàn cổ. Sau đó không còn gì khác nữa, nhưng anh đã rất hài lòng. Rời khỏi trận pháp, Từ Phương lại tiếp tục hướng lên đỉnh núi Bất Chu. Lúc này, anh chỉ còn cách đỉnh núi Bất Chu một bước chân. Trên đỉnh núi Bất Chu, cuồng phong gào thét, uy áp vô tận, khiến Từ Phương nhất thời có cảm giác như đang ở trong hư không hỗn độn lúc bàn cổ khai thiên lập địa chưa thành công. Chỉ với không gian này, nếu không phải tu vi của Từ Phương thâm hậu, thuộc tính vượt trội, e rằng lập tức sẽ bị nhập ma. Nếu đổi lại là Đại La Kim Tiên bình thường, e rằng đã bị uy áp nghiền nát ngũ tạng, hồn phi phách tán rồi. Ầm ầm, sấm sét vang trời, từng tia sét dữ dội như muốn hủy diệt thế giới. Từ Phương khẽ cau mày, nhìn về phía tia sét giáng xuống. Trên đỉnh núi Bất Chu, tia sét này dường như lạc lõng giữa uy áp của bàn cổ, ẩn chứa ma khí cuồn cuộn. Từng chém tâm ma, Từ Phương tự nhiên hiểu rõ ma là gì. Chẳng lẽ nơi này có ma tộc, hay là ma bảo? Suy nghĩ một chút, Từ Phương liền bước về phía tia sét giáng xuống. Nghệ cao nhân đại, hắn tự nhiên không sợ gặp nguy hiểm. Đến nơi, một thung lũng đầy sấm sét hiện ra trước mắt, khiến Từ Phương chấn động. Vô số tia điện xé toạc không gian, gầm rú giận dữ. 9 đạo ma linh gào thét dưới những tia sét này. Trên không trung, sấm sét không ngừng giáng xuống, dường như muốn tiêu diệt hoàn toàn 9 đạo ma linh. 9 đạo ma linh, chẳng lẽ là Cửu Ma Tháp? Từ Phương nhìn chăm chú vào nơi phát ra 9 đạo ma linh, thấy một tòa bảo tháp màu đen, có 9 lỗ nhỏ, tinh xảo. Nghe nói Cửu Ma Tháp là vật của ma tổ La Hầu, thời Hồng Hoang, La Hầu dùng nó tung hoành ngang dọc. Không ngờ lại gặp được nó ở núi Bất Chu. Vật này đủ sức sánh ngang với Kích Thần Thương, chỉ là một công một thủ. Giờ ta thấy được, nó tất nhiên là của ta. Từ Phương lập tức quyết định, dù thế nào cũng không thể để sấm sét phá hủy Cửu Ma Tháp. Thiên đạo đã ra đời, mà ma tộc lại mang tư thái phản nghịch, nên thiên đạo chắc chắn sẽ tìm cách tiêu diệt đồ vật của ma tộc. Đoạn cho ta. Từ Phương muốn ngăn sấm sét phá hủy Cửu Ma Tháp, liền ngẩng đầu phá vỡ hư không. Pháp lực cuồn cuộn dâng lên, hắn muốn dùng pháp lực vô thượng để xua tan sấm sét. Hành động này lập tức bị coi là khiêu khích. Tia sét to lớn như con dao long nổi giận, theo pháp lực của Từ Phương đánh xuống. Từ Phương không né tránh, quát lớn một tiếng, Huyền Hoàng Bảo Tháp xuất hiện. Ầm, tiếng nổ vang trời, sấm sét như xé toạc thiên địa, đánh thẳng vào Huyền Hoàng Bảo Tháp. Sức mạnh hủy diệt vô tận theo sấm sét giáng xuống, Huyền Hoàng Bảo Tháp tỏa sáng vàng rực rỡ, điên cuồng nuốt chửng sấm sét. Tất cả đều dựa vào pháp lực mạnh mẽ của Từ Phương. Rắc. Hành động này chọc giận sấm sét, tiếng nổ vang lên liên tục, tia sét càng thêm đáng sợ. Từ Phương nghiến răng không dám lơi lỏng. Đúng lúc này, Cửu Ma Tháp dường như cảm nhận được Từ Phương đang giúp đỡ, phát ra tiếng vù vù. Bảo bối tốt, đợi ta đỡ được sấm sét rồi sẽ thu ngươi. Từ Phương liếc nhìn, chưa vội thu Cửu Ma Tháp. Với thủ đoạn của hắn, có thể lập tức thu Cửu Ma Tháp vào tay, nhưng như vậy, sấm sét sẽ hoàn toàn nhắm vào hắn sẽ phải gánh chịu toàn bộ uy lực khủng khiếp của sấm sét. Trong lúc Từ Phương ra tay ngăn sấm sét, trong bóng tối có một bóng người lén lút nhìn Cửu Ma Tháp từ lâu. Thấy Từ Phương hành động, người này giật mình, ngay sau đó chuyển sang phẫn nộ. Hắn thấy Từ Phương ngăn sấm sét, rồi đưa tay về phía Cửu Ma Tháp, mà Cửu Ma Tháp lại ngoan ngoãn bay vào tay người này. Khốn kiếp, dám cướp Cửu Ma Tháp của ta! Người này không nhịn được nữa. Hắn biết trên đỉnh núi Bất Chu sẽ có ma bảo xuất hiện, nên đã đến đây từ mấy vạn năm trước, chỉ chờ Cửu Ma Tháp được sấm sét tẩy luyện rồi sẽ thu vào tay. Kết quả chờ đợi mấy vạn năm, giờ lại bị người khác hái quả, làm sao hắn có thể chịu được? Chớp tiệt! Quát khẽ một tiếng, người này xé rách không gian, một cây trường thương đầy ma khí, mang theo sát khí, đâm thẳng về phía Từ Phương. Toàn bộ quá trình như nước chảy mây trôi, liền mạch lưu loát, kẻ tép diêu, dám đánh lén. Từ Phương vô cùng nhạy bén, người này vừa ra tay, hắn đã phát hiện. Pháp lực phun trào, ngăn cản cú đâm chí mạng này. Ầm. Hai bên va chạm, tiếng nổ kinh thiên động địa vang vọng khắp núi Bất Chu. Núi Bất Chu rung chuyển dữ dội, sinh linh trong phạm vi ức vạn dặm xung quanh đều bỏ chạy tán loạn. Kích Thần Thương, ngươi là La Hầu. Từ Phương đỡ được một thương, lập tức nhận ra lai lịch cây thương này. Kích Thần Thương, năm xưa khi bản cổ khai thiên tích địa, thanh liên hỗn độn không chịu nổi uy áp của trời đất mà vỡ vụn. Đài sen kết hợp với hung sát khí giữa trời đất hóa thành Kích Thần Thương, được cho là có thể làm bị thương thánh nhân, là pháp bảo của ma tổ La Hầu. Thương này xuất hiện, người đàn ông đầy ma khí trước mắt chắc chắn là La Hầu. Hừ, cũng có chút kiến thức, đã biết danh hiệu của ta, mau giao Cửu Ma Tháp ra, tha cho ngươi khỏi chết. La Hầu kiêu ngạo nói.
Hắn tưởng rằng đối phương sau khi biết thân phận của mình sẽ sợ hãi, nhưng hành động tiếp theo của Từ Phương lại khiến La Hầu vừa kinh ngạc vừa tức giận. Từ Phương khẽ động, chớp mắt đã đến trước mặt La Hầu, nắm lấy thân kích thần thương, đã tự mình đưa bảo vật đến cửa, ta xin nhận. Giọng nói của Từ Phương vừa dứt, La Hầu bỗng nhiên cảm thấy liên hệ giữa mình và kích thần thương bị cắt đứt. Cây kích thần thương ngay sau đó đã bị Từ Phương cướp mất. Kích thần thương, ngươi làm thế nào? La Hầu vừa kinh vừa giận, không ngờ trên đời lại có thủ đoạn quỷ dị như vậy, có thể cướp đoạt pháp bảo của người khác. Phải biết rằng, kích thần thương đã theo La Hầu không biết bao nhiêu năm, đã sớm có liên hệ mật thiết với nguyên thần của La Hầu. Thế mà chỉ trong nháy mắt, liên hệ này đã bị cắt đứt. Con kiến hôi, ngươi là ai? Dám cướp pháp bảo của ta? Nghe La Hầu nói vậy, Từ Phương hài lòng đánh giá kích thần thương, thản nhiên cười nói, ta là Từ Phương. Kích thần thương này quả thật không tệ, tiếc là theo nhầm chủ nhân. Ngươi muốn chết? La Hầu càng thêm tức giận, ma khí trong cơ thể cuồn cuộn tuôn ra, bao phủ lấy Từ Phương. Đối với La Hầu, hành động của Từ Phương không chỉ đơn giản là khiêu khích. Cướp đoạt pháp bảo, thù này không đội trời chung. Ma tổ La Hầu, ta muốn xem ngươi còn thủ đoạn gì. Nhìn ma khí cuồn cuộn ập đến, Từ Phương không hề sợ hãi. Tuy tu vi của La Hầu đã bước vào ngưỡng cửa chuẩn thánh, nhưng Từ Phương nào có sợ chuẩn thánh. Kích thần thương, đến gặp chủ nhân cũ của ngươi đi. Từ Phương múa thương, sát khí bốc lên, đâm thẳng về phía La Hầu. Hắn năm xưa bái sư học nghệ ở núi Phương Thốn, các loại pháp môn đều tu luyện đến cảnh giới cao thâm, thương pháp tự nhiên không thành vấn đề. Trên thực tế, tổ sư Bồ Đề biết rất nhiều loại pháp thuật, năm xưa Từ Phương và Tôn Ngộ Không học được rất nhiều thứ từ ông. Tôn Ngộ Không sau này có được như ý kim cô bổng, mới chuyên tâm luyện côn pháp. Còn Từ Phương, vì có được quỷ sướng, nên luôn dùng đao pháp để chiến đấu. Nhưng điều đó không có nghĩa là Từ Phương bỏ bê các loại pháp thuật khác. Sức mạnh cường đại kết hợp với sự sắc bén của kích thần thương, dù La Hầu đã là chuẩn thánh, cũng không dám tiếp. Dù sao kích thần thương cũng được cho là có thể làm bị thương thánh nhân. Là chủ nhân cũ của kích thần thương, La Hầu tự nhiên biết rõ uy lực của nó. Tên nhát gan, dám bỏ kích thần thương xuống đánh với ta một trận sống mái không? La Hầu không dám đỡ trực tiếp kích thần thương, thân hình bỗng nhiên hóa thành một đám ma khí. Khi xuất hiện trở lại, đã ở phía sau Từ Phương, tung một quyền đánh mạnh vào lưng Từ Phương. Sau khi đạt đến cảnh giới chuẩn thánh, đã có thể điều động lực lượng của trời đất. La Hầu là người xuất sắc, tự nhiên vận dụng lực lượng chuẩn thánh đến mức lô hỏa thuần thanh. Khoảnh khắc ra tay, không gian xung quanh bỗng nhiên căng cứng, trói buộc Từ Phương. Nhưng Từ Phương dường như không thể tránh né, thân hình bỗng nhiên biến mất. Ngay sau đó, một tòa bảo tháp khổng lồ từ trên trời giáng xuống. Bảo tháp này quanh thân bao phủ ma khí, 9 đạo ma linh như dao long gầm rú lao về phía La Hầu. Chớt tiệt, Cửu Ma Tháp. Nhìn thấy pháp bảo của mình là kích thần thương và bảo vật lẽ ra thuộc về mình là Cửu Ma Tháp, giờ đều được dùng để đối phó mình, La Hầu tức đến muốn ói máu. Phá cho ta! Trong lòng không cam tâm, La Hầu điều động toàn bộ pháp lực, đâm thẳng vào Cửu Ma Tháp. Đối với hắn, hiện tại chỗ dựa duy nhất của hắn chính là cảnh giới tu vi của bản thân. Với thân phận chuẩn thánh, cưỡng ép trấn áp tên Đại La Kim Tiên này. Con kiến hôi, không biết tự lượng sức, nhưng Từ Phương lại cười lạnh một tiếng. Cửu Ma Tháp không né tránh, vẫn bao phủ lấy La Hầu. Thuộc tính cá nhân của hắn đã vượt xa tất cả chuẩn thánh, đối phó với La Hầu cũng chỉ là chuyện dễ dàng. Pháp lực cuồn cuộn của La Hầu vừa chạm vào Cửu Ma Tháp, liền cảm thấy không ổn. Pháp lực hùng hậu trước mắt hoàn toàn không giống như một Đại La Kim Tiên có thể sở hữu. Chớt tiệt, đây rốt cuộc là chuyện gì? Có thể nói, thế giới quan của La Hầu suýt chút nữa sụp đổ. Hắn gặp quá nhiều chuyện khó tin. Trước là thủ đoạn có thể trực tiếp cướp đoạt pháp bảo, sau là dùng pháp lực Đại La Kim Tiên cưỡng ép trấn áp chuẩn thánh. Tên Từ Phương này rốt cuộc là ai? Hắn sắp phát điên rồi. Tiểu tử, bất kể ngươi là ai, dám đắc tội với ta, chỉ có một con đường chết. La Hầu nhìn chằm chằm Từ Phương, ánh mắt lạnh lùng, sát khí đằng đằng. Đồng thời, một luồng ma quang xuất hiện trên đỉnh đầu hắn. Một tòa đài sen màu đen, 12 phẩm diệt thế hắc liên. 12 phẩm diệt thế hắc liên này là pháp bảo bản mệnh của La Hầu. Hắn không tin thủ đoạn cướp đoạt pháp bảo của Từ Phương không có giới hạn, uy nghiêm của ma tổ không thể xâm phạm. Tên Đại La Kim Tiên hèn mọn này dám xâm phạm uy nghiêm của ma tổ, đáng chết. 12 phẩm diệt thế hắc liên. La Hầu, ngươi đến đây là để chiến đấu hay là để làm từ thiện vậy? Thấy vậy, Từ Phương không hề sợ hãi, ngược lại còn cười ha ha. Đối với hắn, La Hầu có bao nhiêu pháp bảo cũng vô dụng. Diệt thế hắc liên tuy mạnh, nhưng đối với người chơi hệ hách như Từ Phương thì chẳng có tác dụng gì. Hừ, khẩu khí thật lớn. La Hầu lạnh lùng nói, ta muốn xem ngươi còn thủ đoạn gì. Nhưng La Hầu chưa dứt lời, Từ Phương đã xé rách không gian, đến trước mặt La Hầu, đưa tay chộp lấy diệt thế hắc liên của ngươi không tệ, ta lấy rồi. Giọng nói của Từ Phương vừa dứt, La Hầu nổi giận, định phun ra pháp lực, lại phát hiện diệt thế hắc liên của mình cũng mất liên lạc trong nháy mắt. Pháp bảo của ta. Lần này La Hầu thật sự hoảng sợ. Cửu Ma Tháp hay kích thần thương, đối với La Hầu mà nói, chỉ là một trong những pháp bảo hắn có được.
Thậm chí Cửu Ma Tháp hắn còn chưa có được. Hai pháp bảo này bị Từ Phương cướp đi cũng được, nhưng diệt thế hắc liên này lại liên quan đến căn cơ của hắn, một khi mất đi, hậu quả khó lường. Tiểu bối, ngươi tìm chết. Sát khí cùng bạo theo tiếng gầm của La Hầu bỗng nhiên phun trào. Đây là một trong những át chủ bài giúp La Hầu tung hoành Hồng Hoang, sát lục pháp tắc. Làm ma tổ, vốn liếng của hắn ở Hồng Hoang, ngoài tu vi thông thiên triệt địa, pháp bảo cường đại vô song, chính là sát lục pháp tắc này. Giờ phút này, trong cơn thịnh nộ của La Hầu, sát lục pháp tắc phun trào, gần như trong nháy mắt, cả thiên địa dường như bị nhuộm một màu đỏ thẫm. Sát lục pháp tắc sao? Thật trùng hợp, ta cũng biết. Từ Phương thản nhiên cười. Đương nhiên, mặc dù hắn đã lĩnh ngộ sát lục pháp tắc, nhưng lại không thích hợp sử dụng ở Hồng Hoang. Bởi vì hắn rất rõ ràng tình trạng của mình, đối với Hồng Hoang mà nói, hắn chung quy là người ngoài. Một khi sử dụng bất kỳ pháp tắc nào, chắc chắn sẽ phá vỡ dòng sông thời không, đưa hắn trở về thời Tây Du. Vì vậy, Từ Phương không định sử dụng lực lượng pháp tắc, nhưng là người lĩnh ngộ sát lục pháp tắc, hắn tự nhiên biết rõ điểm yếu của nó. Nhìn La Hầu thi triển toàn lực, miệng không ngừng gầm rú, toàn thân tràn ngập sát khí, dường như muốn hủy thiên diệt địa. Mà Từ Phương làm, chính là giơ kích thần thương lên, chân đạp diệt thế hắc liên, đâm thẳng một thương về phía La Hầu. Chết tiệt, chết tiệt! La Hầu tức đến muốn ói máu. Còn gì tức giận hơn việc dùng pháp bảo của mình để tấn công mình. Hiện tại La Hầu đang ở trong trạng thái này. Nơi giao chiến, trời long đất lở. Trên đỉnh núi Bất Chu, dị tượng liên tiếp xuất hiện, khiến sinh linh trong phạm vi ức vạn dặm xung quanh đều kinh hãi. Đặc biệt là tộc Kỳ Lân gần núi Bất Chu nhất, sau khi trải qua cuộc tàn sát của Từ Phương vạn năm trước, giờ phút này ngẩng đầu nhìn về phía đỉnh núi Bất Chu. Nhưng bọn họ không thể cảm nhận được, trên đỉnh núi Bất Chu xa xôi kia rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Trận chiến trên đỉnh núi Bất Chu đã bước vào giai đoạn khốc liệt. Hai bên giao chiến, một bên là ma tổ, một bên là Từ Phương Hách. Dư ba của trận chiến trực tiếp khiến dị tượng liên tục xuất hiện, kinh động trời đất. Nếu không phải giao chiến trên đỉnh núi Bất Chu, toàn bộ Hồng Hoang e rằng sẽ bị ảnh hưởng. Dù sao trận chiến của hai người đã là đỉnh cao nhất trong Hồng Hoang hiện nay. Đương nhiên, nói là hai bên giao chiến, kỳ thực có chút tô vẽ quan hệ của hai bên. Nói chính xác là Từ Phương đang áp đảo La Hầu. Thực lực cá nhân của hắn hoàn toàn áp chế La Hầu. Tuy tu vi thấp hơn một bậc, nhưng đó là do Từ Phương cố ý hạ thấp tu vi. Hơn nữa, hiện tại hắn lại có trong tay vài món pháp bảo mạnh mẽ, La Hầu dù tức giận đến mức nào, cũng dần dần rơi vào thế hạ phong. Mà đây vẫn là do Từ Phương cố ý kiểm tra thực lực của mình mà nương tay, nếu không đã sớm nghiền nát La Hầu. Dù sao trong Hồng Hoang hiện nay, gặp được một cao thủ chuẩn thánh không dễ dàng. Một đối thủ luyện tập miễn phí như vậy, Từ Phương tự nhiên sẽ không dễ dàng bem chớt. Chết tiệt, tên này sao lại khó chơi như vậy? Hắn rốt cuộc là ai? Mà La Hầu thì càng đánh càng tức. Về pháp bảo, hắn đã không còn gì. Về thực lực, đối phương không hề yếu hơn mình. Về thủ đoạn, thần thông liên tiếp của đối phương khiến La Hầu tê dại ra đầu. Thậm chí ngay cả sát lục pháp tắc mà hắn am hiểu nhất, dường như cũng bị đối phương nhìn thấu điểm yếu. Đây mẹ nó còn là người bình thường sao? Cứ tiếp tục như vậy, thất bại chỉ là vấn đề thời gian. Không thể tiếp tục giằng co. La Hầu thấy mình không thể chiếm được chút lợi lộc nào từ Từ Phương, liền nảy ra ý định rút lui. Hắn vốn không phải là người quang minh chính đại, tranh đấu với người khác. Khi muốn thống trị Hồng Hoang, hắn còn thông qua việc gây rối từ phía sau để thao túng Tiên Thiên Tam tộc. Giờ không thể chiếm được lợi thế, hắn làm sao có thể tiếp tục lãng phí thời gian. Con kiến hôi, hôm nay ta có việc gấp, tạm tha cho ngươi một mạng. Trận chiến của ngươi và ta chưa kết thúc, ngày gặp lại chính là ngày ta lấy mạng ngươi. Nói xong câu hăm dọa, La Hầu hóa thành một đám ma khí, bỏ chạy. Thủ đoạn chạy trốn này có chút giống huyết độn của Cửu Đầu Trùng năm xưa. Từ Phương nhìn về hướng La Hầu biến mất, cũng không đuổi theo. Đối với hắn, La Hầu là một đối thủ luyện tập tốt, hắn không muốn bem chất La Hầu ngay lập tức. Hơn nữa, Hồng Hoang sau này sẽ phát triển như thế nào, liên quan gì đến hắn? Hắn chỉ đến đây để tìm bảo vật mà thôi. Lần sau nhớ chuẩn bị thêm vài món pháp bảo, nếu không mạng nhỏ của ta e là ngươi không lấy được đâu. Từ Phương hét về phía La Hầu đang bỏ chạy, khiến La Hầu đang bỏ chạy phun ra một ngụm máu. Tên khốn kiếp, chết tiệt. Sau khi tiễn La Hầu rời đi, Từ Phương liền đi về phía đỉnh núi Bất Chu. Theo hắn biết, trên đỉnh núi Bất Chu có rất nhiều thứ tốt. Không nói xa, quạt ba tiêu trong tay Thái thượng lão quân và Tử Kim Hồ Lô hình như đều được lấy từ đỉnh núi Bất Chu. Khụ, đến đỉnh núi Bất Chu, khi nhìn thấy nơi rực rỡ ánh sáng, Từ Phương buột miệng nói, hình như đến sớm rồi. Trước mắt, cây hồ lô tiên thiên tỏa sáng rực rỡ trong Hồng Hoang, quả thật đã tìm thấy. Nhưng điều khiến Từ Phương lúng túng là, 7 quả hồ lô trên cây vẫn còn xanh, chỉ to bằng nắm tay, còn lâu mới chín. Chẳng lẽ thứ này thật sự phải đợi đến lúc Hồng Quân chứng đạo mới chín sao? Theo Từ Phương biết, lão tử trong Tam Thanh chia nhau hồ lô trên đỉnh núi Bất Chu là sau khi Hồng Quân chứng đạo xong. Mà bây giờ hắn đến sớm rồi. Nhưng nghĩ kỹ lại cũng đúng, La Hầu chiếm giữ núi Bất Chu nhiều năm, lại chỉ nhắm vào Cửu Ma Tháp.
Nếu hồ lô này thật sự có thể lấy được, e rằng cũng không đến lượt hắn, đã sớm bị La Hầu lấy đi rồi. Kỳ thực điểm này là Từ Phương đã nghĩ sai. La Hầu là ma tổ, đối với ma bảo được định sẵn cho ma tộc, có một loại cảm ứng bẩm sinh. Mà Cửu Ma Tháp ma khí tùm, chính là pháp bảo được định sẵn cho La Hầu. Vì vậy, La Hầu mới có thể lần theo dấu vết đến núi Bất Chu và chờ đợi Cửu Ma Tháp xuất thế. Còn những bảo vật khác, La Hầu thật sự không coi trọng. Đương nhiên, nếu không có Từ Phương xuất hiện cướp đi Cửu Ma Tháp, theo quỹ tích ban đầu, La Hầu có lẽ thật sự sẽ tìm kiếm núi Bất Chu sau khi lấy được Cửu Ma Tháp. Mà bây giờ vì sự can thiệp của Từ Phương, La Hầu kẹp đuôi bỏ chạy, ngược lại đã giảm bớt khả năng này. Chẳng lẽ vất vả hơn vạn năm lại tay trắng trở về sao? Từ Phương có chút không cam lòng, nhìn cây hồ lô tiên thiên, trong lòng có chút động. Dưới cây hồ lô tiên thiên này là Cửu Thiên Tịch Nhưỡng. Nếu đem Cửu Thiên Tịch Nhưỡng chuyển vào không gian pháp trận của ta, nghĩ là làm, Từ Phương không cam tâm leo núi Bất Chu hơn vạn năm lại tay trắng trở về. Lập tức vận chuyển pháp lực, cưỡng ép đào cây hồ lô tiên thiên lên. Không gian pháp trận của hắn hoang vu, rất thích hợp để trồng hoa cỏ điểm xuyết. Cửu Thiên Tịch Nhưỡng là thánh vật của nhân tộc tương lai, thuộc về tiên thiên chí liệt, phòng ngự vô song, dù là kiếm khí chu tiên cũng không thể phá vỡ. Nó vốn được sinh ra từ đài sen của Thanh Liên Khai Thiên, nếu không có gì bất ngờ xảy ra, lẽ ra sẽ do nữ oa mang đi. Giờ có Từ Phương can thiệp, trực tiếp đem nó cùng cây hồ lô tiên thiên đặt vào không gian. Ngoan ngoãn sinh trưởng trong không gian pháp trận của ta đi. Từ Phương lau mồ hôi trên trán, hài lòng gật đầu. Không đúng. Nhưng sau khi bận rộn xong, hắn lại phát hiện ra điều bất thường. Toàn bộ không gian pháp trận hoang vu, giờ có Cửu Thiên Tịch Nhưỡng và cây hồ lô tiên thiên này, lại có vẻ không đủ sinh khí. Ta hiểu rồi. Nghĩ hồi lâu, Từ Phương vỗ đầu. Trong không gian pháp trận không đủ linh khí. Linh khí này, nhân giả kiến nhân, trí giả kiến trí. Cả thiên địa đều tràn ngập linh khí cuồn cuộn, nhưng Từ Phương không thể trực tiếp cướp đoạt, nhét vào không gian pháp trận. Muốn giải quyết vấn đề này, chỉ có thể dùng linh vật tiên thiên khác để bổ sung cho nhau. Nói cách khác, Từ Phương phải cướp đoạt những linh căn tiên thiên khác, mới có thể hình thành một chuỗi tuần hoàn nhỏ trong không gian pháp trận. Đại Âm Dương Ngũ Hành trận đúng là có thể duy trì sự tuần hoàn linh khí này. Nhưng hiện tại ngũ hành chi khí trong tay ta chỉ có mộc chi khí, còn cần 4 loại khác. Từ Phương suy nghĩ một chút, rồi quyết định. Sau khi tìm kiếm trên đỉnh núi Bất Chu một vòng mà không có thu hoạch nào khác, liền xuống núi Bất Chu, đi thẳng về phía tây. Tiên thiên ngũ hành chi khí trong Hồng Hoang rất ít, mà nổi tiếng nhất tự nhiên là canh kim chi khí ở phương Tây. Nói chính xác hơn, ở phương Tây có một cây bồ đề, cây bồ đề này tỏa ra canh kim chi khí nồng đậm. Nghe nói cây bồ đề là bản thể của chuẩn đề, không biết chuẩn đề đã hóa hình chưa. Từ Phương xuống núi Bất Chu, di chuyển về phía tây. Nhưng vừa đi được vạn dặm, chưa thật sự vào đất Tây Phương, Từ Phương bỗng nhiên bị một luồng linh khí nồng đậm thu hút. Theo kinh nghiệm trước đây, một khi có loại linh khí dao động này, liền đại diện cho nơi đây nhất định có tiên thiên trận pháp. Mà trong tiên thiên trận pháp, nhất định có bảo vật. Hồng Hoang quả nhiên khắp nơi đều là bảo vật. Từ Phương không khỏi cảm thán, nhưng cũng không do dự, trực tiếp đi về phía nơi có trận pháp dao động. Với thực lực hiện tại của hắn, tìm được trận pháp này và đi vào tự nhiên dễ như trở bàn tay. Vừa vào trận pháp, một luồng linh khí tiên thiên nồng đậm ập vào mặt. Nhưng kỳ lạ là, linh khí trong trận pháp này dường như không giống với bên ngoài. Hơn nữa, trong trận pháp chia làm 2 khu vực. Một bên tiên phong đạo cốt, hào quang rực rỡ, một bên lại u ám, hung quang lập lòe. Mà tại nơi giao nhau của 2 khu vực này, có 2 thanh trường kiếm, như 2 con dao long cắn xé lẫn nhau, không ngừng nuốt chửng, hấp thụ linh khí âm dương bất minh của hai bên. Một âm một dương gọi là đạo. 2 thanh trường kiếm này chẳng lẽ là âm dương nhị khí? Từ Phương mở to mắt, nhìn 2 thanh trường kiếm giao nhau, một cảm giác quen thuộc dâng lên. Hắn từng có được âm dương nhị khí từ tay Kim Sĩ Đại Bằng ở thời Tây Du. Giờ đây, khí tức của 2 thanh trường kiếm này giống hệt âm dương nhị khí. Hơn nữa, nhìn dao động linh khí của 2 thanh kiếm này, Từ Phương chắc chắn rằng 2 thanh trường kiếm này còn mạnh hơn âm dương nhị khí. So sánh ra, âm dương nhị khí kia giống như âm dương song kiếm bị thiến. Âm dương song kiếm thuộc về tiên thiên linh bảo, dương kiếm đánh thần linh, âm kiếm đánh hồn linh. Có thể nói, dưới âm dương song kiếm này, tất cả sinh linh trong Hồng Hoang đều tự động thấp hơn một bậc. May mà năm xưa ta đã học được luyện khí thuật từ Thái Thượng lão quân. Từ Phương trực tiếp tiến lên, không khách khí thu lấy âm dương song kiếm. Sau đó, liền tách âm dương nhị khí trên âm dương song kiếm ra. Còn nguyên liệu còn lại thì bị hắn trực tiếp luyện hóa vào Kích Thần Thương. Hiện tại, pháp bảo trong tay hắn, nếu chỉ tính công kích, tự nhiên là Kích Thần Thương đứng đầu. Mà sau khi dung hợp đặc tính của âm dương song kiếm, uy lực của Kích Thần Thương tự nhiên càng mạnh hơn. Còn âm dương nhị khí này, Từ Phương suy nghĩ một chút, đã từng nghe Kim Sĩ Đại Bằng nói có duyên sư đồ với mình, nghĩ đến ngày sau nhất định sẽ gặp Kim Sĩ Đại Bằng. Nói không chừng nhất thời hứng khởi, hắn cũng sẽ thu nó làm đồ đệ. Đến lúc đó, âm dương nhị khí vô dụng với hắn, có thể để lại cho Kim Sĩ Đại Bằng. Nghĩ vậy, Từ Phương đứng dậy. Nhưng khi hắn vừa rời khỏi trận pháp này,
tiếp tục đi về phía tây. Một tiếng quát lớn bỗng nhiên vang lên, đạo hữu dừng bước. Từ xa trên trời, một luồng sáng bay đến. Trên mây, một lão giả mặc đạo bào âm dương, vẻ mặt âm trầm, quát lớn, đạo hữu dừng bước. Một tiếng quát lớn từ xa trên trời, lập tức thu hút sự chú ý của Từ Phương. Nhìn lão già này vẻ mặt âm trầm, mặc đạo bào âm dương, lại hướng về phía âm dương song kiếm mà đến, chẳng lẽ là âm dương tổ sư? Từ Phương nheo mắt nhìn người trước mắt, pháp lực quanh thân lúc ẩn lúc hiện, nuốt ra nuốt vào, nơi đi qua âm dương giao hòa, khí tức huyền diệu lưu truyền, đúng là phù hợp với âm dương chi đạo. Lúc này gọi ta, e là không có chuyện gì tốt, chi bằng ra tay trước cho chắc. Nghĩ vậy, Từ Phương cười lạnh một tiếng, rút kích thần thương ra, quát lớn, ngươi là thứ gì, cũng dám xưng hô đạo hữu với ta? Nhận ta một thương. Giọng nói chưa dứt, Từ Phương đã đến trước mặt âm dương tổ sư. Âm dương tổ sư lập tức nổi giận. Hắn có thể cảm nhận được bảo vật bản mệnh của mình là âm dương song kiếm đang ở đây, mà người trước mắt vừa từ trong trận pháp đi ra, chắc chắn đã lấy đi âm dương song kiếm. Vốn định gọi đối phương lại rồi cướp đoạt, không ngờ tên này lại dám chủ động ra tay. Tìm chết. Âm dương tổ sư nhất thời không nhận ra kích thần thương, trong lòng tức giận, một luồng lực lượng cường đại vô song bỗng nhiên ập đến, Đại La Kim Tiên đỉnh phong nho nhỏ cũng dám làm cản. Chết. Nhưng đối mặt với uy áp này, Từ Phương không hề né tránh, kích thần thương đâm thẳng lên. Keng. Một tiếng, tu vi của âm dương tổ sư này còn kém xa La Hầu. Hơn nữa, Từ Phương lại cầm kích thần thương phiên bản tăng cường, một thương trực tiếp xuyên qua ngực âm dương tổ sư. Giọng thì to, bản lĩnh thì chẳng có gì. Từ Phương có chút thất vọng. Âm dương tổ sư này cũng coi như nổi danh trong Hồng Hoang, không ngờ lại yếu như vậy. Tên này tu vi sao lại đáng sợ như vậy? Ngược lại, âm dương tổ sư lúc này hồn vía lên mây. Không ngờ tên đeo mặt nạ trước mắt này cũng là Đại La Kim Tiên như mình, lại có thể làm mình bị thương chỉ trong một chiêu. Mà cây thương xuyên qua ngực mình, ma khí tùm, sát khí bức người. Đây là kích thần thương. Âm dương tổ sư co rút đồng tử, nhận ra lai lịch cây thương xuyên qua ngực mình. Ngươi là La Hầu? Không đúng. Là một trong những sinh linh đầu tiên của Hồng Hoang, âm dương tổ sư tự nhiên quen biết La Hầu. Nhưng người trước mắt tuy sát khí đằng đằng, lại không có ma khí đặc trưng của La Hầu. Nhưng kích thần thương của La Hầu lại nằm trong tay người này. Chẳng lẽ hắn cướp kích thần thương từ tay La Hầu? Nghĩ vậy, âm dương tổ sư lập tức nảy sinh ý định rút lui. Đùa sao? Ngay cả pháp bảo của La Hầu cũng bị người này cướp đi, hắn là âm dương tổ sư thì tính là gì? Hôm nay tạm tha cho ngươi, ngày sau. Âm dương tổ sư nuốt xuống câu tiếp theo, thân hình lóe lên, phụt một tiếng, lùi mạnh về phía sau, máu từ vết thương do kích thần thương xuyên qua không ngừng phun ra. Nhưng chưa kịp nói hết câu tàn nhẫn, Từ Phương đã cười lạnh một tiếng, ta sẽ đợi đến ngày sau sao? Hôm nay ngươi hãy ở lại đây đi. Âm dương tổ sư này không có gì đáng giá, Từ Phương cũng không muốn nói nhiều, kích thần thương rung lên, thân hình di chuyển, trực tiếp đuổi theo âm dương tổ sư, lại một thương xuyên qua thiên linh cái của âm dương tổ sư. Rắc. Tiếng vỡ vụn nhỏ bé vang lên, âm dương tổ sư trợn tròn mắt, một đạo nguyên thần bỗng nhiên từ thiên linh cái bay ra. Mà Từ Phương cũng sẽ không cho đối phương cơ hội chạy trốn, trực tiếp đưa tay nắm lấy nguyên thần của âm dương tổ sư, bóp mạnh, tan thành mây khói. Sau đó, Từ Phương cũng không tiếp tục dừng lại, tiếp tục đi về phía tây. Hắn muốn nhanh chóng tìm được cây Bồ đề ở phương tây, rút ra canh kim chi khí. Dù sao sớm một ngày tập hợp đủ ngũ hành chi khí, liền có thể vận chuyển đại âm dương ngũ hành trận, mà không gian pháp trận của hắn cũng có thể sớm sinh ra linh khí. Nhưng bất ngờ luôn đến bất ngờ, trong Hồng Hoang, khắp nơi đều là bảo vật, câu này không phải nói đùa. Ngay khi Từ Phương đang bay nhanh về phía tây, đã được 500 năm, trong lòng bỗng nhiên, nơi này là một dãy núi trùng điệp, với thực lực Đại La Kim Tiên đỉnh phong của Từ Phương, cũng không nhìn thấy điểm cuối, phạm vi ức vạn dặm, bao phủ bởi tiên phong nhàn nhạt, tứ cực hiển hóa, tường vân lượn lờ. Một vùng đất tiên gia tiên khí mờ ảo, nơi này hình như là Tây Côn Lôn. Từ Phương có chút do dự. Hắn chưa từng đến nơi này, nhưng linh cảm trong lòng mách bảo hắn, nơi đây nhất định có bảo vật. Bất kể là nơi nào, bất kể có bảo vật hay không, xem thử liền biết. Từ Phương suy nghĩ một chút, rồi thân hình bỗng nhiên bay lên, lơ lửng trên không trung. Mà thần thức của hắn cũng trong nháy mắt lan ra, bao phủ toàn bộ dãy núi. Theo thần thức lan ra, tâm thần của Từ Phương bị một hồ nước ở trung tâm dãy núi thu hút. Mà bên cạnh hồ nước này, linh khí nhàn nhạt tỏa ra, một cây đào lay động, tỏa ra sinh cơ vô hạn. Nơi này quả nhiên là Tây Côn Lôn. Cây đào kia hẳn là Nhâm Thủy Bàn Đào. Từ Phương mỉm cười. Nhâm Thủy Bàn Đào chính là gốc mẹ của những cây đào trong vườn đào của Vương Mẫu nương nương trên thiên đình sau này, thuộc về một trong những linh căn tiên thiên. Nhâm Thủy Bàn Đào tự nhiên chín, đạo sĩ lấy được, không tốn công sức. Từ Phương lập tức thu hồi thần thức, bay nhanh về phía hồ nước. Một đạo cầu vồng xẹt qua bầu trời, chớp mắt sau, Từ Phương đã đến gần hồ nước. Trên cành đào bên cạnh, kết đầy những quả đào to lớn, tỏa ra hào quang thần thánh. Cây đào bàn đào sau này có tới mấy ngàn cây, chính là cành con được phân chia từ Nhâm Thủy Bàn Đào này. Giờ gốc mẹ đã đến tay ta,
tự nhiên không thể bỏ qua. Từ Phương không do dự, lập tức rút ra một đạo nhâm thủy chi khí tiên thiên. Sau đó vung tay lên, trực tiếp nhổ cả cây đào lên, cấy vào không gian pháp trận. Tiên thiên ngũ hành chi khí đã có 2, tiếp theo hy vọng cũng có thể thuận lợi lấy được 3 loại còn lại. Từ Phương hài lòng gật đầu, sau đó tìm kiếm trên núi Tây Côn Lôn một hồi, rồi quay người rời đi. Trên núi này ngoài cây nhâm thủy bàn đào ra, cũng không có gì khác mà Từ Phương coi trọng, hắn tự nhiên sẽ không ở lại lâu. Nhưng không lâu sau khi Từ Phương rời đi, từ xa trên trời một đám mây lành từ từ bay đến. Trên mây, một lão đạo sĩ mặc áo bào xám xuất hiện, đáp xuống bên cạnh hồ nước. Lão đạo này, trong Hồng Hoang hiện nay có lẽ không tính là nổi danh, nhưng trong lịch sử tương lai của Hồng Hoang, người này lại xuất hiện khắp nơi. Bởi vì hắn tên là Hồng Quân, mà giờ phút này, Hồng Quân nhìn hồ nước, lại nhìn hố đất lớn bên cạnh hồ, không khỏi do dự một chút. Hắn sớm đã có được Tạo Hóa Ngọc Điệp, theo chỉ dẫn của Tạo Hóa Ngọc Điệp, bên cạnh hồ nước ở Tây Côn Lôn lẽ ra phải có một cây nhâm thủy bàn đào. Nhưng tại sao bây giờ chỉ có một cái hố? Có người nhanh chân đến trước rồi sao? Hồng Quân cau mày, nhìn hố đất rõ ràng là bị người ta đào lên trước mắt, hiển nhiên là có người nhanh chân đến trước. Nhưng theo ghi chép trong Tạo Hóa Ngọc Điệp, cây nhâm thủy bàn đào này lẽ ra phải do mình lấy đi mới đúng. Suy nghĩ một hồi, Hồng Quân ngồi xuống bên cạnh hồ nước, sau đó bấm ngón tay suy tính. Nhưng theo quá trình suy tính, nếp nhăn trên trán Hồng Quân càng thêm sâu. Sao lại thế này? Hồi lâu sau, Hồng Quân hít sâu một hơi, trên mặt cũng lộ ra vẻ khó hiểu. Thật lòng mà nói, hắn rất buồn bực. Tu vi đã đạt đến chuẩn thánh, lại có Tạo Hóa Ngọc Điệp bên người, vậy mà lại không thể suy tính ra tung tích của nhâm thủy bàn đào ở nơi này. Thậm chí ngay cả ai đã lấy đi cây đào cũng không thể suy tính ra. Thiên cơ hoàn toàn mơ hồ. Mà ở một bên khác, Từ Phương một đường hướng tây bay nhanh. Hiện tại vẫn chưa trải qua đại chiến tiên ma, đất Tây Phương linh mạch khắp nơi, linh khí dồi dào. Mà mục tiêu của Từ Phương, cây bồ đề, chính là sinh trưởng trong loại hoàn cảnh này. Từ Phương tự nhiên là muốn càng sớm tìm được cây bồ đề càng tốt. Nhưng sự việc không như mong muốn, Từ Phương đến đất Tây Phương, tìm kiếm suốt vạn năm mới tìm được một tiên thiên trận pháp mạnh mẽ. Trong trận pháp, một cây bồ đề cao lớn tươi tốt sừng sững đứng đó. Cuối cùng cũng tìm được rồi, không uổng công ta mất vạn năm. Từ Phương mỉm cười lắc đầu. Tuy cách một khoảng không gần, nhưng hắn vẫn có thể cảm nhận được thần tính nồng đậm từ cây bồ đề này. Nhưng điều khiến Từ Phương bất ngờ là, bên cạnh cây bồ đề này lại mọc một bụi trúc xanh mướt. Đứng bên cạnh bụi trúc này, Từ Phương chỉ cảm thấy xung quanh bao phủ một cỗ bi ai, thậm chí muốn sống muốn chết, vạn niệm. Không đúng. Trái tim của Từ Phương đã bị phong ấn khi chém tâm ma, giờ phút này cỗ bi ai vừa xâm nhập, Từ Phương liền cảm thấy không ổn. Bụi trúc này nhìn bề ngoài giống như trúc bình thường, nhưng cỗ bi ai này, chẳng lẽ đây là tiên thiên khổ trúc? Từ Phương kìm nén nỗi buồn trong lòng, quan sát bụi trúc này từ trên xuống dưới. Tiên thiên khổ trúc là một trong những linh căn tiên thiên, nếu là người bình thường, chỉ cần bị khí tức của khổ trúc nhiễm vào, sẽ sinh ra ý nghĩ vạn niệm, chỉ muốn tự sát trước khổ trúc. Nhưng khổ trúc tuy nguy hiểm, nhưng nếu có thể vượt qua được nỗi buồn của khổ trúc, lại rất có lợi cho việc tu hành. Ít nhất cũng sẽ tâm ma lùi bước, lục căn thanh tịnh. Vì vậy, tiên thiên khổ trúc còn được gọi là lục căn thanh tịnh trúc. Trong Hồng Hoang, xưa nay không ai biết tung tích của tiên thiên khổ trúc. Không ngờ lại mọc bên cạnh cây bồ đề. Từ Phương lại nhìn cây bồ đề bên cạnh, trong lòng bỗng nhiên hiểu ra. Cây bồ đề này chắc chắn là bản thể của chuẩn đề. Một khi chuẩn đề sinh ra linh trí, hóa hình thành công, nhất định sẽ luyện hóa tiên thiên khổ trúc. Mà một linh căn tiên thiên đã bị luyện hóa, tự nhiên không ai biết tung tích. Đây cũng là lý do tại sao sau này lục căn thanh tịnh trúc được gọi là Phật bảo. May mà chuẩn đề bây giờ vẫn chưa hóa hình, nếu không thì lục căn thanh tịnh trúc này khó mà biết được. Từ Phương mỉm cười, rất hài lòng. Dù sao một lần tìm được 2 linh căn tiên thiên, cơ duyên này có thể nói là tạo hóa. Ngươi là ai? Tránh xa chúng ta ra. Nhưng ngay khi Từ Phương định tiến lên thu lấy khổ trúc và cây bồ đề lại truyền ra một đạo linh thức, muốn ngăn cản Từ Phương. Đã có linh trí rồi sao? Từ Phương khẽ động, có chút bất ngờ. Nhưng trong nháy mắt, hắn cũng hiểu ra một số chuyện. Bản thể của chuẩn đề là cây bồ đề, mà tiếp dẫn, một trong những thánh nhân phương Tây, luôn ảnh không rời với chuẩn đề. Chẳng lẽ bản thể của tiếp dẫn là khổ trúc? Nếu nói như vậy, thì đúng là mình đã nghĩ sai rồi. Không ai biết tung tích cây khổ trúc. Không phải sau khi hóa hình, chuẩn đề đã luyện hóa nó, mà bởi vì cây khổ trúc chính là bản thể của tiếp dẫn. Nếu ta ở đây trực tiếp thu lấy và luyện hóa bản thể của 2 tên này, liệu sau này còn có Tây Phương giáo nữa không nhỉ? Từ Phương vuốt cằm, ánh mắt lóe lên vẻ gian xảo. Tuy nhiên, chưa kịp ra tay, cây bồ đề và cây khổ trúc dường như đã có chuẩn bị, nháy mắt đã nhổ rễ bỏ chạy. Muốn chạy? Từ Phương ánh mắt sắc lạnh, vươn tay chụp lấy. Nhưng hắn chậm một bước, chỉ kịp xé được vài cành bồ đề và một đoạn khổ trúc. Rắc, tiếng cành gãy vang lên. Từ Phương nhìn cành bồ đề và đoạn khổ trúc trong tay, không khỏi hối hận, chết tiệt, sau này phải rút kinh nghiệm. Thấy bảo bối, cứ thu trước rồi tính, khỏi cho chúng nó cơ hội chạy trốn.
Thực tế, đây là lần đầu tiên Từ Phương thất thủ khi gặp bảo bối kể từ khi xuyên không đến Hồng Hoang. Nhưng điều này cũng là lời cảnh tỉnh cho hắn, sau này gặp bảo bối phải nhanh tay hơn. Dĩ nhiên, lần này cây bồ đề và khổ trúc chạy thoát, Từ Phương cũng không thấy tiếc, bởi vì hắn đã xé được cành bồ đề và một đoạn khổ trúc, có thể trực tiếp chiết xuất canh kim chi khí, cũng coi như có chút thu hoạch. Về phần tiếp dẫn và chuẩn đề, sau khi mất cành, nguyên khí đại thương, Từ Phương cũng không để tâm nữa. Sau khi chiết xuất canh kim chi khí, Từ Phương đặt đoạn khổ trúc và cành bồ đề vào không gian pháp trận. Sau đó, Từ Phương không còn để ý nữa. Nhưng điều Từ Phương không ngờ tới, cũng không nhìn thấy, chính là đoạn khổ trúc và cành bồ đề lại rơi đúng bên cạnh cây tiên thiên hồ lô đằng trong không gian pháp trận. Cần biết rằng, bên dưới cây tiên thiên hồ lô đằng chính là cửu thiên tức nhưỡng dùng để nuôi dưỡng tiên thiên linh căn. Lúc này, đoạn khổ trúc và cành bồ đề lại bén rễ ở đây, hấp thụ dưỡng chất của cửu thiên tức nhưỡng, bắt đầu dần dần sinh trưởng. Hiện tại, Từ Phương không chú ý đến điều này, mà đang chìm trong suy tư. Năm trận nhãn của Đại Âm Dương Ngũ Hành trận đã có 3, tiên thiên giáp mộc chi khí, tiên thiên canh kim chi khí và tiên thiên nhâm thủy chi khí. Hiện chỉ còn tiên thiên bính hỏa chi khí và tiên thiên mộ thổ chi khí chưa có manh mối. Bính hỏa chi khí thì dễ nói, cây tiên thiên linh căn phù tang hẳn là có thể chiết xuất. Ngược lại, mộ thổ chi khí thì Từ Phương nhất thời chưa có đầu. Lúc này, hắn lại quên mất bảo bối mình có được, cửu thiên tức nhưỡng vốn dĩ có mộ thổ chi khí. Nhưng đây là chuyện đèn nhà ai nấy dạng, Từ Phương theo bản năng lại muốn tìm kiếm bảo bối của người khác, mà chủ quan bỏ qua thứ mình đã có. Thôi, mộ thổ chi khí tính sau, bây giờ đến Thái Dương tinh chiết xuất bính hỏa chi khí trước đã. Từ Phương theo bản năng ngẩng đầu nhìn trời. Cây phù tang mọc trên Thái Dương tinh, quanh năm bị nhiệt độ cao bao phủ, Thái Dương chân hỏa hoành hành, sóng nhiệt thiêu đốt. Sinh linh bình thường nếu đến gần sẽ bị thiêu thành tro bụi. Tuy nhiên, thuộc tính của Từ Phương vốn có hỏa, mà một trong những hỏa chủng vương giả, Lục Đinh thần hỏa, lại là vật trong tay hắn, tự nhiên hắn không sợ. Thái Dương tinh sóng nhiệt cuồn cuộn, chân hỏa hoành hành. Từ Phương bản tính thuộc hỏa, tự tin không sợ, bay suốt ngàn năm mới đến trước quả cầu lửa khổng lồ này. Đến trước Thái Dương tinh, Từ Phương chỉ cảm thấy mình như đang ở trong một thế giới lửa, khí tức nóng bỏng khiến toàn thân hắn khô khốc. Dù tu vi kinh người, hắn vẫn bị nhiệt lượng tỏa ra từ Thái Dương tinh làm cho kinh ngạc. Tất nhiên, ngoài kinh ngạc, hắn còn hưng phấn vì hỏa khí nồng đậm này. Chỉ mới đến gần Thái Dương tinh đã có hỏa khí mạnh mẽ như vậy, thì cây phù tang ở trong Thái Dương tinh sẽ mạnh đến mức nào? Từ Phương cũng không lãng phí thời gian, sau khi thu lại tâm trạng kích động, lập tức lao vào Thái Dương tinh. Bên ngoài Thái Dương tinh được bao quanh bởi một tiên thiên trận pháp cực kỳ mạnh mẽ, nhưng điều này tự nhiên không làm khó được Từ Phương. Chỉ lách người một cái, hắn đã vào trong Thái Dương tinh. Cây phù tang kết nối với toàn bộ Thái Dương tinh. Từ Phương lần theo hỏa khí mạnh mẽ nhất, đi suốt mấy trăm năm, mới nhìn thấy một cây đại thụ cao chót vót, lửa cháy hừng hực. Trên thân cây có khắc phù văn huyền diệu, từng đợt sóng nhiệt ập đến. Tán cây như mái che, cành lá như mạch mấu, co giãn không ngừng, nuốt chửng Thái Dương chân hỏa trên Thái Dương tinh. Quả nhiên là cây phù tang. Từ Phương vô cùng phấn khởi. Chỉ cần chiết xuất được bính hỏa chi khí của cây phù tang này, Đại Âm Dương Ngũ Hành trận của hắn sẽ hội tụ đủ 4 loại khí. Phụt, một tiếng trầm đục, Từ Phương không do dự, trực tiếp đáp xuống trước cây phù tang, đưa tay ấn lên thân cây. Hắn đã rút kinh nghiệm, trực tiếp bắt đầu chiết xuất bính hỏa chi khí của cây phù tang. Ào ào. Tuy nhiên, cây phù tang dường như có cảm ứng, ngay khi Từ Phương chạm vào, cành lá bắt đầu rung lắc dữ dội. Đồng thời, thần quang vô thượng tỏa ra, sóng nhiệt cuồn cuộn ập về phía Từ Phương. Không sao, không có nguy hiểm. Từ Phương cảm nhận được sự kháng cự của cây phù tang, pháp lực toàn thân đột nhiên tăng lên, nhanh chóng luyện hóa cây phù tang. Nhờ năng lực của hệ thống, cây phù tang này cũng coi như pháp bảo, tự nhiên có thể dễ dàng thu làm của riêng. Còn bính hỏa chi khí thì tự nhiên không thành vấn đề. Chỉ là sau khi thu lấy cây phù tang, Từ Phương lại gặp khó khăn. Cây phù tang này kết nối với Thái Dương tinh, căn bản không thể mang đi riêng lẻ được. Chẳng lẽ phải nhét cả Thái Dương tinh vào không gian pháp trận? Từ Phương gãi đầu, cảm thấy hơi khó xử. Nếu là bảo bối bình thường, Từ Phương tự nhiên có thể cướp đi không chút do dự. Nhưng trên Thái Dương tinh này lại là nơi thai nghén hai tiên thiên sinh linh, Đế Tuấn và Thái Nhất. Hơn nữa, Đế Tuấn và Thái Nhất lại liên quan đến sự phát triển tương lai của Hồng Hoang. Nếu hắn thật sự nhét Thái Dương tinh vào không gian pháp trận, trước tiên không nói không gian pháp trận của hắn có chứa được hay không, chỉ riêng thiên đạo e rằng cũng sẽ không tha cho hắn. Mà ngay khi Từ Phương đang khó xử, một tiếng kêu chói tai xé gió đột nhiên vang lên. Nghe âm thanh này, có vẻ hơi giống tiếng của Tam Túc Kim Ô. Từ Phương trong lòng. Đế Tuấn và Thái Nhất trên Thái Dương tinh, bản thể chính là Tam Túc Kim Ô. Bây giờ hắn luyện hóa cây phù tang, hai tên này tự nhiên có thể cảm nhận được. Tuy nhiên, Từ Phương tự nhiên sẽ không sợ hãi, lập tức thần thức bùng phát, bao phủ toàn bộ Thái Dương tinh một cách vô phân biệt, nghiền ép. Theo thần thức nghiền ép, tiếng kêu gào thảm thiết cũng đột ngột im bặt. Từ Phương cũng cảm nhận được hai luồng khí tức bất an vừa rồi lúc này đã chọn cách im hơi lặng tiếng. Xem ra Đế Tuấn và Thái Nhất cũng khá thức thời. Từ Phương mỉm cười,
không định truy cứu Đế Tuấn và Thái Nhất. Hai tên này không có gì béo bở, ngoài bản mệnh pháp bảo Hà Đồ Lạc Thư và Hỗn Độn Trung ra thì nghèo rớt mồng tơi. Mà hai kiện pháp bảo này là vốn liếng để yêu tộc quật khởi sau này. Ở thời Tây Du, hắn có ý liên minh với yêu tộc. Hơn nữa, hắn không muốn đối đầu với thiên đạo khi thực lực mình chưa hoàn toàn quật khởi. Dù thế nào, hắn cũng không định lấy Hỗn Độn Trung và Hà Đồ Lạc Thư. Nếu thật sự muốn hai kiện pháp bảo đó, đợi sau này yêu tộc suy tàn rồi ra tay cướp đoạt cũng được. Tiếp theo là trận nhãn cuối cùng của Đại Âm Dương Ngũ Hành trận rồi. Từ Phương đứng trên Thái Dương Tinh, thầm nghĩ, trong toàn bộ Hồng Hoang, bảo bối không ít, nhưng tiên thiên bảo bối thuộc tính thổ lại không nhiều. Tính đi tính lại, cũng chỉ có tiên thiên ngũ hành kỳ là đáng tin cậy. Ngoài ra, còn có Cửu Thiên Tức Nhưỡng. Nghĩ đến Cửu Thiên Tức Nhưỡng, Từ Phương đột nhiên trợn tròn mắt, đúng là giữ của mà không biết dùng. Cửu Thiên Tức Nhưỡng chẳng phải đang ở trong không gian pháp trận của mình sao? Mẹ kiếp, ngu xuẩn, quá ngu xuẩn. Từ Phương vỗ đầu, lập tức đưa thần thức vào không gian pháp trận, định chiết xuất một đạo tiên thiên mộ thổ chi khí từ Cửu Thiên Tức Nhưỡng. Tuy nhiên, thần thức vừa vào không gian, hắn đã bị sự thay đổi của không gian pháp trận thu hút. Cửu Thiên Tức Nhưỡng đã lan ra khắp không gian. Điều này cũng không lạ, bởi vì đặc tính của Cửu Thiên Tức Nhưỡng là chỉ cần một chút cũng có thể mở rộng vô hạn. Mà cây tiên thiên hồ lô đằng lúc này đang sinh trưởng mạnh mẽ, những quả hồ lô vốn non nớt giờ đã to bằng nắm tay. Điều khiến Từ Phương kinh ngạc nhất chính là bên cạnh cây tiên thiên hồ lô đằng, một cây bồ đề và một cây khổ trúc cũng đang sinh trưởng mạnh mẽ. Thậm chí, cành bồ đề và khổ trúc lay động, sinh ra linh chất. Ta hiểu rồi, cành bồ đề và đoạn khổ trúc kia đã hấp thụ dưỡng chất của Cửu Thiên Tức Nhưỡng, đứt cành sống lại rồi. Từ Phương tò mò quan sát cây khổ trúc và cây bồ đề, cũng không để ý đến chúng. Dù sao cũng ở trong không gian pháp trận của mình, hai cây linh căn này cũng không thể làm gì được. Thậm chí còn có thể bù đắp chỗ trống khi hắn vô tình thả chuẩn đề và tiếp dẫn đi. Như vậy xem ra, chỉ cần Cửu Thiên Tức Nhưỡng là có thể bù đắp việc không gian pháp trận không có linh khí. Quả thật, Đại Âm Dương Ngũ Hành trận này cũng không quan trọng lắm. Từ Phương cẩn thận quan sát sự thay đổi của không gian pháp trận, sau đó kết luận. Tuy nhiên, bây giờ mình đã thu thập đủ trận nhãn, không bằng luyện thành Đại Âm Dương Ngũ Hành trận. Sau này khi đối địch cũng có thêm một thủ đoạn. Kim, Mộc, Thủy, Hỏa, Thổ ngũ hành chi khí đã hội tụ. Thái Dương Tinh, Thái Dương chân hỏa vô tận, rất thích hợp để tôi luyện. Từ Phương lại nhìn cây phù tang bên cạnh. Mặc dù không thể di chuyển nó vào không gian pháp trận, nhưng Từ Phương đã thu phục nó, sau này muốn dùng lúc nào cũng được. Vì vậy, hắn không còn kết việc không thể thu nó vào không gian pháp trận, mà trực tiếp ngồi xếp bằng, ngay dưới gốc cây phù tang bắt đầu luyện Đại Âm Dương Ngũ Hành trận. Thời gian thấm thoát thoi đưa, nháy mắt đã 3 vạn năm trôi qua. 3 vạn năm, Từ Phương cuối cùng đã luyện thành Đại Âm Dương Ngũ Hành trận trên Thái Dương Tinh. 3 vạn năm, Quan Âm, con mẹ nó lừa ta. Từ Phương nghiến răng. Lúc Quan Âm giao Đại Âm Dương Ngũ Hành trận cho hắn, bà ta đâu có nói luyện trận pháp này cần tốn nhiều thời gian như vậy. Hơn nữa còn phải tìm tiên thiên ngũ hành chi khí, trước sau cộng lại không 5 vạn năm thì không xong. Tuy nhiên, nghĩ lại cũng thấy bình thường. Quan Âm không biết từ khi nào đã sinh ra linh trí tu hành, trải qua vô số năm tháng, vài vạn năm trong suy nghĩ của Quan Âm căn bản không tính là thời gian. Bây giờ Đại Âm Dương Ngũ Hành trận đã luyện thành, nếu gặp lại nhân vật như La Hầu, chắc chắn sẽ không để hắn chạy thoát. Từ Phương hài lòng gật đầu. Trên Thái Dương Tinh này không còn gì đáng lưu luyến, mà hắn cũng đã tốn quá nhiều thời gian ở đây. Bây giờ là lúc rời đi. Trong Hồng Hoang còn rất nhiều bảo bối đáng để khám phá, hắn phải tranh thủ thời gian. Trong Hồng Hoang, ngoài Bất Chu Sơn, bảo bối nhiều nhất hẳn là Hải Ngoại Tiên Sơn. Từ Phương suy nghĩ một chút, bước ra khỏi Thái Dương Tinh, hướng về phía đông. Dù sao trong Hồng Hoang, nơi cất giấu bảo bối nổi tiếng nhất ngoài Bất Chu Sơn chính là Đông Hải Tam Tiên Đảo. Đông Hải Tam Tiên Đảo là đạo tràng của Nam Tiên chi thủ Đông Vương Công tương lai. Nhưng bây giờ, Hồng Quân còn chưa chính thức thu nhận Đông Vương Công, tự nhiên cũng chưa tìm thấy Tam Tiên Đảo. Từ Phương muốn đến đó thử vận may, xem Đông Hải Tam Tiên Đảo rốt cuộc có gì huyền diệu. Thái Dương Tinh nằm ở phía trên cùng của Hồng Hoang. Lũ trùng nào dám bem con dân Long tộc, nói nhiều với hắn làm gì, cứ bem luôn là được. Một đám Long tộc đầy sát khí hùng hổ, mà Từ Phương thì ánh mắt càng thêm lạnh lẽo, Long tộc là cái thá gì? Trước mặt ta, cũng chỉ là. Giọng nói vừa dứt, Từ Phương không chút do dự, Đại Âm Dương Ngũ Hành trận trực tiếp nghiền nát đám Long tộc. Lũ nghe đây, ta là Từ Phương, không sợ chết thì cứ đến. Nói xong một câu, bỏ lại hàng trăm thi thể Long tộc, Từ Phương rời đi. Từ Phương, chẳng phải là kẻ năm xưa tàn sát Kỳ Lân tộc ở Bất Chu Sơn sao? Trong xào huyệt của Đông Hải Long tộc, Tổ Long bật dậy. Không đúng, lúc đó hắn tuy mạnh, nhưng cũng không đến mức bem được nhiều cao thủ của Long tộc như vậy chứ. Cần biết rằng, Long tộc đã chết không ít Đại La Kim Tiên. Phải thừa nhận, lúc Từ Phương tàn sát Kỳ Lân tộc ở Bất Chu Sơn, danh tiếng vang xa, nhưng tuyệt đối không khủng bố như bây giờ. Hàng chục Đại La Kim Tiên của Long tộc, cùng hàng trăm Thái Ất Kim Tiên, nói diệt là diệt. Tổ Long đại nhân, bất kể người này có phải là kẻ năm xưa tàn sát Kỳ Lân tộc hay không,
Hôm nay dám đến Đông Hải ta, bên tộc nhân của ta, tuyệt đối không thể tha. Bên dưới có cao thủ Long tộc lớn tiếng nói. Long tộc ta là chúa tể trời đất, nếu tha cho tên Từ Phương này, nhất định sẽ bị Phượng tộc và Kỳ Lân tộc cười nhạo. Lời của cao thủ Long tộc này nói trúng tim đen của Tổ Long. Cần biết rằng, chuyện Thủy Kỳ Lân thua dưới tay Từ Phương đã bị Long tộc cười nhạo không ít. Hôm nay đến lượt mình, hắn không muốn để Long tộc trở thành trò cười cho người khác, hơn nữa còn là trò cười nhiều năm. Truyền lệnh xuống, dốc toàn lực tìm kiếm tung tích của Từ Phương, ta sẽ tự mình ra tay. Dưới bóng tối, Tổ Long lên tiếng. Tu vi của hắn đã đạt đến chuẩn thánh, hắn không tin mình tự mình ra tay mà vẫn không thể bắt được Từ Phương. Cần biết rằng, hắn chưa bao giờ coi Phượng tộc và Kỳ Lân tộc ra gì. Nếu có thể bem Từ Phương, chẳng phải Kỳ Lân tộc sẽ tự động kém mình một bậc sao? Tất nhiên, hắn biết Từ Phương thực lực mạnh mẽ, tự nhiên cũng không muốn để con dân Long tộc chết vô ích. Vì vậy, hắn phải tự mình ra tay. Ngay khi Tổ Long ra lệnh cho Long tộc dưới trướng dốc toàn lực tìm kiếm tung tích của Từ Phương, thì Từ Phương đã đến biển sâu Đông Hải. Chuyến tìm kiếm cơ duyên này đã tốn của Từ Phương 10 vạn năm. Trong 10 vạn năm này, Từ Phương luôn lang thang trên Đông Hải, cơ duyên cũng tìm được không ít, nhưng không có bao nhiêu thứ tốt. Mà Tam Tiên đảo mà hắn luôn mong chờ, hôm nay cuối cùng cũng lộ ra manh mối. Đây là một vùng biển vô cùng thần bí, bên trong tràn ngập khí tức tường hòa, xung quanh được bao phủ bởi một tiên thiên trận pháp, dao động cực kỳ yếu ớt. Tuy nhiên, thần hồn của Từ Phương cực kỳ mạnh mẽ, dù trận pháp dao động cực kỳ yếu ớt, vẫn bị Từ Phương nhạy bén phát hiện ra. Bồng Lai, quả nhiên là Tam Tiên đảo. Trong 10 vạn năm ở Đông Hải, Từ Phương luôn gặp trận là vào. Trận pháp này tuy ẩn giấu rất khéo léo, nhưng vẫn không thể chống đỡ được thủ đoạn như gian lận của Từ Phương. Mà khi hắn vừa xé rách trận pháp đi vào, một tấm bia đá hiện ra. Bồng Lai, chính là Bồng Lai Tiên đảo, một trong Tam Tiên đảo của Đông Hải. Tam tài cự linh đại trận này có 3 trận nhãn, trận nhãn thứ nhất là Bồng Lai Tiên đảo, 2 trận nhãn còn lại hẳn là Doanh Châu đảo và Phương Trượng đảo. Từ Phương hít sâu một hơi, nhìn những cây cổ thụ cao chót vót trên đảo, tiên thảo kỳ hoa khắp nơi, không khỏi cảm thấy chấn động. Đây mới gọi là động thiên phúc địa chân chính. Những trận pháp gặp trước đây chỉ là nhà xí. Nhìn tiên đảo đầy kỳ hoa dị thảo này, Từ Phương thậm chí có chút xúc động muốn biến tiên đảo này thành đạo tràng của mình. Khắp nơi đều linh khí dồi dào, ánh sáng rực rỡ, sương mù tím bao phủ, tiên khí phiêu dạt. Tên Đông Vương Công kia vận khí cũng tốt đấy chứ. Từ Phương cũng không khỏi nghĩ đến chủ nhân vốn có của Tam Tiên đảo này, Đông Vương Công. Chỉ tiếc, Đông Vương Công chỉ có thể coi là chủ nhân đời đầu của Tam Tiên đảo. Tên này cuối cùng đã bị yêu tộc Đế Tuấn và Thái Nhất liên thủ tiêu diệt. Tất nhiên, bây giờ tiên đảo này chưa có chủ, mà đây cũng chính là mục đích đến đây càn quét của ta. Đùi muỗi tuy nhỏ, nhưng cũng là thịt. Kỳ hoa dị thảo trên tiên đảo này tuyệt đối không thể bỏ qua. Từ Phương không do dự, lập tức bùng phát pháp lực thiên, trực tiếp đào hết tất cả kỳ hoa dị thảo trước mắt, ném vào không gian pháp trận của mình. Long Tiên thảo, Mộng La hoa, Bích Chân quả. Trong không gian pháp trận, kỳ hoa dị thảo rơi xuống như mưa, theo thần thức của Từ Phương, trực tiếp rơi vào Cửu Thiên Tức Nhưỡng. Với pháp lực Đại La Kim Tiên của Từ Phương, đào hết kỳ hoa dị thảo trên toàn bộ tiên đảo cũng mất 10 năm. Có thể thấy phạm vi của tiên đảo này lớn đến mức nào. Quay đầu nhìn lại nơi đã bị càn quét, quả thực có thể nói là trơ trụi. Mà khi Từ Phương đào đến trung tâm tiên đảo, một hồ nước đã thu hút sự chú ý của hắn. Giữa những ngọn núi, trong một thung lũng trũng thấp, có một hồ nước. Giữa hồ, ánh sáng tím lấp lánh, mê hoặc lòng người. Trong ánh sáng tím, một đóa sen lay động theo gió. 1, 2, 3, 11, 12. Nhìn thấy đóa sen này, ánh mắt Từ Phương đột nhiên sáng lên, thậm chí cả hơi thở cũng trở nên gấp gáp hơn. Hoa nở 12 cánh, chẳng lẽ đây là luân hồi tử liên? Năm xưa, bàn cổ có pháp bảo tên là Sáng Thế Thanh Liên, hay còn gọi là Hỗn Độn Thanh Liên. Vì không chịu nổi áp lực của khai thiên mà vỡ ra thành 6 hạt sen, rơi xuống khắp hồng hoang. Trong 6 hạt sen này, một hạt đã chín, hóa thành Tạo Hóa Thanh Liên, thuộc tiên thiên chí bảo. Bị áp lực của trời đất đánh nát, hóa thành pháp bảo đắc ý của Tam Thanh, chính là phù trần do thân sen hóa thành, Tam Bảo Ngọc Như Ý do hoa sen hóa thành, và Thanh Bình kiếm do lá sen hóa thành. Câu nói đời sau đỏ hoa, trắng ngó sen, xanh lá sen, Tam giáo vốn là một nhà cũng bắt nguồn từ đây. Còn 5 hạt sen chưa chín còn lại thì hóa thành 5 tòa sen đài uy lực to lớn, 12 phẩm công đức kim liên, 12 phẩm diệt thế hắc liên, 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên, 12 phẩm tịnh thế bạch liên và 12 phẩm luân hồi tử liên. 12 phẩm công đức kim liên được Hồng Quân lấy được, sau khi chứng đạo, được ông ban cho hai người Tây Phương, làm bảo bối trấn áp khí vận Tây Phương. 12 phẩm diệt thế hắc liên thì bị La Hầu lấy được, nhưng La Hầu không giữ được bảo bối, bây giờ đã bị Từ Phương cướp mất, đang nằm yên tĩnh trong linh đài của Từ Phương. 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên trở thành pháp bảo bản mệnh của Minh Hà lão tổ ở U Minh huyết hải, luôn ẩn giấu trong huyết hải. Còn 12 phẩm tịnh thế bạch liên thần bí nhất thì chưa từng xuất hiện, cũng không biết rơi vào tay ai. Cuối cùng là 12 phẩm luân hồi tử liên, theo quy tích ban đầu của Hồng Hoang, đáng lẽ phải là hậu thổ của Vu tộc đắc đạo, cuối cùng dùng nó để bổ sung thiên đạo,
hóa thành luân hồi. Nhưng điều khiến Từ Phương không ngờ tới là luân hồi tử liên lại xuất hiện ở Bồng Lai Tiên Đảo này. Chẳng lẽ vốn dĩ là Đông Vương Công lấy được luân hồi tử liên nhưng không thể sử dụng, sau khi giao chiến với Đế Tuấn và Thái Nhất bị Vu tộc cướp mất. Từ Phương trầm ngâm một lát, không nghĩ ra, cũng không nghĩ nữa. Dù sao bảo bối đã bị hắn nhìn thấy thì phải là của hắn. Từ Phương không chút do dự, trực tiếp thu lấy luân hồi tử liên, ném vào không gian pháp trận. Mà khi hắn thu lấy luân hồi tử liên, lại phát hiện bên dưới đóa sen tím này có hàng chục viên châu to bằng nắm tay. Những viên châu này vốn bị luân hồi tử liên áp chế, bây giờ theo luân hồi tử liên bị thu lấy, những viên châu này cũng bắt đầu tỏa sáng. Định Hải Châu, Từ Phương trong lòng mừng rỡ. 24 viên Định Hải Châu vốn là pháp bảo của Triệu Công Minh của Tiệt giáo. Thời Phong Thần, Triệu Công Minh chính là dựa vào 24 viên Định Hải Châu này đánh cho thập nhị kim tiên và cao thủ Tây Phương giáo không ngóc đầu lên nổi. Cuối cùng vẫn phải do Nguyên Thủy Thiên Tôn ra tay mới bắt được Triệu Công Minh. Mà Định Hải Châu cuối cùng lại rơi vào tay Nhiên Đăng của Phật môn. Cuối cùng, Nhiên Đăng cũng dựa vào 24 viên Định Hải Châu diễn hóa chư thiên, một bước trở thành nhân vật đỉnh cao trong hàng ngũ chuẩn thánh. Có thể thấy uy lực của Định Hải Châu. Không biết sau này Đông Vương Công đến Bồng Lai Tiên Đảo, nhìn thấy tiên đảo đã bị càn quét sạch sẽ có biểu cảm gì. Từ Phương mỉm cười, vừa định rời khỏi Bồng Lai Tiên Đảo, đi đến hai tiên đảo còn lại, kết quả lại bị hồ nước chứa luân hồi tử liên và Định Hải Châu thu hút. Hồ nước này vốn tỏa ra ánh sáng vàng, nhưng theo luân hồi tử liên và Định Hải Châu bị thu lấy, bây giờ lại hiện ra ba màu. Đây là Tam Quang Thần Thủy. Hơi thở của Từ Phương đột nhiên trở nên gấp gáp. Năm xưa, hắn từng lấy được 3 giọt Tam Quang Thần Thủy từ tay Quan Âm, cuối cùng khi hắn chém tâm ma, nhờ 3 giọt Tam Quang Thần Thủy đó mà thành công khôi phục thân thể. Vì vậy, hắn rất quen thuộc với Tam Quang Thần Thủy. Mà bây giờ, cả hồ nước trước mắt lại toàn là Tam Quang Thần Thủy, cả một hồ. Năm xưa lấy được 3 giọt Tam Quang Thần Thủy từ tay Quan Âm đã khiến Từ Phương vô cùng hưng phấn, mà bây giờ trước mắt hắn lại có cả một hồ Tam Quang Thần Thủy. Mẹ kiếp, Tam Tiên Đảo thật sự cho ta không ít bất ngờ. Mặc dù biết xung quanh không có ai, Từ Phương vẫn như làm, nhìn xung quanh, sau đó lập tức mở không gian pháp trận, trực tiếp dẫn toàn bộ Tam Quang Thần Thủy trong hồ vào không gian pháp trận. Còn Bồng Lai Tiên Đảo này, sau một hồi này, đã hoàn toàn trở thành vùng đất cằn cỗi. Sau khi nhìn ngắm Bồng Lai Tiên Đảo, xác định trên đảo không còn gì có thể càn quét, Từ Phương không do dự, rời khỏi Bồng Lai Tiên Đảo. Dù sao chỉ một Bồng Lai Tiên Đảo đã cho hắn bất ngờ lớn như vậy, thì Phương Trượng Đảo và Doanh Châu Đảo còn lại thì sao? Từ Phương có chút nôn nóng. Tiên đảo thứ hai là Phương Trượng Đảo. Lên đảo, giống như Bồng Lai Tiên Đảo, kỳ hoa dị thảo khắp nơi. Từ Phương cũng không khách khí, giống như Bồng Lai Tiên Đảo, trực tiếp càn quét sạch sẽ, sau đó đi thẳng đến trung tâm tiên đảo. Quả nhiên, ở trung tâm Phương Trượng Tiên Đảo lại là một tòa sen đài tỏa sáng. Chết tiệt, chẳng lẽ 6 tòa sen đài đều bị ta lấy được sao? Trước đó ở Bồng Lai Tiên Đảo, hắn lấy được luân hồi tử liên, bây giờ ở Phương Trượng Tiên Đảo này lại gặp được Tịnh Thế Bạch Liên. Vừa rồi hắn còn đang cảm thán Tịnh Thế Bạch Liên luôn thần bí, kết quả trong nháy mắt lại bị hắn gặp được. Ta đến, ta thấy, ta chinh phục. Từ Phương kìm nén sự kích động trong lòng, trực tiếp thu lấy Tịnh Thế Bạch Liên. Sau đó, làm theo vẽ, trực tiếp càn quét sạch sẽ toàn bộ Phương Trượng Tiên Đảo. Sau đó, hắn liền nôn nóng đến tiên đảo cuối cùng, Doanh Châu Đảo. Tuy nhiên, vừa đặt chân lên Doanh Châu Đảo, lại không có sen đài như Từ Phương mong đợi, ngược lại, hắn còn chưa kịp càn quét kỳ hoa dị thảo khắp nơi, một luồng sát khí sắc bén đột nhiên ập đến. Nguồn gốc của luồng sát khí này là một cây thước mà Từ Phương vô cùng quen thuộc, Hồng Mông Lượng Thiên Xích. Khó trách thời Tây Du, ta lại thấy Hồng Mông Lượng Thiên Xích trong không gian pháp trận. Hóa ra là lấy được ở Doanh Châu Đảo này. Từ Phương mỉm cười, thân hình liên tục lay động, trực tiếp đưa tay nắm lấy Hồng Mông Lượng Thiên Xích, thu phục trong nháy mắt. Bây giờ ta đã có thức thần thương, công kích mạnh hơn Hồng Mông Lượng Thiên Xích, cây thước này có vẻ hơi thừa. Cầm Hồng Mông Lượng Thiên Xích lên, Từ Phương tùy ý ném nó vào không gian pháp trận. Bây giờ trong không gian pháp trận đã có không ít bảo bối mà Từ Phương không dùng đến, còn có vô số kỳ hoa dị thảo. Tất nhiên, rất nhiều thứ Từ Phương không dùng đến, nhưng không ảnh hưởng đến ham muốn sưu tầm của hắn. Dù sao cũng khó khăn lắm mới đến Hồng Hoang một chuyến, không càn quét triệt để thì sao nói nổi. Đông Hải Tam Tiên Đảo đã bị càn quét trơ trụi, nơi này không còn gì đáng lưu luyến nữa. Từ Phương lại quay đầu nhìn những hòn đảo đã bị hắn càn quét sạch sẽ, sau đó mỉm cười, thân hình bay lên không. Không biết sau này Đông Vương Công tìm được Tam Tiên Đảo sẽ có biểu cảm gì. Mà Từ Phương vốn là người không chịu ngồi yên, nơi này đã không còn cơ duyên bảo bối, Từ Phương cũng sẽ không lãng phí thời gian ở đây, mà trực tiếp rời khỏi Tam Tiên Đảo, trở về Hồng Hoang Đại Địa. Trên đường đi, hắn cũng gặp không ít long tộc, nhưng Từ Phương không để ý. Những long tộc này không dám ra tay với hắn. Hắn thi triển Hóa Hồng chi thuật, tốc độ cực nhanh, thậm chí Tổ Long nhận được tin tức của Từ Phương, còn chưa kịp phản ứng, đã bị Từ Phương chạy đến Hồng Hoang Đại Địa. Tất nhiên, lý do Từ Phương chạy nhanh tự nhiên không phải sợ Tổ Long. Bây giờ trong Hồng Hoang Đại Địa, hung thú lượng kiếp chưa qua, Tiên Thiên Tam tộc đang dục dịch,
Phần lớn cơ duyên trong thiên địa vẫn chưa được khai phá, vậy nên sao Từ Phương có thể lãng phí thời gian? Với tu vi Đại La Kim Tiên đỉnh phong, hoành hành hồng hoang, không ai địch nổi, đây chính là tự tin của Từ Phương. Thời gian thấm thoát thoi đưa, nháy mắt đã 10 vạn năm trôi qua. Trong 10 vạn năm này, Từ Phương đi khắp hồng hoang đại địa, cũng tìm được không ít bảo bối, nhưng thứ thật sự khiến Từ Phương vừa mắt lại không nhiều. Tất nhiên, với suy nghĩ đùi muỗi tuy nhỏ, nhưng cũng là thịt, Từ Phương cũng nhét tất cả vào không gian pháp trận. Mà trong 10 vạn năm này, ngoài việc tìm kiếm cơ duyên bảo bối, hắn cũng quan sát động tĩnh của hồng hoang. Bây giờ trong hồng hoang đại địa, bá chủ mạnh nhất tự nhiên là hung thú nhất tộc do thú hoàng thần nghịch dẫn đầu, tranh đấu với vạn tộc hồng hoang. Nhưng Từ Phương lại phát hiện, đằng sau tất cả dường như không đơn giản như vậy. Bên ngoài, dường như là thần nghịch dẫn đầu hung thú nhất tộc quấy phá hồng hoang đại địa, nhưng đằng sau lượng kiếp này, dường như có vài thế lực đang âm thầm chia chác lượng kiếp do thần nghịch mang đến. Lượng kiếp này còn gọi là khí vận. Theo hung thú lượng kiếp diễn ra, khí vận trong thiên địa cũng đang tăng lên, mà trong đó lại có vài thế lực âm thầm khuấy động cục diện thiên địa, mưu toan kiếm lợi từ đó. Trong đó, thế lực khiến Từ Phương cảm thấy quen thuộc nhất chính là ma khí, ma tổ La Hầu. Tên này năm xưa chạy thoát khỏi tay Từ Phương, tự nhiên sẽ không cam tâm. Còn những thế lực khác, Từ Phương không quen lắm, nhưng hắn cũng đoán được, hẳn là những đại lão nổi tiếng trong hồng hoang, Hồng Quân, Dương Mi, Càn Khôn lão tổ. Những lão già âm hiểm này đều không phải thứ tốt. Từ Phương bĩu môi. Thú hoàng thần nghịch bề ngoài có vẻ oai phong vô hạn, nhưng thực chất chỉ là quân cờ trong tay những lão già đó mà thôi. Nhưng tất cả những điều này thì có liên quan gì đến Từ Phương? Hắn chỉ là khách qua đường mà thôi. Đúng vậy, Từ Phương chưa bao giờ coi mình là sinh linh hồng hoang. Đối với hắn, hồng hoang chỉ là một hành trình. Mà sau 10 vạn năm diễn biến, bây giờ thần nghịch, quân cờ kia đã thành công đẩy hung thú lượng kiếp lên đỉnh điểm. Trong hồng hoang đại địa, nhất thời hung bạo chi khí hoành hành, vạn tộc sinh linh không biết bao nhiêu đã chớt thảm dưới thiết kỵ của hung thú. Phía đông hồng hoang đại địa, nơi đây hung sát chi khí, liên tục có hung thú tụ tập đến. Những hung thú này sát khí đằng đằng, gào thét không ngừng, chính là xào huyệt của hung thú nhất tộc. Mà những hung thú liên tục tụ tập đến, mơ hồ lại chia thành 4 phe phái, hung thú thao thiết, hung thú thao ác, hung thú cùng kỳ, hung thú hỗn độn. 4 đại hung thú dẫn đầu bộ tộc của mình, mơ hồ thống lĩnh toàn bộ hung thú. Mà trên 4 đại hung thú chính là thú hoàng thần nghịch. Thú hoàng thần nghịch, cường giả chuẩn thánh đỉnh phong, bá chủ hồng hoang danh xứng với thực. Gầm. Trong tiếng gầm rú chấn động trời đất, một luồng uy áp mạnh mẽ vô cùng bao phủ khắp nơi. Dù 4 đại hung thú tu vi mạnh mẽ, cũng là chuẩn thánh, nhưng dưới luồng uy áp này, vẫn không tự chủ được cúi đầu. Cung nghênh Ngô Hoàng Giá Lâm, cung nghênh Ngô Hoàng Giá Lâm, cung nghênh Ngô Hoàng Giá Lâm, cung nghênh Ngô Hoàng Giá Lâm. Trong tiếng gầm rú vang trời, uy thế đủ để làm rung chuyển cả thiên địa. Tiếp theo, một luồng huyết tinh nồng nặc đột nhiên giáng xuống, thân ảnh bá đạo sừng sững xuất hiện. Ầm. Thân ảnh rơi xuống, mặt đất đột nhiên nổ tung, núi lở đất nứt, bụi mù mịt. Trong bụi mù mịt, lộ ra chân diện mục của thân ảnh này. Người này cao khoảng 10 trượng, râu tóc che mặt, bá đạo vô cùng, ánh mắt như muốn nhìn thấu thiên địa, khí thế ngút trời. Mà sau lưng người này lại mọc một đôi cánh vàng dài mấy trượng, trên đó xương gai mọc ngang, dữ tợn đáng sợ. Người này chính là tồn tại khủng bố có hung danh vang dội hồng hoang, chấn động thiên địa, khiến vạn tộc hồng hoang kiêng kỵ, thú hoàng thần nghịch. Thú hoàng thần nghịch này là chủ nhân của hung thú, dưới trướng còn có 4 đại hung thú làm trợ thủ, hoành hành hồng hoang, chỉ vì bem chóc. Thần nghịch nhìn hung thú tộc quần dưới trướng sát khí đằng đằng, trong đôi mắt sắc bén lộ ra khát máu. Hồng hoang hiện nay, vạn tộc san sát, hung thú nhất tộc dưới trướng thần nghịch unprecedentedly đoàn kết, khí vận tăng lên. Mà một khi khí vận này tăng lên đến cực điểm, thần nghịch có thể mượn khí vận này đột phá tu vi, chứng đạo thành thánh. Đến lúc đó, thần nghịch nhất định sẽ hủy diệt thiên địa do bàn cổ khai này, để báo thù bị thương khi khai thiên năm xưa. Hỡi thần dân, hung thú nhất tộc ta mới là chúa tể của thiên địa này. Bem chóc thỏa thích đi. Theo thần nghịch ra lệnh, vô số hung thú lập tức sôi trào. Sát ý trong cơ thể bọn chúng vốn bị áp chế khi gặp thần nghịch, giờ được thần nghịch ra lệnh, lập tức bùng nổ. Cả hồng hoang loạn lạc, hung thú căm hận thiên địa hồng hoang, trong lúc nhất thời, vạn tộc sinh linh hồng hoang lầm than. Tất cả những điều này tự nhiên không liên quan đến Từ Phương. Hắn không muốn dính líu đến hung thú lượng kiếp. Hơn nữa, bản thân hắn có thực lực, căm hận hồng hoang. Nếu có hung thú nào không biết điều tìm đến hắn, trực tiếp một thương đâm chết là được. Nhưng hắn sẽ không chủ động đi tìm hung thú gây sự. Dù sao cũng không có lợi ích gì, nhưng hắn có thể khoanh tay đứng nhìn. Mà Tiên Thiên Tam tộc vốn muốn thống trị hồng hoang sẽ không bỏ qua. Dù sao vạn tộc hồng hoang đều lấy Tam tộc làm đầu. Hung thú tàn sát hồng hoang, Tiên Thiên Tam tộc cũng unprecedentedly đoàn kết, triển khai phản công hung thú. Hồng hoang đại loạn, muốn tìm kiếm cơ duyên bảo bối cũng không dễ dàng. Không bằng cứ chờ đã. Từ Phương một chưởng đánh bay con hung thú không biết điều cúi đầu, suy nghĩ cẩn thận. Thay vì bị đám hung thú này quấy rầy, không bằng hắn dừng tay trước, chỉnh lý lại những thứ thu được những năm này.
Dù sao bảo bối cơ duyên trong Hồng Hoang nhiều vô số kể, hắn sớm một bước hay muộn một bước cũng không sao. Cùng lắm thì nếu nhìn chúng bảo bối nào, trực tiếp ra tay cướp là được. Mà cuộc chiến giữa hung thú và tiên thiên tam tộc tự có thiên số. Từ Phương không muốn dính líu, không bằng nhân cơ hội này sắp xếp lại không gian pháp trận. Không gian pháp trận hiện nay, bảo bối vô số, kỳ hoa dị thảo khắp nơi, nhưng lại cực kỳ lộn xộn. Mẹ kiếp, phải dọn dẹp đến bao giờ đây? Từ Phương cảm thấy hơi đau đầu, phiền não của hạnh phúc. Lúc tìm bảo bối, hắn chỉ biết nhét tất cả bảo bối và các loại thiên tài địa bảo, kỳ hoa dị thảo vào không gian pháp trận. Bây giờ, những kỳ hoa dị thảo, thiên tài địa bảo đó đều sinh trưởng tốt trong không gian pháp trận, mà những bảo bối đó cũng ngoan ngoãn nằm trong không gian pháp trận. Nhưng quá lộn xộn, với tu vi hiện tại của ta, có thể điểm hóa, nhưng muốn thu phục sinh linh, vẫn phải để bọn chúng có chút tu vi mới được. Từ Phương không kiên nhẫn một mình bận rộn dọn dẹp trong không gian pháp trận này. Vì mình có thủ đoạn, có tu vi, sao không điểm hóa một số sinh linh, để những sinh linh này sống trong không gian pháp trận của mình, phục vụ cho mình. Nghĩ đến đây, Từ Phương lập tức hứng thú, xây dựng không gian pháp trận của mình thành một thế giới, hoặc có thể làm đạo tràng riêng của mình, điều này có cảm giác thành tựu. Cứ làm như vậy. Từ Phương vỗ tay, quyết định vào không gian pháp trận. Nhìn cây tiên thiên hồ lô đằng sinh trưởng khá tốt trong tức nhưỡng, hắn không nỡ điểm hóa nó. Dù sao hắn vẫn thèm muốn 7 quả hồ lô trên cây. Hơn nữa, tiên thiên hồ lô đằng tương lai còn có tác dụng lớn, tuyệt đối không thể điểm hóa. Nếu không, một khi đã khai mở linh trí, Từ Phương thật sự không nỡ bỏ rơi chúng. Cây bồ đề và cây khổ trúc này thì khá thích hợp. Lúc này, Từ Phương cũng phát hiện cành bồ đề và đoạn khổ trúc mà hắn tùy tiện ném ở đây trên tức nhưỡng. Tất nhiên, sau nhiều năm sinh trưởng, bây giờ cành bồ đề và khổ trúc đã khá cứng cáp. Thậm chí, ở nơi như không gian pháp trận của Từ Phương, chúng sinh trưởng càng nhanh hơn, đã không thua kém gì bản thể cây bồ đề và cây khổ trúc mà hắn gặp ở Tây Phương lúc trước. Vậy thì điểm hóa hai người trước vậy. Từ Phương trực tiếp vung tay, pháp lực hùng hậu phun ra. Cành bồ đề và khổ trúc lập tức lay động, hóa thành hình người trong nháy mắt. Đệ tử bái kiến tôn thượng. Hai đồng tử đồng loạt quỳ xuống đất, dập đầu với Từ Phương. Từ Phương hài lòng gật đầu, nói: hai ngươi sau này cứ đi theo ta. Hôm nay hai ngươi đã hóa hình, ta ban cho đạo hiệu. Nghĩ đến đây, Từ Phương trong lòng đột nhiên, bởi vì hắn đột nhiên nghĩ đến sư tôn của mình thời Tây Du, tổ sư Bồ Đề. Tổ sư Bồ Đề dường như có liên hệ mật thiết với chuẩn đề, nhưng lại tự thành nhất thể. Chẳng lẽ cơ duyên của ông ta nằm trong tay mình? Từ nay về sau, đạo hiệu của hai ngươi là Tu Bồ Đề và Bán Sinh Trúc. Từ Phương thản nhiên nói. Hai đồng tử lập tức bái tạ Từ Phương, đa tạ tôn thượng ban thưởng. Đối với hai đồng tử, việc Từ Phương điểm hóa bọn chúng có thể nói là ân đức tạo hóa, đây là cơ duyên trời ban. Nếu không, nếu dựa vào hai người bọn chúng tự mình tu luyện, không biết phải mất bao nhiêu năm mới có thể hóa hình thành công. Đứng dậy đi. Giọng nói nhàn nhạt của Từ Phương vang lên, hai đồng tử vội vàng cung kính đứng dậy, đứng sau Từ Phương. Mà cảnh tượng này cũng khiến vô số tiên thảo linh dược, thiên tài địa bảo xung quanh rục động. Dù sao Đại Âm Dương Ngũ Hành trận của Từ Phương đã hình thành được 10 vạn năm, không gian pháp trận linh khí dồi dào, những tiên thảo linh dược này trải qua linh khí tẩy lễ, phần lớn đã có linh tính. Bọn chúng thiếu chính là cơ duyên hóa hình. Bây giờ nhìn thấy cây bồ đề và cây khổ trúc cùng sinh trưởng với chúng đều được Từ Phương điểm hóa thành người, tiết kiệm không biết bao nhiêu năm khổ tu, những tiên thảo linh dược này sao có thể không hâm mộ. Cành lá lay động với Từ Phương, như đang bái kiến thánh nhân. Mà trong toàn bộ không gian pháp trận, dường như vì vậy mà lan truyền, vô số hoa cỏ cúi đầu với Từ Phương, như đang cầu xin Từ Phương ban cho cơ duyên tạo hóa. Từ Phương bây giờ quả thực có năng lực này. Vì đã đến với ta, không gian pháp trận này cũng coi như có duyên với ta. Hôm nay không bằng điểm hóa các ngươi. Từ Phương vung tay, pháp lực hùng hậu lập tức tuôn ra. Từng thân ảnh dần dần hình thành, cả không gian pháp trận nhất thời náo nhiệt. Một luồng ấm áp nhàn nhạt cũng chậm rãi lưu chuyển bên cạnh Từ Phương. Luồng ấm áp này không nhìn thấy, không sờ thấy, nhưng Từ Phương có thể cảm nhận rõ ràng. Đây là khế ước. Từ Phương trong lòng có chút khó hiểu. Cần biết rằng, nếu ở bên ngoài không gian pháp trận, Từ Phương điểm hóa sinh linh, file đã được dịch xong, không có nội dung nào bị lặp lại, hoặc đã làm chuyện gì đó, thiên đạo lại bao phủ khí vận. Lời đạo diễn nói cũng có lý, nhưng đây là trong không gian pháp trận à? Không gian pháp trận này không thuộc tam giới, vượt ra ngoài ngũ hành, đạo khí vận này rốt cuộc hình thành như thế nào? Chẳng lẽ đây không phải khí vận thiên đạo, mà là do đại đạo sinh ra? Từ Phương chợt nhớ tới mảnh vỡ tạo hóa ngọc điệp mình từng có được. Vật này vốn là của bản cổ, trên đó hơi thở đại đạo, mà đạo khí vận lưu chuyển quanh mình rất có thể chính là khí vận đại đạo. Ta rốt cuộc đã hiểu đám người Hồng Quân, Tam Thanh kia tại sao lại thích giảng đạo rồi. Lúc này, Từ Phương mới hiểu ra, cỗ khí vận bên cạnh mình, dù là khí vận thiên đạo hay khí vận đại đạo, chung quy đều là chuyện tốt. Mà hiện tại mình chỉ mới hóa dục những sinh linh này đã có được cỗ khí vận này, nếu truyền đạo thì sao? Chẳng trách hậu thế Hồng Quân, Tam Thanh lại thích giảng đạo như vậy. Thành thật mà nói,
Trong lòng Từ Phương cũng có chút xúc động. Một là vì sự phồn thịnh của không gian pháp trận, hai là vì khí vận của bản thân. Các ngươi đã có lòng bái ta, cũng coi như chúng ta kết một mối thiện duyên. Lần này ta sẽ giảng đạo, các ngươi hãy tĩnh tâm lắng nghe. Theo giọng nói của Từ Phương vang lên, cả không gian pháp trận như sôi trào. Vô số sinh linh không ngừng bái tạ Từ Phương. Từ Phương mỉm cười, ra hiệu cho chúng yên lặng, sau đó chậm rãi bắt đầu giảng đạo. Thời Tây Du, hắn đã nghe sư Bồ Đề giảng đạo vô số lần, huống chi hiện tại tu vi thâm hậu, giảng đạo cho những sinh linh vừa mới khai linh trí này tự nhiên không có chút áp lực nào. Đạo âm chậm rãi vang lên, mà cỗ khí vận quanh Từ Phương cũng dần dần lớn mạnh. Hỗn độn hữu đạo, thiên địa khai nhi đạo sinh. Ngô chi đạo chu hành nhi bất đãi, khả dĩ vi thiên địa chi mẫu. Đạo âm chậm rãi truyền ra, thiên hoa loạn trụy, địa dũng kim liên. Trong không gian pháp trận bỗng vang lên từng trận tiên nhạc, tử vụ tràn ngập, vạn dặm trường không một mảnh tường vân bao phủ. Mà vô số sinh linh trong không gian pháp trận, dưới tiếng nhạc kỳ dị này, cũng dần dần yên tĩnh lại, ngoan ngoãn nghe giảng đạo pháp. Thời gian thấm thoát trôi qua, Từ Phương đắm chìm trong trạng thái khí vận lớn mạnh, giảng đạo suốt 10 vạn năm. Đương nhiên, 10 vạn năm này hắn cũng không phải một mạch giảng đạo, mà là giảng một đoạn, dừng một đoạn, đợi sinh linh bên dưới lĩnh ngộ xong mới tiếp tục. 10 vạn năm trôi qua, khí vận trên người Từ Phương hùng hậu vô cùng, gần như sắp hóa thành thực chất. Mà trước mắt, trong không gian pháp trận trải dài ức vạn dặm này, vô số sinh linh bái phục từng người đột phá, đắm chìm trong đạo pháp. Hiển nhiên nhất chính là sư Bồ Đề và Bán Sinh Trúc. 10 vạn năm trôi qua, hai người lại vượt qua ngưỡng cửa Thái Ất Kim Tiên, đạt đến hậu kỳ, thậm chí chỉ còn một bước nữa là có thể bước vào cảnh giới Đại La Kim Tiên. Phải biết rằng bọn họ không giống như Từ Phương được buff, tốc độ tu luyện như vậy, trong cả Hồng Hoang cũng là đứng đầu. Hai tiểu tử này, quả nhiên không hổ là tách ra từ thân thể hai người Tây Phương, tư chất thật không tồi. Từ Phương nhìn hai đồng tử, trong lòng cũng âm thầm gật đầu. Hiện tại hắn chỉ điểm và truyền đạo cho sư Bồ Đề, cũng coi như kết một mối thiện duyên cho bản thân thời Tây Du, đồng thời trả một phần nhân quả. Dù sao thời Tây Du, sư Bồ Đề cũng giúp đỡ hắn không ít. Nhìn thấy bọn họ vẫn chưa tỉnh táo lại từ đạo pháp, Từ Phương cũng không đánh thức bọn họ, mà trực tiếp rời khỏi không gian pháp trận. 10 vạn năm trôi qua, cũng không biết hiện tại bên ngoài đã phát triển thành dạng gì. Hắn còn có chút nhân quả với Long tộc và Kỳ Lân tộc, phải nhân lúc hai tộc chưa lui khỏi vũ đài Hồng Hoang mà giải quyết. 10 vạn năm trôi qua, lượng kiếp hung thú đã kết thúc. Thú hoàng thần nghịch phát động, hung thú gây họa Hồng Hoang. Vạn tộc Hồng Hoang nương tựa vào Long, Phượng, Kỳ Lân tam tộc để chống lại thú triều. Phía sau còn có Hồng Quân, La Hầu âm thầm ra tay. Thần nghịch tuy nhất thời oai phong, nhưng cũng khó địch thiên số. Dưới sự phản kích như thủy triều của Tiên Thiên tam tộc, hung thú đã diệt vong. Hồng Hoang hiện tại chính là thời điểm Tiên Thiên tam tộc tranh hùng. Chỉ là tam tộc tuy thời kỳ lượng kiếp hung thú liên thủ, nhưng nội bộ tam tộc thực chất cũng có mâu thuẫn. Dù sao Tiên Thiên tam tộc đều có dã tâm xưng bá Hồng Hoang, ai mà phục ai chứ. Sau khi trải qua thời kỳ mật ngọt cùng nhau phản kích hung thú, Tiên Thiên tam tộc đã rạn nứt. Cả Hồng Hoang so với 10 vạn năm trước đã xảy ra thay đổi long trời lở đất. Mâu thuẫn Tiên Thiên tam tộc ngày càng gay gắt, hơn nữa ma tộc La Hầu lại ở phía sau xúi dục, Tiên Thiên tam tộc hiện tại có thể nói là gặp nhau là đánh. Còn vị đạo tổ tương lai Hồng Quân kia cũng thuận theo thiên đạo, thu 3 vị thanh trên núi Côn Luân làm đồ đệ. Còn về Từ Phương, Hồng Quân cũng rất có hứng thú. Dù sao hắn và La Hầu là tử địch trời sinh. La Hầu mất sát thần thương và diệt thế Hắc Liên, Hồng Quân tự nhiên dò la được rõ ràng. Vậy nên, đối với Từ Phương, người đã cướp đi sát thần thương và diệt thế Hắc Liên, Hồng Quân tự nhiên rất hứng thú. Chỉ là 10 vạn năm nay, Từ Phương vẫn luôn trốn trong không gian pháp trận, chưa từng lộ diện ở Hồng Hoang thiên địa, khiến Hồng Quân muốn tìm cũng không tìm được. Trong tình huống không tìm được Từ Phương, Hồng Quân lại nhịn không được bấm đốt ngón tay tính toán quỹ tích vận mệnh của Từ Phương. Thế nhưng, lần tính toán này lại khiến Hồng Quân giật mình. Là một vị chuẩn thánh đỉnh phong, lại nắm giữ tạo hóa ngọc điệp, hắn lại không thể nhìn rõ quỹ tích vận mệnh của Từ Phương. Điều này khiến Từ Phương không thể không lọt vào tầm mắt của Hồng Quân. Chỉ tiếc 10 vạn năm qua, Từ Phương không rời khỏi không gian pháp trận nửa bước, khiến Hồng Quân đợi uổng công 10 vạn năm. May mắn là 10 vạn năm sau, Hồng Quân chú ý tới Từ Phương đã tiến vào Hồng Hoang thiên địa. Với thực lực của Hồng Quân, hắn không khó để hiểu được nơi Từ Phương đi những năm này. Dù sao ở một số thủ đoạn hoặc pháp bảo đặc biệt, hoặc không gian kỳ dị, có thể che giấu khí tức, thân hình, tất cả tung tích. Mà hiện tại vừa mới lộ diện ở Hồng Hoang, Hồng Quân liền ngồi không yên. Một cao thủ có thể cưỡng ép cướp đi pháp bảo của La Hầu, Từ Phương đủ để khiến Hồng Quân coi trọng. Hắn phải làm rõ Từ Phương rốt cuộc đóng vai trò gì ở Hồng Hoang, đối với xu hướng phát triển của Hồng Hoang sẽ có hành động gì. Đây chính là thiên đạo mà Hồng Quân thuận theo. Thiên đạo vô thường, thiên diệt như đao. Hồng Quân muốn thăm dò lai lịch của Từ Phương, mà Từ Phương kỳ thực cũng có hứng thú tìm Hồng Quân. Không nói xa, Hồng Quân lúc này còn chưa chứng đạo, nhiều nhất là chuẩn thánh đỉnh phong, mà Từ Phương cũng muốn thử xem thủ đoạn của mình ở trong chuẩn thánh đỉnh phong thì tính là hạng gì. Hơn nữa, Hồng Quân này có thể nói là toàn thân là bảo bối à.
có thể nói, hơn phân nửa bảo bối của Hồng Hoang đều bị Hồng Quân bỏ vào túi. Vì vậy mới có chuyện hậu thế Hồng Quân sau khi giảng đạo liền phân bảo. Cho nên, khi hắn nhìn thấy lão giả râu tóc bạc phơ trước mắt xuất hiện, khóe miệng Từ Phương cũng nở một nụ cười. Đặc biệt là khi hắn nghe thấy lão giả này mở miệng nói chuyện, trong lòng càng vui như nở hoa. Huyền Phương đạo hữu, Hồng Quân bái kiến. Hồng Quân chặn Từ Phương lại, chắp tay cười nói, muốn đợi Huyền Phương đạo hữu xuất hiện, thật sự không dễ dàng à. Hồng Quân đạo hữu nói đùa rồi, ta bất quá chỉ là tán tu bên ngoài, nào có đức hạnh gì mà khiến Hồng Quân đạo hữu phải đợi lâu. Từ Phương mở miệng cười nói, không biết Hồng Quân đạo hữu chặn đường ta là vì chuyện gì. Vừa nói, Từ Phương vừa cố ý vô tình tỏa ra khí vận đại đạo quanh thân. Thực tế, không cần Từ Phương làm động tác rõ ràng như vậy, Hồng Quân cũng đã sớm chú ý tới khí vận đại đạo nồng đậm trên người Từ Phương. Mà trong lòng hắn, đối với Từ Phương càng thêm kinh ngạc. Khí vận đại đạo nồng đậm như vậy, Huyền Phương này rốt cuộc làm thế nào? Phải biết rằng Hồng Quân hiện tại còn chưa thành thánh, tự nhiên cũng không có chuyện giảng đạo. Cho nên, hắn đối với khí vận đại đạo lưu chuyển trên người Từ Phương đặc biệt hiếu kỳ. Huyền Phương đạo hữu, khí vận này của ngươi? Hồng Quân suy nghĩ một chút, mở miệng nói, dám hỏi đạo hữu làm thế nào mà có được? Hả? Ngươi nói khí vận quanh ta à? Từ Phương làm ra vẻ như vừa mới hiểu ra, mở miệng nói, năm đó ta quan sát bản cổ đại thần khai thiên tích địa, cũng không biết tại sao đại đạo lại giáng xuống, khí vận lưu chuyển quanh người ta. Những năm này, khí vận này cũng bị người ta dòm ngó, khá là phiền phức à. Cái gì? Quan sát bản cổ đại thần khai thiên mà có được khí vận đại đạo? Hồng Quân vừa nghe liền hiểu ngay hắn đang nói nhảm. Dù sao cũng là người nắm giữ tạo hóa ngọc điệp, lại từng giao lưu với thiên đạo, Hồng Quân đương nhiên hiểu rõ, khí vận đại đạo không phải dễ dàng có được như vậy. Nhưng Từ Phương đã nói như vậy, rõ ràng là không muốn nói cho hắn biết, Hồng Quân tự nhiên cũng không còn cách nào. Huyền Phương đạo hữu nói đùa rồi. Hồng Quân mở miệng cười nói, nếu Huyền Phương đạo hữu phiền phức như vậy, sao không từ bỏ khí vận này đi? Vì Từ Phương đang nói đùa, Hồng Quân tự nhiên cũng không ngại nói đùa một câu. Thế nhưng, Từ Phương đợi chính là câu nói này của hắn. Có câu nói, câu cá phải dùng mồi ngon. Khí vận đại đạo quanh thân này chính là mồi câu mà Từ Phương thả xuống. Pháp bảo Hồng Quân không thiếu, thiếu chính là cơ duyên. Tuy hắn có thể câu thông với thiên đạo, lại nắm giữ tạo hóa ngọc điệp, nhưng chung quy vẫn không bằng cơ duyên đại đạo. Hơn nữa, thiên đạo kia chỉ là câu thông, hiện tại còn chưa hoàn toàn công nhận Hồng Quân. Từ bỏ? Làm sao từ bỏ? Từ Phương làm ra vẻ mặt nghi hoặc, mở miệng nói, đại đạo ban cho ta khí vận, nếu dễ dàng từ bỏ, tổn thất của ta quá lớn. Tuy nói khá phiền phức, nhưng so ra thì lợi ích lớn hơn. Hắn vừa nói như vậy, Hồng Quân liền im lặng. Mà Từ Phương đã thả mồi câu, tự nhiên cũng sẽ không trực tiếp chặn đường lui của Hồng Quân. Lập tức thở dài nói, hơn nữa, ta còn muốn lợi dụng khí vận đại đạo để tìm kiếm cơ duyên, bảo vật ở Hồng Hoang. Cơ duyên, bảo vật. Hồng Quân vừa nghe, trong lòng lập tức mừng rỡ. Huyền Phương đạo hữu hóa ra cũng đang tích trữ bảo vật. Ta nghe nói đạo hữu có một số bảo vật, không biết có vừa mắt hay không? Ồ, đạo hữu có bảo vật không ít. Từ Phương nhướng mày, mở miệng nói, nghe đạo hữu nói vậy, chẳng lẽ là muốn dùng bảo vật để đổi? Khí vận đại đạo của đạo hữu rất tốt. Hồng Quân gật đầu, mở miệng nói, không giấu gì đạo hữu, bảo vật đối với ta vô dụng, mà khí vận của đạo hữu lại là thứ ta cầu còn không được. Sao chúng ta không cùng có lợi? Nói như vậy, Hồng Quân đạo hữu nguyện ý dùng tất cả bảo vật trên người để đổi lấy khí vận của ta. Từ Phương mở miệng nói, hắn đương nhiên sẽ không dùng khí vận đại đạo này để đổi lấy bảo vật, cho nên mới mở miệng hỏi. Bởi vì hắn biết, Hồng Quân không thể nào nguyện ý dùng tất cả bảo vật để đổi lấy khí vận. Ví dụ như tạo hóa ngọc điệp, Hồng Quân tuyệt đối sẽ không nỡ. Dù sao tạo hóa ngọc điệp là chìa khóa để Hồng Quân chứng đạo thành thánh. Hơn nữa, một khi mất tạo hóa ngọc điệp, cũng đồng nghĩa với việc mất đi sự chiếu cố của thiên đạo. Được mất giữa hai bên, Hồng Quân tự nhiên có thể nắm chắc. Rõ ràng, Hồng Quân không ngờ Từ Phương lại có khẩu vị lớn như vậy, lại muốn đổi lấy tất cả bảo vật của mình. Thành thật mà nói, hắn không nỡ. Hồng Quân hiện tại còn chưa chứng đạo thành thánh, tự nhiên không có tâm cảnh siêu nhiên vật ngoại kia. Bảo vật sao, ai mà chẳng thích nhiều. Nếu dùng một phần bảo vật của mình để đổi lấy khí vận trên người Từ Phương, Hồng Quân cắn răng cũng sẽ đổi. Nhưng Từ Phương lại muốn tất cả bảo vật của mình, điều này khiến Hồng Quân do dự. Mà Từ Phương muốn chính là sự do dự này của Hồng Quân. Thôi vậy, nếu Hồng Quân đạo hữu không nỡ, ta cũng không miễn cưỡng. Với tu vi của ta, du ngoạn khắp Hồng Hoang, cũng không sợ không tìm được bảo vật. Từ Phương chắp tay, định cáo từ. Mà Hồng Quân khổ sở đợi Từ Phương 10 vạn năm, tự nhiên sẽ không dễ dàng để Từ Phương rời đi như vậy. Đạo hữu muốn dựa vào tu vi cường đại để tìm kiếm cơ duyên bảo vật. Hồng Quân mở miệng cười nói, không giấu gì đạo hữu, với tu vi hiện tại của đạo hữu, muốn ngang dọc Hồng Hoang, e là có chút khó khăn. Hiện tại hai người đều có tính toán riêng. Từ Phương muốn chiếm đoạt bảo vật của Hồng Quân, nhưng phải để Hồng Quân lấy bảo vật ra, hắn mới có thể tiếp xúc được. Mà Hồng Quân muốn đổi lấy khí vận đại đạo của Từ Phương, lại phải được Từ Phương đồng ý mới được.
Từ Phương cố ý tiết lộ mình muốn dựa vào tu vi để tìm kiếm cơ duyên bảo vật, mà Hồng Quân lại nhìn tu vi Đại La Kim Tiên của Từ Phương mà cười. Huyền Phương đạo hữu, năm đó ngươi từng cướp đoạt bảo vật trong tay La Hầu, chắc hẳn thực lực không giống như tu vi của ngươi, chỉ ở Đại La Kim Tiên. Nhưng Hồng Hoang hiện tại nguy cơ khắp nơi, đừng nói tìm kiếm bảo vật, cho dù đi một chuyến Hồng Hoang cũng là vô số nguy hiểm. Đạo hữu làm sao có thể chắc chắn mình tìm được bảo vật? Hồng Quân đạo hữu nói vậy, chẳng lẽ là cho rằng với tu vi của ta, ngay cả Hồng Hoang cũng không thể đặt chân đến? Từ Phương nhịn không được cười, trong lòng thầm nghĩ, Hồng Quân rốt cuộc cũng mắc câu rồi. Nếu đã như vậy, Hồng Quân đạo hữu có dám đánh cược với ta một trận không? Từ Phương mở miệng nói, cược chính là thực lực của ta. Nghe vậy, Hồng Quân nghiêm túc nhìn Từ Phương, phát hiện thực lực của Từ Phương quả thật là Đại La Kim Tiên. Cho dù có át chủ bài, cũng sẽ không mạnh đến mức nào. La Hầu năm đó cũng không biết rốt cuộc là thua Từ Phương như thế nào. Nếu Huyền Phương đạo hữu có hứng thú như vậy, ta rất vui lòng. Hồng Quân trầm ngâm nói, nhưng ta là chuẩn thánh đỉnh phong, nếu ra tay thử tu vi của đạo hữu, khó tránh khỏi ỷ mạnh hiếp yếu. Không bằng chúng ta đổi cách đánh cược, như thế nào? Nói đến đây, Hồng Quân ngừng lại một chút, sau đó mở miệng nói, về phần tiền đặt cược, chính là pháp bảo của ta và khí vận của đạo hữu, như thế nào? Từ Phương đợi chính là câu nói này, nhưng có một điểm hắn lại không hiểu. Hồng Quân đạo hữu, ngươi muốn đổi cách nào để đánh cược? Thành thật mà nói, nếu so đấu tu vi, đấu pháp thuật, Từ Phương thật sự không bằng Hồng Quân. Nhưng Hồng Quân này dường như lại không muốn đấu pháp. Trong mắt hắn, tu vi của mình là chuẩn thánh, đấu pháp với Huyền Phương là bắt nạt hắn. Hồng Hoang hiện tại hỗn loạn, sinh linh nguy cơ vô số. Huyền Phương đạo hữu, ngươi đã có khí vận đại đạo, tất nhiên cũng là chúng sinh của thiên địa này. Hồng Quân mở miệng nói, mà tâm ý của ta cũng ở thiên địa này. Không bằng chúng ta cùng đi một chuyến Hồng Hoang, như thế nào? Nói đến đây, Hồng Quân dừng lại một chút, sau đó mở miệng thở dài, không giấu gì Huyền Phương đạo hữu, ta từng cảm nhận được bàn cổ đại thần tản linh, biết được phương pháp thu liễm uy lực thiên địa. Chỉ là con đường này quá mức hung hiểm, với sức lực của một mình ta, e rằng không thể thành công. Hiện tại nếu Huyền Phương đạo hữu nguyện ý giúp đỡ, thứ hai cũng có thể biết được phương pháp thu liễm nguy cơ thiên địa, không biết Huyền Phương đạo hữu có nguyện ý đi con đường thông thiên này không? Hồng Quân vừa nói ra lời này, Từ Phương liền buột miệng nói, con đường thông thiên. Thời Tây Du, hắn từng nghe Thái thượng lão quân nói qua chân tướng của con đường thông thiên. Uy lực thiên địa quá lớn, dẫn đến vạn tộc sinh linh nguy cơ vô số. Cho nên, Hồng Quân bọn họ bước lên con đường thông thiên, tìm kiếm phương pháp thu liễm uy lực thiên địa. Đương nhiên, với thực lực của Từ Phương, ở Hồng Hoang cho dù có nguy hiểm, hắn cũng có đủ năng lực hóa hiểm thành an, thậm chí còn có thể nhân đó mà được lợi. Nhưng vạn tộc sinh linh Hồng Hoang lại không có bản lĩnh này của Từ Phương. Đây cũng coi như là một nghĩa cử cứu vớt vạn tộc sinh linh Hồng Hoang, cuối cùng nhất định sẽ có công đức giáng xuống. Trong đầu Từ Phương lóe lên một ý nghĩ. Tuy hắn biết, công đức giáng xuống từ con đường thông thiên này rất có thể chỉ là công đức thiên đạo, nhưng dù sao cũng là công đức a. Công đức không chê nhiều. Hơn nữa, hắn còn có ước định với Hồng Quân. Dù thế nào đi nữa, con đường thông thiên này hắn cũng phải đi một chuyến. Hơn nữa, nói lui một vạn bước, một con đường thông thiên, nhiều nhất cũng chỉ mười mấy năm công phu, cũng không lãng phí bao nhiêu thời gian. Con đường thông thiên, mà bên kia, Hồng Quân nghe thấy Từ Phương buột miệng nói ra, lông mày cũng hơi nhíu lại. Nhưng ngay sau đó liền giãn ra. Đạo hữu hình dung cũng không tệ, thiên nguy nan chắc, lộ khả thông thiên. Hồng Quân gật đầu, mở miệng nói, đạo hữu, ý của ngươi thế nào? Tốt. Từ Phương mở miệng nói, Hồng Quân đạo hữu đã có tráng trí như vậy, ta tự nhiên sẽ phụng bồi. Chuyến này đi xuống, vừa có pháp bảo của Hồng Quân, lại có công đức, nhất cử lưỡng tiện. Hắn cũng không sợ Hồng Quân sau này sẽ nuốt lời. Tốt, đã như vậy, giữa chúng ta liền định ước định này. Hồng Quân mở miệng cười nói, trên con đường này sẽ tính toán theo công sức bỏ ra, đến lúc đó ai trong chúng ta có được nhiều công đức hơn, liền tính là người đó thắng, như thế nào? Nhất ngôn ký xuất, tứ mã nan truy. Từ Phương đưa tay ra, vỗ tay với Hồng Quân làm ước định. Con đường này cực kỳ hung hiểm, gần như ngang qua Hồng Hoang thiên địa. Với sức lực của chúng ta, e rằng nguy hiểm không nhỏ. Ta còn có vài bằng hữu, không bằng gọi bọn họ theo. Hồng Quân mở miệng nói, thứ nhất có thể làm trợ lực, thứ hai cũng có thể làm chứng cho chúng ta. Tốt, đã như vậy, chúng ta không bằng đi liên lạc bằng hữu của ngươi. Đối với việc Hồng Quân muốn dẫn theo bằng hữu của mình, Từ Phương tự nhiên không có ý kiến gì. Dù sao con đường này đi đến cuối cùng là dựa theo công sức bỏ ra để tính toán công đức, cũng không phải chia đều. Cho nên, dù đi bao nhiêu người cũng không sao cả. Hơn nữa, nói lui một vạn bước, nếu thật sự gặp phải nguy cơ gì không giải quyết được, những người này còn có thể làm vật hy sinh. Hồng Quân tự nhiên không biết suy nghĩ của Từ Phương, lập tức dẫn Từ Phương hưng phấn đi. Hồng Quân gọi tới mấy chục người, tu vi của những người này không nghi ngờ gì đều không dưới chuẩn thánh. Khi bọn họ nghe được ý của Hồng Quân, từng người cũng đều xúc động không thôi. Phải biết rằng đây chính là nghĩa cử cứu vớt Hồng Hoang, một khi thành công, công đức không ít. Chỉ là,
Khi bọn họ biết được ước định của Hồng Quân và Từ Phương, từng người lại đều nhìn Từ Phương như nhìn kẻ ngu, mà Từ Phương cũng nhìn bọn họ như nhìn kẻ ngu. Trong mắt bọn họ, Từ Phương với tu vi Đại La Kim Tiên này lại dám bước lên con đường này, chẳng phải là tự tìm đường chết sao? Hơn nữa, hắn còn lấy khí vận đại đạo trên người ra làm tiền đặt cược. Ước định rõ ràng sẽ thua này, tên này lại đồng ý, mà Từ Phương nhìn bọn họ cũng như nhìn kẻ ngu. Hắn nhớ rất rõ ràng, thời Tây Du, Thái thượng lão quân đã nói, vô số người bước lên con đường này, nhưng cuối cùng đi đến cuối cùng lại chỉ có 3 người. Tuy không biết người thứ 3 là ai, nhưng trong đó 2 người nhất định là hắn và Hồng Quân. Nếu không, sau này cũng không thể có chuyện hắn một mình một đao bem lên 33 tầng trời. Một nhóm người mang theo tâm tư riêng đi theo sau Hồng Quân, từng bước đi trên đại địa Hồng Hoang. Trên đường tự nhiên có không ít nguy hiểm. Một phần đến từ nguy cơ thiên địa, linh khí cùng bạo tàn phá bừa bãi, cho dù là chuẩn thánh cũng phải cẩn thận từng ly từng tí. Mà một phần khác thì đến từ hung thú còn sót lại và tiên thiên tam tộc. Hiện tại lượng kiếp hung thú đã qua, tuy phần lớn hung thú đã bị tiêu diệt, nhưng vẫn còn một bộ phận nhỏ hung thú hoạt động ở khắp nơi trên Hồng Hoang. Khi Từ Phương gặp phải những hung thú này, những hung thú không có lý trí này liền nhảy ra. Chẳng trách đám người này từng người ở hậu thế đều không có tiếng tăm gì, hóa ra đều bị Hồng Quân hại chết. Từ Phương một đường trải qua chém bem, tự nhiên cũng thấy không ít cao thủ chuẩn thánh vì vậy mà bỏ mạng. Mà cũng vì vậy, Từ Phương thấy được tính cách đạo hữu chết thì ta không chết của Hồng Quân, nhưng nghĩ lại cũng bình thường. Theo quy tích Hồng Hoang ban đầu, Hồng Quân cuối cùng trong trận chiến đạo ma với La Hầu đã mời Càn Khôn lão tổ, Âm Dương lão tổ và Dương Mi lão tổ cùng nhau ra tay. Kết quả cuối cùng lại là Âm Dương lão tổ và Càn Khôn lão tổ vẫn lạc, pháp bảo bị Hồng Quân thu đi. Dương Mi lão tổ bị thương nặng, chỉ có Hồng Quân nhân đó mà chứng đạo thành thánh. Có thể nói, trong cả Hồng Hoang, chuyện ban đứng đồng đội, Hồng Quân tuyệt đối đi đầu. Đương nhiên, chuyện này không liên quan gì đến Từ Phương. Trên đường đi, Từ Phương dựa vào thực lực cường hoành mà vượt mọi chông gai. Mấy chục vị chuẩn thánh tuy vẫn lạc không ít, nhưng Từ Phương lại không hề hấn gì. Ngoại trừ Từ Phương và Hồng Quân, những người còn lại hoặc là vẫn lạc, hoặc là bị thương nặng, hoặc là chạy trốn. Dù sao sau khi bọn họ nhìn thấy nguy cơ, tự nhiên sẽ có một bộ phận chuẩn thánh nảy sinh ý định rút lui. Nhưng điều khiến Từ Phương kỳ lạ là, trong một đám người, còn có một người từ đầu đến cuối lại chưa từng ra tay. Người này có dáng vẻ trung niên thật thà chất phác, đặt trong đám đông tuyệt đối không có gì nổi bật. Mà trên con đường này, người này vẫn luôn lùi ở phía sau. Hồng Quân nói cười với người này, chưa từng vì vậy mà oán trách. Điều này khiến Từ Phương không khỏi cảm thấy nghi hoặc. Nếu người này cứ tiếp tục đi như vậy, nói không chừng thật sự có khả năng trở thành người thứ 3 kia. Nhưng, tại sao hậu thế lại chưa từng nghe nói qua tên của người này? Người này hóa ra là Thiên Đạo. Thiên Đạo, Thiên Đạo, thiên diệt như đao. Từ Phương nhìn người trung niên không có gì nổi bật trước mắt, khóe miệng không khỏi nhếch lên một nụ cười. Thiên Đạo, xem ra Thiên Đạo còn sốt ruột hơn ta và Hồng Quân a. Thậm chí không tiếc tự mình hóa thành hình người, đặt chân lên con đường thông thiên. Nói như vậy, mấy chục cao thủ chuẩn thánh mà Hồng Quân tìm đến đều là vật hy sinh. Quả nhiên không hổ là người bán đứng đồng đội đỉnh cấp nhất Hồng Hoang a. Nhưng chuyện này không liên quan gì đến Từ Phương. Những chuẩn thánh này ở Hồng Hoang không gây ra sóng gió gì, cũng đủ để nói rõ vận mệnh của bọn họ. Trong mắt Thiên Đạo, bất quá chỉ là một quân cờ, hơn nữa còn là quân cờ bỏ đi. Trong mắt Thiên Đạo, hoặc nói là trong mắt Hồng Quân, tất cả sinh linh ở Hồng Hoang đều không quan trọng bằng việc ổn định Hồng Hoang. Dưới tiền đề ổn định Hồng Hoang, tất cả đều có thể hy sinh, huống chi là mấy chục vị chuẩn thánh. Mà điều khiến Từ Phương cảm thấy kỳ lạ là, thời Tây Du, hắn chỉ mất mười mấy năm thời gian đã đi hết con đường thông thiên. Thời Hồng Hoang lại bước lên con đường này, lại có vẻ vô cùng xa xôi. Mất 1 vạn năm thời gian mới miễn cưỡng đi đến cuối cùng. Đương nhiên, Hồng Hoang lãnh thổ rộng lớn, nguy cơ khắp nơi, đi lâu một chút cũng là bình thường. Nhưng điều khiến Từ Phương cảm thấy kỳ quái nhất là, rất nhiều địa danh mà hắn chưa từng nghe nói qua thời Tây Du lại xuất hiện trên con đường thông thiên. Hồng Hoang hiện tại rộng lớn vô cùng, sau này nhất định đã xảy ra chuyện gì. Nếu không, với tam giới thời Tây Du mà nói, thậm chí còn không bằng một góc Hồng Hoang. Đi đến cuối con đường này, trong lòng Từ Phương cũng có suy nghĩ. Rõ ràng thời Tây Du và thời Hồng Hoang hoàn toàn không phải là cùng một bản đồ. Lý do thời Tây Du còn giữ lại một số người, một số việc của Hồng Hoang, nhất định là hậu kỳ Hồng Hoang lại xảy ra biến cố gì đó. Nếu không, hoàn toàn không thể nào thu nhỏ bản đồ Hồng Hoang. Không nói làm được hay không, chỉ nói Thiên Đạo cũng tuyệt đối sẽ không đồng ý. Ngay lúc Từ Phương bọn họ đặt chân lên con đường thông thiên vạn năm nay, cả Hồng Hoang cũng đã xảy ra thay đổi long trời lở đất. Ma Tổ La Hầu có lẽ là nhân lúc Hồng Quân không rảnh, hắn liền ở Hồng Hoang gây sóng gió, âm thầm giở trò. Tiên Thiên Tam tộc vốn đã mâu thuẫn không ngừng, lại thêm La Hầu cái gậy quấy phân này, trực tiếp khiến mâu thuẫn của Tiên Thiên Tam tộc bộc lộ càng thêm gay gắt. Tam tộc ma sát ngày càng kịch liệt, cuối cùng bùng nổ chiến đấu khắp nơi. Tiếng hô bem rung trời, máu chảy thành sông, làm rung chuyển thiên địa. Cao thủ Tam tộc ra vào trên đại địa Hồng Hoang, chém bem không ngừng.
Trong các chiến trường, huyết sát chi khí không ngừng ngưng tụ, gần như nhuộm cả Hồng Hoang thành một không gian màu máu. Mà Tiên Thiên Tam tộc, dưới ảnh hưởng của huyết sát chi khí này, càng bị xâm thực, tâm trí, thần trí dần dần mất đi, từng người hai mắt đỏ ngầu, sát ý ngập trời. Trong mắt bọn họ, chủng tộc khác đều là kẻ thù. Trên một chiến trường, pháp thuật thần thông cường hoành đến cực điểm ầm ầm giáng xuống. Vô số sinh linh Tiên Thiên Tam tộc không ngừng vẫn lạc, thân thể khổng lồ ầm ầm ngã xuống đất. Máu tươi đỏ thẫm tụ thành sông, đan xen thành một mảnh thi sơn huyết hải. Mà trên không Hồng Hoang, ba thân ảnh bá khí lơ lửng trên không, ánh mắt nhìn chằm chằm vào nhau. Ba người này chính là cường giả của Tiên Thiên Tam tộc, Tổ Long, Nguyên Phượng, Thủy Kỳ Lân. Nhiều năm trôi qua, ba người này dựa vào khí vận thiên địa của tộc mình, đã tu thành chuẩn thánh đỉnh phong. Bọn họ tuy chưa ra tay, nhưng khí tức tỏa ra lại đã chấn áp thiên địa, khiến cả Hồng Hoang thiên địa chịu áp lực vô tận, chấn động không thôi. Mà lúc này, Từ Phương và Hồng Quân lại trốn trong bóng tối. Sắc mặt Hồng Quân cực kỳ khó coi, một cỗ uất ức lan tràn trên mặt hắn. Ngược lại Từ Phương lại mang theo nụ cười trên mặt. Cho dù cách lớp mặt nạ, cũng có thể khiến mặt Hồng Quân giật giật. Tất cả chỉ vì bọn họ đã đi hết con đường thông thiên. Thiên đạo cũng công bằng, trực tiếp giáng xuống công đức thiên đạo. Chỉ là công đức giáng xuống, phần lớn đều bị Từ Phương vơ vét đi. Đây cũng là vì trên đường đi, Từ Phương ra sức. Với thực lực cường hoành của hắn, thường xuyên xông lên phía trước. Cho dù Hồng Quân là chuẩn thánh, cũng không chịu nổi Từ Phương cố ý tranh công. Kết quả là dưới sự chứng thực của thiên đạo, Hồng Quân thua te tua. Toàn bộ pháp bảo trên người đều cho Từ Phương. Nhưng dưới sự khuyên can của thiên đạo, Từ Phương đã để lại Tạo Hóa Ngọc Điệp bên cạnh Hồng Quân. Đương nhiên, đây cũng chỉ là tạm thời để lại cho Hồng Quân. Tất cả đợi sau khi Hồng Quân chứng đạo thành thánh, Tạo Hóa Ngọc Điệp sẽ thuộc về Từ Phương. Cho nên, hiện tại không chỉ Hồng Quân nóng lòng muốn chứng đạo, ngay cả Từ Phương cũng tha thiết hy vọng Hồng Quân nhanh chóng chứng đạo. Ở thế giới này, năm đó Từ Phương chủ động tản đi tam hồn, duy trì tu vi ở Đại La Kim Tiên hậu kỳ, định phát. Một khi hắn rời khỏi thế giới Hồng Hoang, trở về thời Tây Du, sẽ không còn bị uy áp thiên địa nữa. Đến lúc đó, tam hồn vừa trở về, tu vi của hắn sẽ trực tiếp tăng vọt với tốc độ tên lửa. Mà hiện tại, tuy hắn chỉ là Đại La Kim Tiên, nhưng cũng đủ rồi. Sau khi thu hết pháp bảo của Hồng Quân, trong lòng Từ Phương vô cùng vui vẻ. 1.000 năm thời gian, không chỉ có được công đức không ít, lại còn thu hoạch được vô số pháp bảo. 1.000 năm này, thật sự đáng giá. Cho nên, khi hắn nghe được thiên đạo và Hồng Quân thương nghị, muốn mời Từ Phương ra tay giúp đỡ bình định Long Hán lượng kiếp, Từ Phương chỉ suy nghĩ một chút liền đáp ứng. Một mặt, hắn muốn giải quyết nhân quả với Long tộc và Kỳ Lân tộc. Mặt khác, hắn còn có nhân quả với La Hầu chưa giải quyết xong. Hồng Hoang thiên địa hiện tại, mâu thuẫn của Tiên Thiên Tam tộc đã đạt đến đỉnh điểm. Nếu không giải quyết, sau này nói không chừng sẽ không còn cơ hội nữa. Huyền Phương đạo hữu, không biết ngươi muốn giải quyết nhân quả với bọn họ như thế nào? Rõ ràng Hồng Quân cũng biết nhân quả của Từ Phương với Long tộc và Kỳ Lân tộc. Nhưng lúc này tâm trạng hắn không tốt, mở miệng nói, Huyền Phương đạo hữu, nhân quả này ngươi có thể tự mình giải quyết, không cần lo lắng, La Hầu sẽ không ở đây làm loạn cho ngươi. Không sao. Từ Phương lắc đầu, mở miệng nói, La Hầu lúc này nhất định cũng trốn trong bóng tối, nhân cơ hội hấp thu thiên địa sát khí. Hắn nếu không xuất hiện thì thôi, nếu dám xuất hiện, ta cũng không sợ. Hắn cũng không muốn nợ nhân tình của Hồng Quân. Dù sao ở Hồng Hoang, nhân tình đại diện cho nhân quả. Hắn và La Hầu sớm muộn gì cũng sẽ có một trận chiến, không cần thiết vì chuyện này mà nợ nhân tình của Hồng Quân. Hồng Quân nghe vậy, rõ ràng cũng hiểu được suy nghĩ của Từ Phương, không khỏi hừ lạnh một tiếng. Rõ ràng trong lòng hắn rất khó chịu. Nhưng xét thấy biểu hiện của Từ Phương trên con đường thông thiên, Hồng Quân đối với thực lực tự tin như vậy của Từ Phương, tự nhiên cũng sẽ không nói gì thêm. Dù sao trên con đường thông thiên mà chuẩn thánh còn e ngại, Từ Phương với thực lực Đại La Kim Tiên đều có thể sống sót, thậm chí công đức cướp được còn nhiều hơn hắn một đoạn lớn. Hắn cũng không cho rằng thực lực của Từ Phương không được. Nhưng điều khiến Hồng Quân kỳ lạ là, Từ Phương được nhiều công đức như vậy, tu vi lại không hề có chút tăng lên. Ở thế giới Hồng Hoang này, sự xuất hiện của Từ Phương có vẻ cực kỳ đột ngột. Hồng Quân cho dù nắm giữ Tạo Hóa Ngọc Điệp, thậm chí còn thân thiết với thiên đạo, nhưng đối với Từ Phương, hắn lại không thể nhìn thấu. Tất cả đều có vẻ quá kỳ lạ. Lai lịch thần bí, tu vi thần bí, thực lực thần bí, ngay cả việc tăng tu vi cũng thần bí. Nhưng Hồng Quân lại không muốn thăm dò lai lịch của Từ Phương, bởi vì hắn biết Từ Phương không thể nào nói cho hắn biết. Hơn nữa, thiên đạo cũng từng nói với Hồng Quân, nếu Từ Phương không có hành động gì nguy hại đến Hồng Hoang, thì không cần để ý. Các vị, hứng thú thật tốt à. Từ Phương cũng không để ý đến suy nghĩ của Hồng Quân, một câu nói liền cắt đứt nhân quả tương lai. Sau đó, Từ Phương trực tiếp lóe người ra ngoài. Tuy nói hiện tại hắn vẫn là tu vi Đại La Kim Tiên, nhưng thực lực cá nhân của Từ Phương tuyệt đối là người đứng đầu dưới thánh nhân. Hơn nữa, thân thể hắn cũng cực kỳ cường hãn. Hiện tại vừa xuất hiện, chỉ bằng khí tức của mình, liền lập tức phá vỡ sự cân bằng giữa Tổ Long ba người. Là ngươi, tên tiểu tặc này. Thủy Kỳ Lân và Tổ Long thấy vậy,
không khỏi trừng lớn hai mắt, trong lỗ mũi thở phì phò. Chính vì tên Huyền Phương trước mắt này, khiến Long tộc và Kỳ Lân tộc tổn thất không ít tộc nhân, cao thủ. Nếu không, hiện tại làm sao lại hình thành cục diện tam tộc lập này? Đây chính là suy nghĩ trong lòng Tổ Long và Thủy Kỳ Lân. Tên tiểu tặc tốt lắm, lại còn dám xuất hiện. Tổ Long đột nhiên quát lớn một tiếng, hai mắt nhìn chằm chằm Từ Phương, khí tức quanh thân đột nhiên tăng vọt, làm loạn Đông Hải ta, tàn sát con dân ta, hôm nay lại còn dám đến chịu chết. Đối với cả Hồng Hoang, nếu nói người Tổ Long hận nhất, kỳ thực không phải Nguyên Phượng và Thủy Kỳ Lân. Dù sao tam tộc tranh đấu đã lâu, là kẻ thù không đội trời chung. Ba bên đánh qua đánh lại, đều có lúc thiệt thòi, cũng có lúc chiếm được tiện nghi. Nhưng tên Huyền Phương này thì sao? Năm đó ở Đông Hải tàn sát mấy trăm cao thủ Long tộc, cuối cùng lại bình yên vô sự. Điều này khiến Long tộc mất mặt thế nào? Nhiều năm trôi qua, tu vi của Tổ Long đã sớm trăm thước đầu, tiến thêm một bước, đạt đến chuẩn thánh đỉnh phong. Cho nên, cho dù Từ Phương năm đó từng đánh lui Thủy Kỳ Lân, Tổ Long hiện tại cũng có lòng tin chém bem Từ Phương. Mà Thủy Kỳ Lân tự nhiên càng là kẻ thù gặp mặt, đỏ mắt căm hận. Tổ Long dù sao cũng chưa trực tiếp đối mặt với Huyền Phương, tổn thất của Long tộc tương đối mà nói cũng ít hơn Kỳ Lân tộc rất nhiều. Năm đó Từ Phương đặt chân lên núi Bất Chu, Kỳ Lân tộc thật sự tổn thất vô số con dân, ngay cả tộc trưởng Thủy Kỳ Lân cũng chịu thiệt thòi lớn dưới tay Từ Phương. Hôm nay lại gặp Từ Phương, Thủy Kỳ Lân sao có thể không tức giận? Tên tiểu tặc tốt lắm, lại còn dám xuất hiện tìm chết. Nhìn Tổ Long và Thủy Kỳ Lân phẫn nộ, Nguyên Phượng lại hơi nhíu mày, thân hình lặng lẽ lùi về sau nửa bước. Còn Từ Phương thì đứng trên trường không, mở miệng cười nói, tính khí của hai người cũng thật lớn a. Chỉ tiếc tính khí và thực lực lại không tương xứng. Vừa nói, khí tức quanh thân Từ Phương đột nhiên bùng phát. Khẽ cúi đầu xuống, một cơn gió nhẹ lướt qua, lại trong nháy mắt liền tiêu diệt sát khí ngập trời của Tổ Long và Thủy Kỳ Lân không còn một mảnh. Dùng thực lực Đại La Kim Tiên mà cưỡng ép tiêu diệt sát khí của chuẩn thánh đỉnh phong, quả nhiên có chút thủ đoạn. Rõ ràng Tổ Long và Thủy Kỳ Lân cũng hiểu, dùng Đại La Kim Tiên tiêu diệt sát khí của chuẩn thánh đỉnh phong, Huyền Phương này hoặc là nội tình thâm hậu, hoặc là có trọng bảo hộ thân. Tên này trên người nhất định có tiên thiên bảo vật, thậm chí không chỉ một kiện. Tổ Long và Thủy Kỳ Lân nhìn nhau, trong lòng lập tức động. Cho dù Thủy Kỳ Lân từng chịu thiệt thòi dưới tay Từ Phương, nhưng với tu vi hiện tại của bọn họ, trực giác liền khiến bọn họ cho rằng chỗ dựa của Từ Phương nhất định là lực lượng pháp bảo. Tên tiểu tặc đáng chết. Trên hư không vạn trượng, người đàn ông toàn thân bao phủ ma khí nồng đậm lúc này cũng đang chăm chú quan sát chiến trường. Khi hắn nhìn thấy Từ Phương xuất hiện, lập tức nghiến răng nghiến lợi, chính là Ma Tổ La Hầu. Năm đó, trận chiến trên đỉnh núi Bất Chu, không những không cướp được Cửu Ma Tháp, ngược lại còn để Từ Phương cướp đi Sát Thần Thương và diệt thế Hắc Liên của mình. Điều này khiến Ma Tổ muốn thôn tính Hồng Hoang thiên địa làm sao nuốt trôi cục tức này. Nhưng hiện tại hắn là người đứng sau thao túng, khiến nội chiến tam tộc đã đến thời khắc mấu chốt. Từ Phương lúc này xuất hiện, hắn ngược lại muốn xem Từ Phương rốt cuộc muốn làm gì. Hơn nữa, xem ra Từ Phương và Tổ Long cùng Thủy Kỳ Lân còn có thù hận không nhỏ. Nếu có thể mượn tay ba tên ngu xuẩn này để tiêu hao thực lực của Từ Phương, La Hầu tự nhiên cũng vui lòng nhìn thấy. Dù sao, hắn biết Sát Thần Thương và diệt thế Hắc Liên của mình rốt cuộc có uy lực gì. Cho nên, hắn hiểu rõ cho dù tam tộc tộc trưởng liên thủ, cũng chưa chắc có thể chiếm được tiện nghi dưới tay Từ Phương. Nhưng để bọn họ tiêu hao Từ Phương một chút cũng không tệ. Tên tiểu tặc tốt lắm, chẳng trách lại dám kiêu ngạo như vậy, bất quá chỉ là dựa vào lực lượng pháp bảo mà thôi. Tổ Long ánh mắt lạnh lẽo, nhìn chằm chằm Từ Phương. Chỉ là trong lòng hắn cho rằng Từ Phương là dựa vào pháp bảo, mà hắn và Từ Phương thù hận ngập trời, nhất định phải đánh một trận. Nguyên Phượng, tranh đấu giữa ngươi và ta tạm thời gác lại một bên. Tổ Long trầm giọng nói với Thủy Kỳ Lân, năm đó Kỳ Lân tộc cũng chịu thiệt thòi lớn dưới tay tên này. Hôm nay không bằng trước tiên bem tên này, sau đó tam tộc chúng ta lại tiếp tục tranh đấu, như thế nào? Hắn tràn đầy sát ý với Từ Phương, chỉ muốn bem rồi mới hả giận. Mà Tổ Long tuy thực lực cao hơn Nguyên Phượng và Thủy Kỳ Lân, nhưng cũng chỉ cao hơn một chút. Nếu hắn lúc đối phó với Từ Phương mà bị Nguyên Phượng và Thủy Kỳ Lân tập kích, khó tránh khỏi bị thiệt thòi. Cho nên, phải ổn định Nguyên Phượng và Thủy Kỳ Lân trước. May mắn là Thủy Kỳ Lân cũng tràn đầy căm hận với Từ Phương, lập tức gật đầu, quát lớn, chính hợp ý ta. Mà Nguyên Phượng lại lùi về sau nửa bước, không nói gì. Nhưng đôi mắt sắc bén lại không ngừng quan sát Từ Phương. Chỉ bằng một mình mà khiến Long tộc và Kỳ Lân tộc chịu thiệt thòi lớn như vậy, nhân vật như vậy nhất định rất thú vị. Đương nhiên, trong lòng tuy thưởng thức Từ Phương, nhưng Nguyên Phượng cũng không làm ra chuyện tập kích Tổ Long và Thủy Kỳ Lân. Tiên Thiên Phượng tộc tự có sự kiêu ngạo của mình, không làm chuyện như vậy. Đã như vậy, tên tiểu tặc, chịu chết đi. Tổ Long là người đầu tiên không nhịn được, thực lực chuẩn thánh đỉnh phong hoàn toàn bộc lộ, uy áp cường hoành đến cực điểm bao phủ khắp nơi, hung hăng hướng về phía Từ Phương. Trong nháy mắt, cả Hồng Hoang thiên địa đột nhiên biến sắc. Con dân tam tộc đang chém bem trên mặt đất, lúc này cũng đều ngẩng đầu nhìn lên trời, bị cảnh tượng này hoàn toàn chấn động. Chỉ bằng khí tức này, đã khiến trời đất biến sắc, nhật nguyệt vô quang. Nếu là Đại La Kim Tiên bình thường, thậm chí là chuẩn thánh bình thường,
dưới khí tức ngập trời của tổ long này, nói không chừng cũng đã bị ép thành bột phấn. Chỉ tiếc, Từ Phương không phải người bình thường. Thuộc tính cá nhân tích lũy được nhờ check-in lâu dài đã khiến thuộc tính của hắn vượt trội. Hiện tại, cho dù đối mặt với tổ long, cũng không hề kém cạnh. Kẻ chịu chết là ngươi, dám ngăn cản ta. Từ Phương trực tiếp nâng thực lực toàn thân lên đến đỉnh phong, nắm đấm gào thét đập tới. Một quyền làm rung chuyển thiên địa, nơi đi qua, tiếng gào thét vang lên, cả không gian dường như cũng vì thế mà vỡ vụn. Dùng thân thể Đại La Kim Tiên mà có uy lực như vậy, tiểu tử, ngươi đủ để tự hào rồi. Trên mặt Tổ Long hiện lên một nụ cười lạnh. Năm đó hắn cũng chỉ nghe nói qua danh tiếng của Từ Phương, lại chưa từng thật sự giao thủ với Từ Phương. Mà là Vạn Long chi tổ, hắn đương nhiên có sự kiêu ngạo của mình. Thân thể Long tộc vốn đã cường hoành, hôm nay Từ Phương không sử dụng bất kỳ pháp bảo nào, lại muốn dùng sức mạnh thân thể để đối cứng, trong mắt Tổ Long, đây không khác gì một sự khiêu khích. Tiểu tử, hôm nay liền để ngươi xem thế nào mới là lực lượng thân thể chân chính. Tổ Long lập tức thu liễm pháp lực, sau đó ầm ầm tung một quyền, hướng về phía Từ Phương đánh tới. Ngươi chẳng phải dựa vào thân thể cường hoành sao? Hôm nay ta liền dùng lực lượng thân thể thuần túy để đánh ngươi, chỉ có như vậy mới có thể giải hận trong lòng. Hừ, nhanh như chớp, quyền phong của hai bên va chạm, tạo nên một tiếng nổ kinh thiên động địa. Không gian vỡ vụn, gợn sóng lan tỏa. Tổ Long, đỉnh phong chuẩn thánh, và Từ Phương, đỉnh phong Đại La Kim Tiên, lần đầu giao đấu. Tiếng nổ vang trời, tựa như ngày tận thế của Hồng Hoang, đất nứt trời rung. Nhục thân của Tổ Long vô cùng cường hãn, ngay cả La Hầu cũng không dám so bì. Tên Từ Phương này quá tự đại, quá tự tin rồi. Sử Kỳ Lân cười khẩy. Năm xưa, hắn từng thua dưới tay Từ Phương, nhưng khi đó hắn mới bước vào chuẩn thánh. Mà những năm qua, tu vi của Từ Phương dường như không hề tăng tiến. Không biết tên nhóc này suốt ngày làm gì, chẳng lẽ tu luyện đều vào bụng chó rồi. Sử Kỳ Lân lắc đầu, trong lòng lại nảy ra ý nghĩ. Trận chiến giữa Tổ Long và Từ Phương chắc chắn sẽ bại. Liệu mình có nên nhân cơ hội này đánh lén Tổ Long không? Phải biết rằng trong ba tộc trưởng Tiên Thiên Tam tộc, Tổ Long mạnh nhất, Sử Kỳ Lân thứ hai, Nguyên Phượng yếu nhất. Nhưng thực lực của ba người cũng chỉ chênh lệch nhau một chút. Nếu có thể đánh lén Tổ Long thành công, Nguyên Phượng chắc chắn không phải đối thủ của mình. Đến lúc đó, Kỳ Lân nhất tộc sẽ thống trị toàn bộ Hồng Hoang. Nghĩ đến đây, Sử Kỳ Lân không khỏi phấn khích. Còn Nguyên Phượng, ánh mắt lại nhìn chằm chằm vào hai người đang giao chiến, thần sắc khó đoán. Ầm ầm, Từ Phương và Tổ Long giao chiến kịch liệt, không gian vỡ vụn. Một tiếng nổ vang lên, tất cả mọi người đều kinh ngạc. Ngay cả Sử Kỳ Lân, ánh mắt cũng trầm xuống. Khói bụi tan đi, Từ Phương vẫn đứng vững như bàn thạch. Ngược lại, Tổ Long kêu lên thảm thiết, thân hình bay ngược ra ngoài. Cánh tay phải bị bẻ cong một cách kỳ dị. Rõ ràng trong cuộc đối đầu trực diện, Tổ Long đã chịu thiệt hại nặng nề. Thân hình to lớn, sau một đòn này, thậm chí không thể duy trì hình người, hiện nguyên hình vạn trượng. Thân thể liên tục lùi lại, đến tận triệu dặm mới miễn cưỡng ổn định. Tổ Long lại bị áp đảo, hơn nữa còn bị thương không nhẹ. Lần này, dù có bem sạch Long tộc cũng không cần lo lắng nghiệp lực quấn thân. Hai người giao chiến, không hề nương tay, quyền cước va chạm, máu tươi bắn tung tóe. Trời đất tối sầm, nhật nguyệt vô quang, không gian vỡ vụn, sông dài đứt đoạn. Toàn bộ Hồng Hoang vì trận chiến của hai người mà long trời lở đất. Ha ha ha, thống khoái. Từ Phương ngửa mặt cười dài, càng đánh càng hăng. Ngược lại, khí tức của Tổ Long lại càng lúc càng suy yếu. Sử Kỳ Lân, mau ra tay, nếu không, một khi ta thua, kẻ tiếp theo chính là ngươi. Cuối cùng, Tổ Long không chịu nổi nữa. Về tu vi, hắn không chiếm được ưu thế. Về pháp bảo, hắn không dám lấy ra. Về thần thông, hắn hoàn toàn không phải đối thủ. Nếu tiếp tục, Tổ Long tin mình sẽ rất thảm. Vì vậy, hắn không dám tiếp tục dây dưa. Tên nhóc này những năm qua, tu vi không tăng, nhưng thực lực lại hoàn toàn lật trời. Sử Kỳ Lân cũng kinh hãi, bởi vì hắn hiểu rõ, nếu so sánh thực lực, hắn còn yếu hơn Tổ Long một chút. Mà bây giờ, ngay cả Tổ Long cũng không phải đối thủ của Từ Phương. Nếu Tổ Long thật sự thất bại, hắn cũng sẽ không khá hơn. Từ Phương tiểu tặc, đã muốn chết, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Sử Kỳ Lân nghĩ đến đây, hét lớn một tiếng, sau đó gia nhập chiến trường. Tổ Kỳ Lân gia nhập, tình thế lập tức thay đổi. Tuy Tổ Long bị thương nặng, nhưng nhờ khả năng hồi phục mạnh mẽ của nhục thân, chỉ cần một thời gian ngắn là có thể khôi phục. Giờ lại thêm Tổ Kỳ Lân hỗ trợ, ngay cả La Hầu và Hồng Quân cũng phải dè chừng. Từ Phương tuy nhục thân cường hãn, nhưng đối mặt với tình thế nguy hiểm như vậy, e rằng cũng khó lòng chống đỡ. Sử Kỳ Lân đại nhân ra tay, tên nhóc này chắc chắn sẽ bị bắt gọn. Đúng vậy. Long tộc và Kỳ Lân tộc liên thủ, sau khi bem Từ Phương, sẽ cùng nhau tiêu diệt Phượng tộc. Tổ Long đại nhân thần công cái thế, chỉ là chút thương tích nhỏ, đợi đại nhân khôi phục, Từ Phương chắc chắn sẽ bại trận. Cho dù là Kỳ Lân tộc hay Long tộc, đều vô cùng phấn khích. Có thể ép Tổ Long và Kỳ Lân liên thủ, toàn bộ Hồng Hoang e rằng chỉ có Từ Phương. Mà trong đám đông, một luồng ma khí nhàn nhạt đang dần lan tỏa. Ma Tổ La Hầu cười lạnh, đều chỉ là lũ sâu kiến,
bị ta đùa bỡn trong lòng bàn tay. Đợi Tổ Kỳ Lân, Tổ Long, Nguyên Phượng và Từ Phương đánh nhau đến lưỡng bại câu thương, hắn sẽ ra dọn tàn cuộc. Đến lúc đó, sát lục chi đạo của hắn chắc chắn sẽ lại tiến thêm một bước, chứng đạo bằng sát lục chỉ là chuyện sớm muộn. Nhìn thấy biến chuyển trên chiến trường, Từ Phương cười lạnh. Hắn hiểu rõ, sắp đến lúc Ma Tổ La Hầu ra tay rồi. Hắn liếc mắt nhìn về phía hư không, mơ hồ cảm nhận được một luồng ma khí đang lan tỏa trong thiên địa hồng hoang. Tên này thật sự không kiên nhẫn, làm chim sẻ rình mồi mà cũng vội vàng như vậy. Bem, Tổ Kỳ Lân quát lớn, cả người lao đến sau lưng Từ Phương. Cùng lúc đó, Tổ Long cũng gắng gượng khôi phục hình người, phối hợp với Tổ Kỳ Lân, tạo thành thế gọng kìm với Từ Phương. Hai người vốn là đối thủ, nhiều năm qua tranh đấu vô số lần. Tuy vậy, năm xưa cũng từng kề vai chiến đấu, liên thủ đối phó hung thú. Sự ăn ý của hai người không phải ai cũng sánh kịp. Chiêu thức khủng bố lập tức hình thành, ầm ầm đánh lên người Từ Phương. Các ngươi vẫn chưa hiểu sao? Thực lực của ta, căn bản không phải các ngươi có thể chống lại. Từ Phương không hề bận tâm, hai tay đồng thời xuất chiêu, trước tiên đánh bay Tổ Kỳ Lân, lực đạo khủng bố trực tiếp xuyên thủng ngực hắn. Sau đó, chân phải đồng thời đá ra, một cước đá gãy tay Tổ Long. Hai người đồng thời kinh hãi gào thét. Bọn họ không thể ngờ, thực lực của Từ Phương lại mạnh đến vậy. Hai người liên thủ, vậy mà càng không phải đối thủ. Điều này chứng tỏ, khi đối phó với Tổ Long, tên này căn bản không dùng toàn lực, thậm chí có thể nói, hắn chỉ dùng vài phần sức mạnh. Một đại la kim tiên đánh bại hai chuẩn thánh đỉnh phong. Uy danh của Từ Phương chắc chắn sẽ vang danh khắp hồng hoang. Nguyên Phượng mất bình tĩnh, nghiêm nghị nhìn chiến trường, thực lực đáng sợ. Lửa bất tử trên tay hắn dục dịch. Mọi người ngây người, đây vẫn là người. Vậy mà một trọi hai, dễ dàng đỡ được công kích của đỉnh phong chuẩn thánh Tổ Kỳ Lân và Tổ Long, là một trong những tồn tại đỉnh cao nhất của hồng hoang. Tên cường giả này rốt cuộc từ đâu xuất hiện? Tại sao trước đây chưa từng nghe nói đến danh hiệu của hắn? Từ Phương, cái tên này chắc chắn sẽ khắc sâu vào lịch sử hồng hoang. Trong số những người có mặt, không ít kẻ là cường giả chuẩn thánh, nhưng ngay cả những tồn tại như vậy, khi nhìn về phía Từ Phương, ánh mắt cũng mang theo sự kính nể. Tên nhóc này không phải hai người các ngươi có thể địch nổi. Hung thú chi thần năm xưa, e rằng cũng không mạnh đến vậy. Ba người chúng ta liên thủ, mới có một tia hy vọng chiến thắng. Nguyên Phượng đột nhiên ra tay, hắn chỉ là kiêu ngạo, chứ không phải ngu ngốc. Cường giả như vậy xuất hiện giữa ba người bọn họ, nếu nói không có mục đích, đó là điều không thể. Quan trọng nhất là, cường giả như vậy đã tạo thành uy hiếp nghiêm trọng đối với bọn họ. Nếu không nhân cơ hội này loại trừ hắn, đợi đến ngày hắn chủ động ra tay với mình, dù là Nguyên Phượng, cũng không thể đảm bảo mình có thể sống sót. Được, hôm nay, ba người chúng ta sẽ lại vì hồng hoang trừ bỏ một mối họa lớn. Tổ Long và Sử Kỳ Lân đồng thanh đáp lại. Bọn họ tràn đầy khí thế. Tuy trên chiến trường, bọn họ là kẻ thảm hại nhất, nhưng chỉ cần ba người đồng thời ra tay, không ai là đối thủ của bọn họ. Bọn họ là kẻ mạnh nhất hồng hoang, là tồn tại đáng sợ nhất đứng trên đỉnh cao hồng hoang. Ẩn nấp trong bóng tối, La Hầu cũng vô cùng chấn động. Hắn không ngờ Từ Phương lại mạnh đến vậy, ép Nguyên Phượng, kẻ mạnh nhất Phượng tộc, cũng phải chủ động ra tay. Phải biết rằng, với tính cách bá đạo của hắn, muốn hắn liên thủ đối địch, cơ bản là điều không thể. Ngoại trừ việc đối phó với thú thần Hoàng Nghịch, chưa có ai khiến hắn coi trọng. Hơn nữa, lúc đó tu vi của hắn chưa đại thành. Bây giờ thực lực của hắn đã đạt đến đỉnh phong chuẩn thánh, lại có bất tử thần hỏa hộ thân, có thể đảm bảo bản thân bất tử bất diệt, còn có gì đáng sợ. Ngay cả như vậy, hắn vẫn chủ động ra tay, có thể tưởng tượng được áp lực mà Từ Phương mang đến cho hắn. Tốt lắm, đã lâu rồi không được thoải mái đại chiến một trận. Ba người các ngươi cứ ra tay đi, đừng trách ta không cho các ngươi cơ hội. Từ Phương cười khẩy, hắn không ngờ mình lại có thể ép ba người đồng thời ra tay. Thiên đế hồng hoang hàng triệu năm qua, e rằng chỉ có mình hắn. Hừ, bem, Tam Linh đại trận, khởi. Tổ Long quát lạnh, không muốn nói nhảm nữa, trực tiếp cùng Nguyên Phượng và Sử Kỳ Lân thi triển trận pháp trấn tộc của bọn họ. Tam Linh đại trận vừa xuất hiện, ba người liền chia sẻ sức mạnh, thực lực, thần thông. Nói cách khác, ba người không chỉ có lực công kích khủng bố của Tổ Kỳ Lân, lực phòng ngự và khả năng hồi phục kinh người của Tổ Long, mà còn sở hữu bất tử thần hỏa của Phượng tộc. Từ Phương nghiêm mặt, Tam Linh đại trận này ở hậu thế đã sớm biến mất, nhưng vẫn còn sót lại một chút tàn trận, được hậu nhân bổ sung, hình thành Tam Tài đại trận, chính là cơ sở của các đại trận thiên hạ. Đây mới là thủ đoạn thực sự, ngay cả thú thần Hoàng Nghịch năm xưa cũng không phải đối thủ. Bị vây quanh ở giữa, công kích khủng bố liên tục đánh tới, vô số quyền ảnh rơi xuống người Từ Phương. Chỉ thấy trên người Từ Phương xuất hiện từng đóa sen hư ảnh, những công kích kia như đánh vào không gian khác, căn bản không gây ra bất kỳ thương tổn nào cho Từ Phương. Sau đó, Từ Phương khẽ rung tay, một cây trường thương xuất hiện trong tay hắn. Nhìn thấy cây thương này, Ma Tổ La Hầu ánh mắt ngưng tụ, lại là sát thần thương. Hắn cố gắng kiềm chế bản thân, sợ mình kích động sẽ làm hỏng chuyện tốt của mình. Bem, Từ Phương quát lạnh, vô số thương ảnh xuất hiện, công kích về phía ba người. Dưới sát thần thương, ba người bay ngược ra ngoài,
trận pháp lập tức bị phá vỡ. Ba người nôn ra máu, ngã xuống đất. Không thể nào. Chưa từng có ai có thể ép bọn họ đến mức này. Không thể nào. Các ngươi vẫn nên chấp nhận hiện thực đi. Từ Phương rất muốn khiêm tốn, nhưng thực lực không cho phép. Đối mặt với ba vị tổ tiên của Long, Phượng, Kỳ Lân, chỉ cần 5 phần thực lực. Ngay cả như vậy, bọn họ vẫn vô cùng chấn động. Các hạ thực lực cường hãn, chúng ta không phải đối thủ. Nhược nhục cường thực, kẻ mạnh làm vua. Đã thua ngươi, vậy mặc ngươi xử trí. Sử Kỳ Lân lạnh lùng nói. Ba tộc bọn họ vốn là tộc đỉnh cấp của Hồng Hoang, là tộc trưởng của một tộc, bọn họ cũng có tôn nghiêm của mình. Đúng vậy, muốn bem muốn phanh thây, tùy ngươi. Nguyên Phượng lạnh lùng nói. Hắn có bất tử thần hỏa, dù chết cũng có thể trùng sinh, không hề sợ hãi. Sắc mặt Tổ Long biến đổi, hắn rất muốn nói gì đó. Những lời khoác lác vừa rồi khiến hắn cảm thấy vô cùng xấu hổ. Nếu biết mình đối mặt với tồn tại mạnh mẽ như vậy, hắn đã chọn cúi đầu. Long tộc không thể thiếu hắn, nhưng đã đến nước này, nói lời mềm mỏng lại càng mất mặt Long tộc. Vì vậy, hắn im lặng không nói. Biểu hiện của Tổ Long khiến Từ Phương chú ý. Ban đầu mục đích của hắn là tiêu diệt hoàn toàn Long tộc, như vậy có thể hoàn mỹ kết thúc nhân quả với Long tộc. Nhưng bây giờ xem ra, làm như vậy có phải quá tàn nhẫn không? Hơn nữa, hiện tại chẳng phải là cơ hội tốt sao? Nếu nhân cơ hội này thu phục ba tộc, tương lai có lẽ sẽ có tác dụng. Từ khi trải qua thông thiên chi lộ, trong lòng Từ Phương đã có một suy đoán. Cho dù là Thiên Đạo hay Hồng Quân, bọn họ làm nhiều chuyện như vậy, mục đích chỉ có một, đó là loại bỏ những cường giả đỉnh cấp trong Hồng Hoang. Đúng vậy, mục đích của bọn họ tuy không rõ ràng, nhưng chính là kẻ mạnh coi thường kẻ yếu, cố ý hay vô tình bem chớt cường giả đỉnh phong chuẩn thánh. Lại nghĩ đến Vu Yêu đại chiến, Phong Thần đại chiến, Tây Du đại chiến về sau, hoặc là trở thành chó săn của Thiên Đạo, hoặc là bị phế tu vi thành phế nhân. Đây chính là mục đích của Thiên Đạo, khống chế số lượng cường giả trong Hồng Hoang, duy trì sự vận hành của Hồng Hoang. Nghĩ đến đây, trên mặt hắn đột nhiên nở nụ cười. Tốt lắm, thật can đảm, không hổ là cường giả đỉnh cấp của Hồng Hoang. Tinh thần của các ngươi khiến ta rất bội phục. Ta nguyện ý cho các ngươi một cơ hội, quy phục ta bảo đảm ba tộc các ngươi không bị diệt vong. Nếu tương lai có cơ hội, ta nguyện ý giúp các ngươi trở lại đỉnh phong. Từ Phương mỉm cười nhìn bọn họ, hắn đã thể hiện thành ý của mình. Hiện tại là thời kỳ đầu của Hồng Hoang, sinh linh lúc này rất coi trọng nhược nhục cường thực. Đối mặt với cường giả như Từ Phương, nếu bọn họ vẫn chưa hài lòng, vậy chỉ có thể là thiên ý. Người sống khó cản, quỷ chớt khó giữ. Ngay khi hắn nói chuyện, lơ là cảnh giác, phía sau ma khí đột nhiên cuồn cuộn.